Rồi. Con đấy Cũng trước cũng tôi tên tôi hồi ông Dũng mới ấy ra tôi chơi trên cái laptop củi của tôi mẹ giật tung đít. ngày trước ấy. Hồi đấy thích, Ngày bây trước giờ có Thế anh máy em xịn bảo là chơi con rồi. đấy nó mới update ấy á, nó mới update Nó ending. update cái ending ấy, nó mới update cái ending nhưng mà với trên ending nó chỉ trên PS4 thôi chứ nó không có ở PC. Cái con cái liềm cắt fiber kiểu gì đấy không? Đấy ông Chạy vào cứ chặt à? ông cứ cầm cái liềm xong rồi ông chạy vào cái khu đồng cỏ này là vã thôi. Cứ vã liên tục như này. Cứ Đến khi vã nào bắn thôi. lên thì được. Thì cái cỏ này nó hơi lởm tí, ông phải vào đúng ở giữa giữa ấy thì khi nào Đấy. mà vả được thì mới đứng thì đứng lại chỗ đấy. Mời Cứ lại đây gì ông chỗ ơi. tầng đứng khắp nơi. Mời lại đi. Mới lại à? Ok. Thôi sao tự nhiên tối thế nhỉ? Ok được chưa? Mà Đấy tôi vừa farm tí làm nghìn fiber rồi đây này. Vứt về đấy. Gắt vậy. Hello anh em cái nhá. liềm Chào anh mới em ngon nhá. này. Hí, Ôi, chào chặt các bạn. phát 150 fiber. Đây, ở nhà vứt mấy cái liềm nhà này. Đêm Rồi sáng qua sớm ra anh em mình tiêu diệt cái con này đi. Bực mình quá mất đêm rồi. qua nấu tí cá Rồi, xong rồi, có miếng cắn. vào xem anh Độ đập cầu thủ cuốn vơ lơ bạn ạ. Đập được cái gì không? Đấy là trước bạn chưa xem trước lúc mà anh Độ đập, anh Độ trước lúc đập anh Độ đập xịt 3 4 lần liền xong anh Độ mới đập lên đấy không ạ? Lúc tôi vào sau Đập lên mà. cộng mấy? Đập Muộn lên cộng mấy rồi. ấy? Cộng 5 không ạ? LH lên cộng 5 hơi khó, tỷ lệ Thế à? hơi Mẹ hài vãi là thủ thuật các kiểu con đà điểu mẹ, xong rồi là công thức các kiểu. không được. Mẹ đập xịt lôi mồm á. Mẹ lúc sau Tôi vào chơi cái cứ trò đấy đút buồn nhức. phun vạch xong rồi phang, đút phun vạch phang lên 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 năm luôn. Cái Vãi trò thật. đấy là cứ nhiều tiền là lên à? Trò đấy là cứ nhiều tiền là chi Ừ. phối. Ôi, ông vào ông bắt hết mấy con này rồi à? Rồi, Tôi bắt chào anh em nhé. mấy con này rồi. Tôi cứ ra tôi đi tôi bắt mấy con này level cao cao bay quanh nhà tôi bắt hết. Ở Hôm nay đây anh em mình đi kiếm cái chỗ có metal nhá. ở đây mấy con cũ thì là tôi nhớ hết rồi, bởi vì mấy con cũ là mấy con mà tôi đặt tên đây đây, bảo ốc chó này. Đấy. Tối có chơi Đây nhá. Oni không? Oni vừa hôm qua chơi xong mà. Hello anh em nhá. Ông Ông chưa bắt con sờ chai kia, sờ chai này không? nó có sờ chai nào? Cái Mà con đâu? Cần một con thôi. Có sờ chai cây không khỏe mà mẹ được. Để tôi gì nhỉ? Cho mấy coi con nay nuột đúng thêm không? một cái gì nhỉ? Một cái yên của con Pteranodon đấy. Anh em đỡ phải Đây có con. nhưng mà phải farm thêm một Ui, ít. ông nhìn này, Có ông nhìn này. Tôi thổi một phát này. làm sao? Hôm nay Ông tôi nhìn ấy này, rồi tôi thổi mà. một phát là chúng nó đi này. Nhìn này, Thế chúng ông nó đi chỉnh theo nó tôi thực hùng tích hậu ra như đấy. này. Chúng nó hùng hậu như này, tôi chỉnh cho chúng nó đi ra hết một nơi đã, xong rồi đánh mấy con này. Nhưng mà Đấy. ông ơi, đông lắm. Hôm nay mượt vãi lìn luôn này. Mẹ hôm nay setup mượt vãi lìn luôn, anh em xem thử nhá. Nhưng mà chúng nó đông lắm. Sợ. Anh em xem được không? Cái con Bây giờ kia phải- là như là nó không địa đánh theo đàn đâu, một con một thôi mình bắn tí là chết mà. Cần thiết mình têm luôn cái con khổ dài đấy được. Mai sau anh em mình Ui, xây ây nhà da. trên đấy đi ok. Ở đây có Con ba này húc con, à? mỗi thằng tem một con là được đấy ông ạ. Về sau mình kiểu xây nhà trên lưng của nó ấy. 1, 2, 3, 4, 5 con ông ạ. Trời ơi. Trời ơi. 6 con, Khoe anh em mẹ con Pretanodon hôm qua, 7 hôm con, kia. 7 con giết cả 7 con này nên một đống ra, một đống thịt. Rồi, hôm nay là xem mượt rồi nhá. Hôm nay mượt vãi lìn luôn, có cả cỏ các thứ luôn này, nhưng mà cỏ nó không được cao lắm. Tôi chế được cái yên Thôi con rồi, Megalodon có này cỏ rồi. đã được rồi. Đấy, hôm nay tôi để cả cỏ đây này. Đấy, Tôi thấy chưa? chế được mỗi Có cả cỏ luôn. Polymer này. 40 rồi đây này. Đi bắt mấy con ăn cỏ để farm Fimber nhanh lắm. Level bao nhiêu rồi? Tôi hình như là 30. Ông vào cái cối để chế ấy đi, cho nó lên nó nhanh. Chế gì? 41 rồi. Chế độc ấy. Cho xem Cái nào. này narcotic kìa ông. Chế narcotic đi, ông vào đấy chế đi, ông chế cho nó lên level nhanh. Nhiều lắm ấy, tôi làm rất nhiều luôn, ông biết chế không? Biết mẹ. Đấy, cứ ôn rồi tự nó lên level mà. Ông cứ chế đi là được. Khinh mình vãi cả đây. Level. Đâu chết rồi. Thì chế đéo đâu? Đang chế mà. Đây.
Đây nó đang chạy đây. Lại Đéo láo phải- rồi. ông đéo nâng cấp cái gì nhỉ? Không nâng cấp cái crack đúng không? Grab. Craft đấy. Ông lên cho nó 200 ý, chế nó mới nhanh được. Chế lâu vãi lìn. Ui thôi mẹ. Tôi Grab làm đéo mẹ, tôi chỉ cần sức chạy mới lại ấy thôi. Bảo là muốn là không làm, muốn có ăn cơ. Kiểu nói đấy là tôi biết rồi, không làm muốn có ăn đó bạn. À thế lại muốn ăn bầu đuôi à hả? Nhớ vườn thông quá, con mèo có ăn được không? Mẹ vườn thông vừa qua ấy xong mà đã nhớ rồi. Vườn thông vườn thiếc cái gì ở đây? Ở đây không có thông thiếc gì cả. Mẹ, đây thì vào tìm thông nào, ở đây có thông không? Đau đít lắm không Đây có thông không? Bây giờ có thông không? Tối quá à. Mẹ. Ông hỏi quốc Anh xem có cho thông thông. Ôi ông ơi, đau đít lắm. Ịt. Mẹ bị block ở đây rồi. Đánh ơi. Cái gì đây? Đánh mình ơi. Cái gì đây? What the fuck? Sao lại đánh con sờ trai kia? Có cái gì đây? Không biết con nào nó đánh tự nhiên nó đánh chết rồi sao ấy. Mẹ vả mình túi bụi vào. Con này Gãy chết mẹ xương rồi. Con sờ trai này ông lùa bọn này giết chết được còn đâu nữa. Tôi đang định bắt con sờ trai đấy. Đi đâu? Tạch mẹ mình vào phát mình bị block xong rồi là mẹ nó vả mình túi bụi kìa. Vãi cái đây. Mẹ. Bảo hai con bay bay ở đây. Điên là tôi đánh gì nó, bạn điên à? Tôi chả đánh anh em này. Xem mẹ tôi chả làm gì cả mẹ. Bạn làm gì bạn đã quạo ghê thế? Anh em nói thế thôi chưa gì đã quạo kinh ấy. Đâu quạo gì đâu mẹ. Thế bạn thử tua lại stream như anh em bảo bạn quạo không, quạo vãi lì người. 2 3 5. Chơi con này đi, chơi con to này đi. Thế là có, thế là cũng có đủ Pretanodon hết rồi đây này. Tôi bắt mấy con level cao cao một chút mà. Có 3-4 con. Ui, nó bắt nhiều đấy. Đây này ông ơi. Đây nhá, của ông một con 77 này, của cô tôi con 76 này, của ông của ông xẻ con 9 mấy thì kệ ông ý. Đây này, có một con để riêng này không tí lại nhầm. Ông ấy, đánh đi. Rồi. Chơi con này đi, chơi con to này đi. Đây, nào anh em mình rút Đây, cung đây, tên đây. ra bắn bỏ mẹ đi. Đây rút tên ra rồi, anh em bắn một phát là tất cả con này bâu vào đánh luôn này. Bắn đâu? Bắn con gì đấy? Bắn con to đùng này, cái con to đùng đứng trước cửa nhà mình này. Để tôi xem nó level bao nhiêu, khi anh em mình tem nó được. Xem nó level bao nhiêu này. Không cho, Con này level 20 rồi đấy. giết luôn ông ạ. 20 thì hơi cùi. 20 hơi cùi thật. Thế để tôi đi xem các con khác nhá. Con này là... Ui con này level 5. Con này level 33. Sao mà nhiều cái con này thế nhỉ? Trước mình đấy rồi mà nhỉ? Để tôi mổ đầu nó nhá. 16. Con nào? Con dài dài này. Con cổ dài ấy gì? Giết cái Wow, có con xa này level 33 là to nhất ông ạ. Đây cái giết con level 5 đi nhá. Con level 5 đâu? Con level 5 là con đằng sau cơ mà. Đúng rồi đấy, nó đây, để tôi điều khiển khủng long vào hấp diệp con nó. 20. Rồi, vào đi em ơi, chiến đi. Đâu? Con nào? Chưa, cầm cung này. Đang đánh rồi đấy. Ui, Nhồn. Ui. con đau quá. Nhồn. Ra ta hết rồi. Nhồn. Ôi, chết luôn Nhồn. rồi. Mẹ. Tưởng Tưởng gì? Mẹ. Luôn con Ui. 20 đi. Thế giết 20 đi ông ơi. Cưỡi con này mẹ mổ sướng vậy đây. Cứ đầu mà gõ này. Đâu rồi mẹ? Ôi, nó vả nhà mình. Eo. Ui nó vả kìa. Gõ đầu nó cho tao. Sắp chết rồi ông ơi. Ui trời ơi, làm sao Trời được ơi. khủng long nhà mình. Cái khủng long nhà mình nó là thế lực. Một mấy con này còn chưa được. May- Mấy con này còn bị Nó đập mất Naco chốt. rồi ông ơi. Ông nó đập mất mấy cái làm Naco Berry rồi. À nó Narcotic rồi. Phải cái đấy. Cái đấy yếu quá. Tôi lại Tôi lụm xây lại vậy. Tôi lại lụm vào, tôi xây lại đây. Đừng em này. Em mất cái ấy là bao nhiêu ấy của mình trong đấy. Đang làm sẵn rồi. Tát rồi xong rồi ông xây lại là được mà, ông nhặt lại về rồi thì. Tôi nhặt về rồi, tôi xây lại, tôi để hết đồ vào đây. Này ông nào cầm thịt đi này, thịt nướng xong rồi này. Giờ nâng Grab nhá. Nâng Grab này. Này đánh phát lên một level luôn này. Vẫn lìn 5 level luôn đúng không Có một ạ? level. Rồi vãi cả đái. Chưa? Bây Đấy. giờ để tôi xem còn chi tiết Anh em không? xem nay mượt Tôi chưa? lên- Mẹ. Bây giờ tôi lên đồ chi tin rồi này. Hôm nay tôi mới phát hiện ra là Bao nhiêu mẹ. chi tiết rồi? Tôi chưa có chi tin nào, tôi lên được đồ chi tin thôi.
Rồi. Grab được đồ chi Ông tin. ấy vứt cho tôi ít Bây giờ anh em mình narcotic là với. phải đi farm 25 chi tin nữa nhá. Đây nhặt thi đi, có cung tin to đùng Thế, ở thế, ấy thế này. nếu mà như thế thì farm chi tin thì lại kiếm con nào có chi tin để farm đây. Thế tôi đi Để farm anh tin tin em đâu. mình làm thêm một cái yên Pereralodon nữa thì để cho ông cưỡi nữa. Không thiếu. Thế thì đâu rồi ấy cất bớt cái ra đi. Có thêm một cái ấy nữa không? Thêm một cái Đây rồi, có con để farm chi tin đây rồi. Bắn một ít Finber này. mày. Chà mày. 7 cái narcotic. Cái gì đấy? Clean soup à? What the hell? À, hóa là hôm nay thanh niên vào ấy à, vào team Pretanodon à? Chăm chỉ thế nhờ? Ui, đánh tôi. Mày đánh tao này. Thiếu Finber rồi. Mày đánh tao này. Ui xồi ôi chết. Stegoriot. Grab on. Ok, làm 10 chi tin nữa. Ai ơi. Bọn này láo thật đấy, con này dám ra tận đây đánh mình chứ. Ui, Tháp này, gỗ này. Flint này, thôi cầm một ít đi. luôn. Bạn ơi cho xin cái tuổi. Này cả hai strand deep chứ anh em. Ui cái gì mà đuổi kinh này. Loạn mẹ rồi, con ấy của mình đâu? Cái gì đây? Cái gì mà loạn. Nó vừa có cái con khủng long nó đánh tôi, giờ bọn nó bu vào nó đánh. Sao mà loạn hết cả lên đây này? Ok, được rồi. Này tôi tạo ra một cái yên nữa nhá, xong mấy anh em dẫn gì nhỉ, dẫn bọn Chike này đi đào metal nhá. Kêu. Quắp chi ke kiểu gì nhỉ? À con này lên cấp rồi này. Ông có một con ông tự cưỡi ông bay sướng. Cần gì phải quắp. À, tôi đang định quặp con Đâu đâu đâu, Ankylo tôi thử quắp nào, hình như là quắp chuột kia đúng không? Quắp cái con này nó không quắp nổi đâu, phải lấy con đại bàng quắp mới được. Tôi thử nào. Đấy là quắp người thôi. Quắp tôi ngã đấy. Này ông Quốc Anh ông quay lại ông lấy cái ấy này. Lấy cái yên này. Đấy ông lắp lên cái con của ông. Thế thì phải ấy đúng không? Con này weight nó hơi hơi yếu. Này con này cộng Đâu nhỉ? Là con level 77 của ông đây này. Đây tôi gọi cái con Ankylo này xuống mất, con Ankylo này. setting con này cộng stamina đi. Tôi gọi một con, tôi bấm nhầm định gọi nhiều con rồi. Stamina. Đây á. Đâu, con 77 là của tôi đây à? Đúng rồi. Đấy Đây con à? con của tôi thì tôi đã lắp sẵn rồi. Hello chuột và cả lê. giờ có cả chuyên mục kệ chào cả lê luôn. Ôi mấy con này nó lên level hết này. Lâng chủ yếu vào stamina nhá. Rồi tôi nâng hết stamina mà. Tôi tìm anh em cần ấy đúng không? Anh em cần cái gì nhỉ? Vừa lên bảo nhỉ? Cái creatine à? Không bây giờ anh em mình đi farm metal. Con này đẹp vãi đái. Parasite đúng không? Parasite, đẹp vãi đái. Mẹ. Farm metal tôi có con này farm metal ngon lắm không ạ? Nhưng mà bây giờ mình chưa farm bằng cái được đâu. Thế tôi mới phải bắt nhiều cái con Chike rồi con À đây này tôi chế được nỏ rồi đây. Có nốt bao từ level 10 mấy rồi đây. Hai cái ấy luôn. phải Mất bắt cả nhiều đái. con Pereralodon là như thế đấy. Weapon Ranked. Anh em lấy nỏ không? Tôi chế nhiều cái nỏ cho. Nỏ. Ông cấp bao nhiêu ấy được cái nỏ nhỉ? Mà. Được cho tôi cái. Đây tôi chế 2 cái vào bàn lấy nhá. Tí lấy. Tôi tem mấy con tech này về nghịch. Lấy mấy con tech này nghịch cũng được này, ngon đấy. Đấy xử lý mấy cái con này xong mẹ nó yên tĩnh hẳn cả cái khu rồi đi. Nó có spawn ra không? Nó có spawn ra không? Không biết được. Ui, tem Có thì mình lại thịt nó thôi. tem nhanh vãi đái. Tôi vừa chỉnh đến 7 mà. Yeah. Cho nó đỡ lâu. Dễ khổ, không anh em đi tem lâu lắm. Quên mất thì không lấy 2 ra chế cái kia rồi. Chạy về bay tí rồi Đây đến. có mà. Đây này tôi chế xong ở trong này rồi đây. Lấy Mic nhỏ à? Đây, xỉnh cái mic to lên.
Như này chắc là ok đúng không? Cái Cho. con anh em mình cưỡi thì tăng Trò mẹ hẳn như này. con khác thì tăng hết ấy nhá, tăng hết quét nhá. Parasite. Để cho nó chở Parasite. nó đi nó khang mang đồ về cho mình. Tích Parasite. Đánh mấy con kia được bao nhiêu là thịt đùi ạ. Tích Parasite 2. Ơ mẹ con điên này. Con chi ke này. Mẹ tao vả vỡ mồm bây giờ. Ơ mẹ con điên này. Mẹ vào đây mà ỉa. Ơ kìa mẹ con dở này. What the fuck. Ông ơi chế thêm cái ấy đi. Bảo này quạo đấy. Alo. Sao mà cảm giác nó cứ ấy nhỉ? Cái mic của tôi nó kiểu méo thì nó cứ ấy ra luôn cả loa ấy bạn. Megalodon là ấy à? Là con ấy đây đúng không? Còn cắm mặt đây. Dưới biển gì? Lấy Thế tên ngủ rồi, bây giờ tôi gặp con nào tôi cần và tôi thịt con đấy luôn. lấy 20 gỗ. Để tên ngủ ăn thua thì mình phải có súng súng lông lách à. Rồi anh em mình đi đào tìm Neto nhá. Đây. Lên thằn lằn đây tôi chỉ. Tôi biết chỗ ở cái góc này này. Tên đổi tên thôi, để đổi tên từ từ để tôi đổi tên cho nó dễ. Không. Hôm nay là xem mượt rồi. Này xem mượt cứt ngay. Bay thôi. Đâu, ông đâu? Đấy tôi đang ở chỗ Pelaludon đấy. Anh em uống nước với cả ăn uống no lê đi, xong rồi còn đi. Mẹ có con này bay sướng thật sự. Xong chưa? Ông chuột xong chưa? Từ từ tôi lôi con ấy này về đây. Đâu rồi nhỉ? Đến lúc nãy nó chạy về rồi sao mà. Nó follow à? Nó tự follow à? Ông bấm U để cho nó không đâu bấm U để cho nó ngừng. Rồi đấy. À đây rồi, nó đây rồi. Đấy, đi về em ơi. Đi về em ơi. Đi về. Để tôi dẫn con này về nhà đó, không nó để nó ở đây chẳng may nó. Bọn con chim này của mình kinh phết đấy, mà thằng lằn sấm này của mình ghê phết chả đùa. Mẹ, bọn này kinh mà. Đấy. Rồi. Đi nào. Ây à, chạy nhanh phết đi. Rồi. Cờ lộc. Đấy, lại được thêm một em Parasite nữa. Mình chỉ thích thêm mấy con tech này nghịch thôi. Kể có con Pratenodon này nó có tech thì mẹ đẹp vờ lờ này. Hợp lý đấy. Cái con tech kia đẹp kìa. Rồi chuẩn bị đi theo tôi. Ơi đừng có hít sáo ơi. Rồi thôi nó lại chạy mẹ hết rồi. Cái gì? Ông ấn U là nó chạy theo ông hết rồi. Điều mẹ tôi ấn U để hạ xuống mà, để cho dừng lại mà. Không, ông ấn cách chứ ông đừng ấn U. Ông đang bay ông ấn cách ấy, đừng ấn U nhá. Đâu, tôi U cái con Parasite này cho nó ở nhà. Nhưng mà ấn U là nó tất cả nó đều dừng lại hết đấy. Được chưa? Bay theo tôi nhá. Từ từ đã. Tôi ném cái yên lên. Ở đâu rồi? Tôi cứ lên mất tôi lại phải hạ cánh. Mà cái con Ankilo ấy ông farm metal ở đây, farm dọc biển này được nhiều metal vãi trưởng này. Không, ai farm ở chỗ đấy, anh em mình đi farm ngon. Hôm nọ tôi làm quả 400 metal đây. Tí nữa ông farm 1000 metal thôi nhá. Đâu? Đi Đi đâu đây? Đi. Bay cho tôi. Kinh vậy. Đang bay ấy. Tí. Này mà thấy cái gì ngon là tôi tem luôn. Mẹ nhìn bố đời vậy. Thi đê, bay thi đê. Bay nhanh quá thì lấy hết thể lực của lại hạ xuống. Bay cẩn thận nhá, hết thể lực là phải hạ xuống đấy. Hạ xuống tí là lại đầy mà. Con này của tôi ít hơn ông chuột. Bay một tí là phải hạ rồi. Mẹ con tôi trâu ấy mà. Sắp cấp trăm mẹ rồi. Con của tôi còn bay tít ở đằng sau đây này. Vừa bay vừa đợi vậy. Hello anh em. 135 giờ pip. Như này mic có to quá không anh em?
Đây. Đây Đấy, chỗ này. đấy cái ham đấy, Metal cái ham luôn. mà tôi bảo mà hồi trước tôi hay ra đây tôi farm này, nhiều metal À đấy cực. à? Đây à? Ừ, đây đúng rồi. Chỗ này đấy, siêu nhiều metal luôn. Đấy tôi đang bảo các ông này đi cùng tôi là đi cái này này. À ok, đây chỗ này nhiều metal vãi đái. Đây à? Rồi ok. Đấy ngày xưa tôi tem con Ankilo ở trong này này, với cả tôi gặp mấy cái con đấy ở trong này hết. Đấy, bọn này nó hạ xuống hết rồi. Phải tìm cái cục màu đỏ đỏ mà vã. Lấy cái cuốc chim ra bổ nhá, bảo nhá. Cái đéo nó đánh nhau ấy. À, Nó đánh có con nó đánh con với cái Toretalodon của tôi. Con đá thôi. pha cái cục màu xanh xanh ấy, à màu đen đen ấy. Thế cái con chim của cái con chim kia nó đánh con đấy của tôi. Vứt mẹ hết đá đi. Rope. Các cái con nó không phải của mình thì cứ nâng hết nó vào cái quét nhá. Nặng ấy. Không lôi nhiều con đấy đi một tí để mà... Ai đâu? Sao nó quật mình? Con kia nó đánh ông kìa. Đi cho mẹ... Mày nhờn với tao hả mày? Ai ủa? Con đĩ này. Con đĩ này. Con đĩ này. Mẹ nhờn với đám mẹ... ấy vừa tao à? Bố lao. HMD là con của ông à? Chắc là Cái hạ cánh đi. chắc là lấy tôi gõ thế là nó đưa cái đuôi của nó vào. Chắc là nó dính rồi. Làm sao cho mấy con trên này hạ cánh được? Ấn U đi. U đi. Ấn U gọi xuống. Vứt metal vào đây. Đớp tí cho nó hồi máu. Con này mắc quay rồi. Nâng grab skill nhá. Quay thì phải bỏ ra không tí nó không bay được đâu. Nhưng mà vừa lấy ông nào cho con này ăn nhiều con này là nó mắc quay. Con nào? Bỏ bớt này đi. Con này lắm thịt đùi hết trưởng. Đây con này như này được rồi đấy. Vứt hết stone đi nhá. Stone nhiều vậy đấy. Đấy được rồi, con này được rồi đấy, con này bay được rồi. Thôi, thế thôi. Rope. Con này Rope. Địt mẹ. Thế nào? Hôm nay giả lập với. Hôm nay mẹ giả lập mẹ thợ mỏ à? con này gần đây. Đâu rồi? Con Lấy lại. đây. Con này 166. Trên 166 mẹ rồi. Bỏ bớt ra. Ông ơi đừng nhét hết vào, chỉ cho nó dư còn lại để nó còn bay được về đấy. Cho nó bay về như ông ấy. Dư mấy cái ấy có được không? Dư khoảng bao nhiêu cái thì được. Nó bay đâu hết rồi nhỉ? Năm của mình có mấy con cơ mà. Ở đây tôi thấy có mỗi con này, con của tôi này đấy, à đây con bảo ốc chó đây này. Ê, Chết rồi, nhầm. Kia nó đây bay. con bảo ốc chó nó đậu trên này nó không xuống. Con này stamina thì nó mắc stamina cho. Vứt thằng đây. Thịt này em, ăn đi, đớp đi. Đấy, con này tôi để nhiều thịt quá, quên mất không vứt ở nhà. Đây để tôi gọi nó follow xuống. Đây tôi gọi nó rồi. À đâu, vừa lấy mình cuốc ấy chứ. Vừa lấy mình mổ nó, mình lấy con này mình mổ mấy con ở nhà quên mất không bỏ ra. Con này cũng full mẹ rồi. Được rồi. Full nữa không? Đi về à? Đi về đi. Chết rồi, nặng rồi, con của tôi nặng rồi. Bỏ bớt ra. Còn 157 à. Để cho nó thừa mỗi con khoảng 30 thôi. À đây con này còn đựng được nhiều lắm này. Tôi bây giờ có mỗi con này là 100 cân. Nặng quá không đẻ được vào con. Rồi, cuốc tiếp đi. Cuốc. Giả lập đào vàng, chuẩn mẹ luôn. Vừa đó nãy mở gần hết volume mới to. Lag á, what the hell. Hôm nay tôi chỉnh rất là mượt rồi nhá mẹ. Hôm nay bỏ cái background đi cho nó mượt. Rất là mượt rồi, hôm nay check kiểu các thứ là mượt lắm rồi. Cái ấy vào cái ông cho mọi người này này. Không biết. Rồi. Không chặt nhiều vào tí nữa con kia không bay được đâu. Tí nữa con của ông nặng quá, con kia không bay được đâu, lại đừng im đấy. À không, tôi có để gì ở trong người tôi đâu. Vứt hết thịt đùi để thêm mấy con ăn thịt đâu.
Đấy, 149 này, để thừa ra 20. Này full hết rồi. Được rồi đấy, đi về đi. Con này tôi nặng mà nếu bay được thì Ok, sẽ nặng thế này. rồi anh em định mỗi thằng mang một ít thôi, xong rồi là thôi. Ôi sao này ông sao đây mẹ vứt cả ấy vào thế này, mất cả vây thồ vào đây này, nhiều thịt quá, ném thịt đi, chia bớt thịt cho mấy con kia với. Rồi ok, con này nó bay Ui nó ông cũng ơi. hơi kém. Ơi, Ông có tem con đấy không? Ông có tem con À. hai sừng không? Cano à? Cano gần đấy à? Ở đây Nhưng trên mà này. mình ông mang ơi. về kiểu gì nhỉ? Nhưng mà thôi, mình không mang về đâu ạ. Đi lượt 2, đi lượt 2 đi, lượt 2 đi. Nó bơi sợ nó chết mất đâu ạ. Còn bọn cá mập nó thịt. Đây này, con này nó đang cắn con Pegasus. À đây này. À, từ. Để tôi bắt luôn cái con này. Ui, Ok, ôi chết rồi, tôi bị ngã. Ai cả trường nữa. Tôi bị tuột từ trên kia. sao này HMD gì đây. Ông lên ông gọi cho tôi con ấy nhé. Lên nhớ gọi cho tôi con Ông ơi, ông nhả xuống cái ông Đông này. Nhà cái gì? ông Bấm bay lên trên kia, ông gọi con pet của tôi về phát nhé. Tôi may là nó đậu trên tảng đá, tôi bị trượt tảng đá tôi ngã không ạ. ông u cái cho nó bỏ lại nào. Cho này đúng rồi. nó bay dựng hết cả lên này. HMD đúng rồi. Đây đợi tôi tí. Lên ới con kia của tôi về phát nhé. Đây Ở nhà tôi farm metal bằng con này xong. Chưa gì đã già rồi. Chưa gì đầu tóc đã bạc phơ rồi. Thì lâu Xem anh nào. kéo nó để nó bay tít ra đây vậy. Con này vứt ở đây. Con này vẫn đựng được nhiều đồ hết này. Đấy. Con của tôi đâu nhỉ? Gọi đi cho chuột đây. Cái con của tôi đâu nhỉ? Ở trên đấy có con cano nhìn thích quá mà tôi đang định tên À, đây à? nó, mà tôi giật chân đang bay tôi bấm nhà me thế là Đâu cái con nào nhỉ? Tôi không thấy nhỉ? con hai sừng yêu ông, ở trên đấy chỗ con của tôi bay ấy, chỗ con của tôi đậu có con hai sừng. Tôi còn không thấy con của ông đâu, cứ bay thẳng lên trên à? Ở ngay bên trên đấy, cái vách đá đậu ở bên À, trên đây, đấy đây, là có đây. con của tôi. Rồi đó. Ok. Vậy là sao như hết. Ê, đi về đi. Ông ơi còn con nào ấy không? Hết rồi. Ui. Con này, có con Titi nó mổ tôi ông ơi. Thì có mổ chết cha đâu. Chạy đi. Con này là nặng lắm rồi đấy. Để tí nữa tôi mang con đấy về để tôi còn đi nhặt đồ nữa. Ở đây có con máy này, có con tech này. Đẹp vậy. Thôi, kệ đi. Bỏ đi. Có đôi chỗ giật á. Mượt vãi lin mà. Thi thoảng nó cũng hơi giật, chắc là cũng do mạng thôi. Cái này thì rủi ro mạng thì cũng không thể nào mà tôi ấy rồi. Nói chung hôm nay tôi fix hết cỡ rồi đấy. Fix các kiểu là điểu rồi. Để cho game nó vừa đẹp, nó vừa mượt. Anh em xem nó mượt. Mấy hôm nay cứ bảo bị giật lag cũng hơi bị. Không hiểu sao tôi xem lại mấy video của ông. Tôi thấy nó giật thật. Mà chắc là mấy hôm nay thế nào cái background nó bị ngáo nào ấy. Thế hôm nay tôi bỏ cái background đi lại được. Lát à, hay là ảnh ông làm nặng quá? Không phải, trước giờ vẫn hơi có sao đâu. Bảo xem sách nhiều quá nó thế mà. Điện bị rút rẽ rồi. Nặng quá, xuống rồi. À, hết sức rồi. Nhìn con này của tôi đi chậm. Còn tôi hết mẹ sức rồi, đéo còn xuống được. Xuống đi, mẹ mệt thì xuống đi, mẹ cứ bay ở trên em đéo ấy. Mệt rồi nó bị cứ đơ, thế thôi là rơi rồi, cắm đầu đất rồi. Cũng bảo là cắm đầu đất rẽ rồi. Con ăn kilo trông này mà đã 93 rồi. Con này hạ cánh xuống đi xem nào. Xuống nào em ơi. Thế này bao giờ nó mới ấy. Xuống nào. Bịt mẹ, ngã phát này đau ấy. Bịt ngay mà vãi lìn. Ê,
E hả? Không e thì nó đéo thả tôi xuống. Thế ông cứ đợi nó tự nhảy xuống mà, nó cứ dần dần nó hạ xuống mà. Nhưng mà nó đơ mẹ luôn đấy à. Còn con nào tôi ra tôi ấy cái. Tôi ra tôi kéo nó về cái. Chỗ nào đấy? Ở chỗ nào đấy? Đấy ông lấy con của tôi mà kéo về. Ngay bên kia thôi, gần thôi, 200 mét. Đấy, đấy. Đâu à? Ở trong con này có Tôi mê tổ đây, mê đá đây, này. đây. Trong con Anki có mê tổ mê đá nhá. Pet của chém đâu. À, Ui, đây. tự nhiên bị drop này. Anh ơi cho em chơi với. Có 2 con đây này. Đâu, nick anh em là gì? Sao tự nhiên bị đơ rồi? Đâu đâu. Nặng quá sao mà, ông nặng quá đéo bay được. Bay được chưa? Cũng nặng, thì cũng nặng. Nhưng mà tôi bị drop ra ngoài rồi, mời lại đi. Phải cắt đát. Đây đợi tôi đi. Tôi đi lấy lại cái bộ quần áo á, bộ đồ. Anh có dự định nào sâu mặt không? Có cái gì mà phải sâu? Anh em Trời ơi. nhiều sâu mặt. Em nhìn không phải tưởng con gái đấy. Đi. Xong vậy hôm sau đéo xem nữa. Xong mất khách. Có mẹ ấy đâu, mấy ông ấy ở bên Facebook thì biết lạ đấy của tôi đó mà phải sâu mẹ. Được chưa? Vào chưa? Tôi có phải mẹ. À đây nó về nhà này. Ô, ông ơi, ở trên này tôi thấy mấy con lăn lăn này. Ông lấy nó về đây rồi à? Nhưng mà tôi phải khảo Nó sát. tự bay về sao mà? Em bỏ bớt thịt ra, vừa nãy tôi quên không bỏ ra. Ngay mà cái con lăn lăn gặp ngay con cano chết rồi. Còn nó cái con mà tròn tròn gì? Cái con sòn sòn lăn lăn ấy gặp Không, con cano. không chết đâu, không chết đâu. Con này nó chui vào trong ấy. Con cắn nó ngồi cắn lên một quýt đéo chết được. Nhưng bây giờ tôi đang muốn bắt con cano mà không biết con cano như nào. Tôi ra tôi lấy lại đồ ạ. Dịp... Đấy, anh em đi bắt nó thôi. Thế thì anh em đi bắt thôi. Tôi bắt cái ống nhòm rồi. Ông nhòm ở trong người con nào ấy, lúc nãy ông xem lại đi. Không phải tôi chết là tôi mất cái ống nhòm ở đây rồi. Nhưng mà thừa một cái đây. Kim loại ném đâu đây? Kim loại ném bếp à? Tôi đang ở đây, tôi đang ở trên Lên này. bếp này. Đây là có ống nhòm này, ông ra đây lấy này. Ném luôn bếp nha. Ở trong người con bảo Bay lên, bay lên. Bay lên. Livestream, live bằng webcam bình luận mới vui chứ. Thôi mẹ, cam thì cùi. Con cano nó cắn con chim của tôi. Mẹ, bay lên chưa? Tôi bay lên rồi, vừa đấy vừa bị cắn nên giật cả mình. đâu nhỉ? Tôi tìm cái. Con chó cano bố mày bắn mày này con chó. Này thì anh em mình đi farm cái nhanh hơn thì anh em mình đi farm đi bắt đại bàng đi. Từ từ đó, ngoài tôi tìm lại. À đây rồi, thấy rồi. Ui không được. Đậu nhầm chỗ rồi. Đây rồi. Con chim này không đậu được, khó đậu trên tảng đá quá. Lột đồ, lột đồ. Ông bảo bây giờ nên đi bắt đại bàng hay là tôi ở lại tôi bắt con cano này nhỉ? Tôi cho cái con kia nó đuổi theo. Tôi quay về đây em ơi. Parasite skin. Quên mất là mình có cái skin này mà mình không. Ở đây có con Parasite đẹp phết này không? Ôi, Nhưng mà hình như con này bảo có rồi. đâu, con nào? Con Parasite Nhưng mà- có này. Bắt một hai con nhìn cho nó đẹp thôi. Con máy đầu bạc bạc ấy. Ở nhà cũng có một con bạc bạc tôi vừa bắt đấy, nhưng mà màu xanh. Nó cũng màu xanh đây nè. Thân xanh đầu xanh nhạt, thân xanh đậm trắng này. Ô, con cano chết rồi đấy. Con Được này chưa bảo. Ông anh về đi. Anh em đi bắt hẳn chỗ đại bàng cho nó khệnh. Được. Đây, tôi về đây. Hôm nay tôi vào một cái server thằng nào mẹ nó có đại bàng nhìn ngầu vậy đấy. Có đại bàng nhìn xịn vậy đấy. Đại bàng thích thì đi bắt đâu ngại. Đại bàng tuổi gì? Craft skill này.
lấy nhiều cái tên ngủ là được thôi mà. Anh em mang nhiều ấy đi nhá. Nhiều Drop. thức ăn với cả nước uống đi. Thế để về nhà tôi lấy thêm thức ăn cho con này để đã con Eo ấy được nước uống. Thức có cái narcotic đâu rồi? sao có con Pretanodon nó lại bị mắc ở đây, nó đi theo bảo à? Không. Đi theo Cho tôi. gọi nó về luôn. Đây tôi gọi nó về. Gọi nó về, chắc con đấy nó bay chậm quá nên là nó bị lạc đấy. Thằng nào mình bảo sao ít thế. Chắc là thế. Quên mắc cái ấy nào vào đây cho nó. Con đây rồi. À, Parasite. con nó bị nặng nên là nó bay chậm không ạ? Đấy, nó bay chậm gì ấy. Đậu xuống đất phát. Đợi khi nào nó bay đến thì lại đi tiếp. Parasite Stylist Shadow Skin. Này sao không ấy được nhỉ? Chỉ dành cho con Parasite thôi, ông ấn vào con đấy. Rồi đi tiếp nha. À đây được rồi. Nhiều lúc nó cũng hơi ngáo ngáo. Nó following ông rồi. Coi tắt mắc mover speed đi em ơi. Lâu gì? Đây ở đây đi. Sao là nó theo mà. Tôi thấy con cano hay quá mà mình hình như là mình cỡ được con cano rồi. Có thấy hết mặt đâu. Ui, sao mà đánh nó ghê thế? Tên thôi, con này level 5 thôi thịt được. Ôi giời, mẹ hình như vã cả mẹ vào mình luôn. Tôi đi kiếm con gì ấy cái. Con gì cả kia à? Đi kiếm con gì. Bắt con cano thôi nhưng mà con cano nó lại chết mất rồi. À, thì mẹ tôi phải ra con cà khịa mấy con ấy. Mấy con sói ông tao đứng cho con sói nó cắn em như nào? Ừ. Ra chơi đám sói không? Mẹ. Trêu sói à? Nên trêu sói mẹ trêu con khủng long mà lần trước mình gặp. Ơ? Ở đây có con chó hay con cừu gì con lai gì này? Con kill. Cừu này nó có làm gì mình không? Không ơi, Con này level 53. nó chỉ vã ông thôi. Thử xem nào. Đi về nhà đi. Megaloceus. Mẹ, có cả cừu trong này luôn. Thôi, tha cho mày. Phải cả nghéo. Có cả ngựa nhấc đầy đủ không mà. Mang theo ít ra đi nhá. Rồi tôi giảm bớt mic đi cho nó đỡ ý. Nó to quá. Đấy, đỡ ủ. Được chưa? Chả hiểu sao cái mic của tôi nó cứ bị hút ra tai nghe ấy. Nó hút ra loa luôn ý. Thì tôi khuyên ông mua cái mic mới. Mic mấy trăm nghìn thôi, đậu xanh. Streamer thế giới dùng cái mic mấy trăm nghìn à? Cái mic mấy triệu vào ai nói gì ông đâu. Mấy triệu Mấy triệu tôi mua mẹ nó NVLink về tôi mua mẹ nó capture card về tôi stream cho nó mượt mẹ. Ủa chỗ này chỗ nào lạ thế nhỉ? Chỗ mấy con sói củ lìn ở trước đây. Ông ơi, ông đi đâu ấy? Anh em đi bắt ấy đi, ông farm thủ. Đây đi bắt đại bàng đi ông ơi, tôi đây rồi. Ông chuột về đây, anh em đi bắt đại bàng. À sói đây rồi, tôi thấy mấy con sói ở ra cả kia. Ôi có cả voi này. Voi này. Có cả voi mammoth này, tôi xuống tôi cà khịa mấy con sói này cái. Ế hú thì hú này làm gì tao. Cay vãi lìn. Gần ra chụp chó. Mẹ lần trước nó cắn mình cáu thật sự. Chó mà. Chó là môn thể thao mạo hiểm. Và tuổi thơ ai cũng đã từng rồi. Con này làm nào để nó hồi ấy, hồi stamina. Dừng Ông lại bay ông thấy gần hết stamina ông phải cho nó đậu xuống chứ. cho nó đậu xuống xong rồi để cái stamina nó hồi lên, ông lại nhớ để ý là thịt người nó nhá. Nó là hết thịt nó đéo hồi đâu. Phải để ý đấy. Ui, bọn này hung hãn vãi đái. Mẹ cắn luôn phát mình vãi cả đái. Đáng đi ngồi nghỉ. Ôi, chúng mày cứ chờ tao đấy, có ngày tao quay lại cho vã cho. Con gì nửa khỉ nửa ấy đây này, con chuột à hay con gì đây nửa khỉ nửa. Ở đây có hay có mấy con ấy nhỉ? Ai ui.
cái con tròn tròn này, hay là tôi tên con tròn tròn để con tròn tròn có đánh không? Ơ, sao tôi bị choáng rồi? Chỉ pham đá thôi ông ạ, nó có đánh nhưng mà nó chỉ pham đá thôi. Ơ, tôi bị con này nó đập tôi choáng rồi ông ơi. Hay quá em ơi. Không, con thằn lằn con nhỏ nhỏ ấy. Con Đúng raptor này rồi. không? Con đấy nó nguy hiểm lắm đấy. Chết đấy. Raptor May quá lên được rồi. Ui nó đánh rồi gãy Raptor gãy tay. bay. Đâu đâu đợi tôi đi. Thôi, gãy sao để gãy xương rồi. Bé lắm, không phải là Vãi lồn choáng ạ. con ấy. Vãi lìn, nó nhậu tôi luôn rồi. Ông bị con trô đôn rồi. Biết ngay mà cái con đánh choáng đấy nó đông lắm đấy. Cẩn thận nguy hiểm vãi lìn ra. Thì mẹ vớ vẩn chết mẹ con kia của tôi rồi. Ý không phải raptor đâu ông ạ. Con này bé xíu ạ. Con đéo biết là con ấy của tôi đâu. À đây. Nếu con kia có chết không ta? Ông còn con ấy nào tôi ra tôi xem ấy. Đây tôi chở ông đi. Ông về nhà đi. Về rồi, về rồi, về rồi, về rồi. Đây đây đâu rồi? Đây. Đi ra chỗ rộng rộng ấy. Đây là con chuột à? Bay kiểu gì đây? Đi thằng nào? Đi thẳng thằng này à? Đây, cứ đi ven ra chỗ gần ấy á. Ông Đông đi đường nào đây? Tôi Check đi check bên phải tí, check bên phải tí. Ông cứ đi thẳng bên phải ở đây à? Bên, Đi thằng bên này phải, bên phải. Không, không, bên phải, thì không phải bên trái. Vãi lìn, à? mù hướng. Đây rồi. Ok Đấy, chưa? đấy đúng rồi. Bên phải đi nữa, bên phải đi nữa, bên phải đi. Đấy, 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 đi hướng đấy. Sang bên phải tí nữa, sang bên phải tí nữa. Đợi tí nghỉ đã. Đây này, nó ngay dưới này. Tôi tìm nào. Tìm cái xác của tôi coi. Ui, con nhện, con nhện. Ui, con nhện, Đi đây, giết nó lấy chi ti đâu ấy. con nhện. Các ông nhá, tôi đứng đây. Con kiến, con kiến, con kiến. Hello các ông, tôi đứng đây từ chiều nhá. Ăn lấy chi ti luôn, tội gì. Con kiến nó bay mẹ rồi. Hello các anh em, tôi đứng đây từ chiều. Ok. Đâu rồi ông đâu rồi? Đây, tôi đây. Đây, tôi đây đây. Ông chuột lấy ấy chưa? Đâu chim ông đâu rồi? Chưa thấy. À nhầm chim ông trong quần chứ, quên. Quắp đi vòng quanh rồi nào. Chết đâu không biết à? Thấy có cột sáng thì bảo. Ôi ông ơi, con cano này. Cano bị mắc này. Đâu rồi? Ông ơi, xuống chỗ tôi cano bị mắc này. Hình như ở tận bên ngoài kia rồi. Ui, cái con gì nó đuổi mình nhỉ? Quắp tôi cái, đi. Sao không quắp được? Ông đứng một chỗ đã. Để tôi xem con gì nó đang đuổi tôi đã. Thấy nhạc dập dìu vãi lìn đấy. Làm cho con gì đâu. Rồi ok. Rồi đi thằng nào? Ông thấy cột xanh chưa? Đây, Chưa thấy. Ông đi ra về hướng núi tuyết này. Con alpha đấy ông ơi, ông không bắt được đâu. Ông có bắn chết nó thì bắn thôi, chứ con đấy con alpha mà. Thế á? Ông bay ngược ra hướng núi tuyết xem nào. Cái con cao cao đuôi dài này nó đánh tôi này, con này là con nào đấy? Đi vòng ra bên phải đi, vòng ra bên phải đi. Nó đánh con alpha rồi. Giờ đéo thấy cái cột sáng đâu mẹ. Ở đây nhiều cano cho ông bắt lắm. Đầy cano luôn. Ô, con này hay thế, hải cẩu à? Từ từ cái để tôi xem. Nào hạ xuống được. Lắc giật. Đây, Trời heo. tôi ra chỗ công đây. Anh sợ nhện à không? Sợ gì con nhện đấy? Đã biết chỗ nào chết à? À đây rapper đấy. À không phải, đây là cái con cắn. Ông hay ông ở đây cho tôi mượn con này cái. Tôi ở đây thì sợ tôi toi. Không nhớ là chỗ nào à? Đang bị mất hướng rồi. Ông chở lên là tôi đéo biết là đường mà đi ấy. Mấy con chim chạy ông lên Mấy đây. con chim chạy nhanh này không? Nhớ cẩn thận ở đây nhiều con ấy lắm nhá. Nó cứ có cái con nhỏ nhỏ ấy mẹ nó cắn đau vãi đai. Nó có cả gấu. Ở đây đánh choáng đấy, con Chidon đấy. Nó cắn tôi bị choáng thế nào. Đấy con đấy nguy hiểm lắm đấy. Đang bay thì gặp à mẹ nó nhảy lên nó cắn ạ vãi cả đai. Anh em bắt thấy con nhanh này không? Đây rồi, thấy rồi. Đây à, ngay đây. Để xem con này có bao nhiêu. Không biết Này mà. nhá. Thế để tôi đổi xuống. Mẹ nó chạy nhanh quá. Ui nó canh tôi ở đây này. Vãi cả lìn. Ông gọi chim của ông về thôi. Xong rồi anh em lên đón. Đi. Ra bắn bỏ mẹ đi anh em ơi. Sói nó vào đã. Nó chạy nhanh lắm, tôi không bắn được không? Tôi đây rồi. Sao nó giật thế này? Này, trả chim ông này. Gọi về đã. Ông ơi, ở đây này ông ơi, con này nó đang... Ôi không, nó chạy mất rồi. Ok, sao này follow HMD rồi. Đúng rồi. Thì con của Ok. ông Nhả ra cho tôi đi ông. Ok.
Đấy là nó hạ rồi đấy. Xuống đi em. Ông hãy bắt con chạy nhanh này về được không? Nhưng mà sợ con chạy nhanh này không về được đến nhà thôi. Có sợ lại con Thế này. thôi. Nhầm con. Đây đã. Được chưa? Mất máu với cả lìn lạnh lắm rồi đấy. Rồi rồi. Đi đi đi. Này ông ơi, ông lên đấy đi phắn đi. Ơ, Tôi lên tự tôi nhiên lấy cái bảo- đồ. tự nhiên bảo thổi một phát con pet của tôi chạy theo bảo vãi chưởng. Đúng rồi. Đâu nó đâu à? Được chưa? Ông có lấy lại đồ không? Có nhặt lại đồ không? Có chứ. Đây đây, tôi lên đây. Quần Đây, áo con các lừa thứ lừa. mặc cho nó đỡ lạnh chứ. Ở trên này à? Sao... Lừa cho con chim nó đuổi theo mình xong rồi là mình dụ nó chạy ra. Đâu, nó đâu rồi? Đâu, nó chỗ nào đấy? Chỗ nào đấy? Đây này. Nó đang chạy vòng quanh cái xác của tôi này. Đấy, 3-4 con TT này. Ôi cái bọn này nguy hiểm lắm, biết ngay mà. Mẹ bọn này nó đánh choáng đấy. Buổi tối nó còn nhân đam nữa, mẹ vãi cả đái. Ông lại ra chơi cái bọn này bây giờ. Đi qua mà. Đánh nó đâu. Đi qua nó nhảy lên mà. Đang bay xà xà dưới đất ấy. Đâu rồi? Nó đâu rồi? Đang bay xà xà dưới đất nó nhảy choáng ấy. Nhảy phát rơi từ trên xuống mà. Gãy cả xương mà. Nó đang đi, nó đuổi bọn khác rồi hay sao mà. Vẫn còn một con ở đây này. Sợ gì anh em ra hôi được. Tôi chỉ sợ tôi chỉ sợ nó gõ choáng tôi thôi. Đâu, nó đâu rồi? Đấy, nó vẫn ở trong cái xác của tôi này. Xác tôi ở chỗ cái cây này. Cây nhỏ nhỏ này. Cây, nó chạy rồi, nó chạy đi hết rồi sao? Dưới chân này, dưới gốc này. Đây, 3 con này này. Đây này, dưới gốc cây này, ông thấy không? Rồi, ok, đây tôi đuổi, nó đuổi theo tôi đấy, được chưa? Vẫn còn 2 con. Lắm thế. Đâu để tôi. Đây còn con nữa này này. Vào solo chết mẹ đi. Đấy, gốc cây đấy. Đúng rồi. Đây nó đuổi theo tôi này. Một con Ui, nó chạy về. đi mẹ nó chạy về. Rồi anh em chiến luôn, sợ đéo gì. Mẹ láo à? Rồi Láo à? tôi lấy lại đồ đã. Ai ôi, nó đánh choáng tôi. Ôi. Cẩn thận mấy ông ơi. Mẹ lại bị choáng rồi. May quá để nó bảo vệ mình. Rồi xong rồi. Ok. Ôi tôi ngất rồi. Ông nào lấy cái quả trắng đây. Tôi không mang theo quả trắng ông ơi. Ông đi. Hình như tôi có cái này. Ôi ông ơi, nó lại chạy ra tiếp kìa, nó lại gọi đồng bọn kìa. Nhanh lên ông làm một quả trắng cho tôi ăn rồi tôi phắn lên cái. Tôi không có quả trắng bảo có kìa. Đấy, cho đớp hết quả trắng rồi. rồi. Tôi cho tôi ăn, tôi làm sao tôi tự ăn được. Tôi cho ăn rồi mà. Con sum rồi đây. Đây đang hạ rồi. Ok, được rồi. Rồi phắn thôi. Ông nhặt được xác rồi gì? Đi. Về thôi. Nó lại đuổi kìa, nó đuổi đâu. Đi về đi. Đi về đi. Anh bây giờ đi đâu đi? Nguy hiểm vờ lờ. Đây đi bắt đại bàng nhá, nhưng mà thôi đi về đã. Bọn này mẹ. Đại bàng đi về đâu, tối này chả gì thì gì mà bắt đâu. Bọn này hung hãn vậy đấy mẹ. Nhỏ mà kinh vậy đấy à. Nó nguy hiểm cái nào đánh choáng ấy, đéo làm gì được. Sao stream cứ quay ý? Sao lại quay? Tôi chết rồi, tôi khát nước rồi, để tôi bay xuống tôi đớp bụng nước à. Đâu biết chỗ này có con gì không, tối quá. Có con nào hét như kiểu thổ dân vậy? Thế rồi, con này của tôi sắp hết stamina rồi. Ra đây đỗ ở đây. Đậu xuống ông kiếm chỗ nào cao đậu xuống. Ok. Như con của tôi hay đậu vách núi này, tôi hay cho nó đậu vách núi nó đứng lên một lúc. Đậu vách núi ấy là tốt an toàn. Rồi tôi đựng ở trên hòn đá rồi. Anh em mình bay con này stamina nó hơi ít, anh em đi bắt được con đại bàng ấy, chỉ bay tẹt con họ lẹt luôn. Tôi cộng full stamina mà. Tôi lại đi thăm thú tiếp ấy. Tí tôi khác về. Mai nhớ quay về trại nha, anh em mình đi bắt đại bàng. Ui, bên kia có cái gì sáng nè. Cái đấy là nhặt đồ đấy. Hay chạy ra đấy đi, anh em bay ra đấy nhặt Thử ra xem. Ra đấy xem. Cũng gần mà, ngay gần đây có một cái này. Đây kìa, đằng kia đúng không? 2 cái này, 2 cái gần này. Đây, ra mày này trước đi, ra mày này trước. Được, ra về đấy nha. Có cái con alpha kìa, vãi cả. Ông Đông vẫn đứng đây à? Không bay à ông? Đâu, tôi bay rồi mà. Tôi đỗ xuống đây tí. Quay chắc là lại ấy thôi, mạng thôi. Mạng của... Đây ông ơi. Chứ còn lấy mạng của tôi hôm nay ngon đấy. 4k bitrate này. Tôi điểm chỗ màu vàng nhá. Lạnh thế nhở? Tối là lạnh.
Đấy, chia nhau ra. Ông đi, ông chuột đi đằng kia à? Để tôi bay ra đằng này xem. Có con gì hét như kiểu thổ dân ấy. Thôi tốt nhất nó có kêu nhạc không? Nhạc nó lên cái là thôi, tốt nhất là không động vào. Ui, ở đây có đại bàng luôn này ông ơi. Ôi đây này, tôi vừa nhìn thấy đại bàng này. Ui, đại bàng luôn đây này. Phải chưa? Quay lại ngay. Hai anh em mình Đậu quá, đấy. quá. Ở đây có cả tê giác. Đại bàng đây này, đại bàng đây này, đại bàng đây này. Chỗ tôi này. Voi ma mút các thứ này. À, ở dưới kia là cái con Ui, đấy. ông ơi. Ra đây hòn, ở đây hình như là có con cano hay là con alpha gì nó bốc sáng này. Cả con gì màu tím này. Uầy, Nó bị con góc đấy là nó. Ui, toàn con bốc lửa thôi ông ơi. Ra đây. 3 con bốc lửa này. Đấy là được búp ấy, chứ không phải là bốc lửa đâu. Một con được búp màu đỏ, một con màu tím, một con màu vàng. Ơi, ra bắt đại bàng nào. ông ơi đi lấy cột vàng đã xong rồi đi bắt đại bàng không ạ? Đấy có con đại bàng này đây. Ui mẹ, lãnh thổ của bạo chúa ấy. Con kia là T-Rex. Ui, vãi lìn T-Rex đánh với cả mấy con ấy kìa, con cano kìa. Uầy, nhìn thích mắt nhỉ, T-Rex đánh cano này. Thôi để tôi tí. Cái màu vàng bảo lấy rồi à? Đâu, chưa? Mới ấy xuống thì cái con mặt lin đại bàng nó lại chạy rồi. Ma mút nó vừa đánh nhau xong. Ui, ở đây nó cạp, nó đánh nhau, chết hết mấy con ấy rồi này. Mấy con đại bàng. Chết hết mấy con đại bàng. Cái con đấy nó được cái nó gọi hội đấy. Cái con đấy nó có skin gọi lấy 2 con cano đánh cùng đấy. Cái điểm vàng vàng bên này đâu rồi ấy? Nó không sáng nữa rồi. Mất rồi, tôi vừa ra. Hết thời gian rồi. Uầy. Ui, bên này toàn con mẹ được búp thôi, vãi cả lìn. Toàn con bố đời bên đấy thôi. Kinh vậy Đây đã. đây có con đại bàng xuống, đừng xuống ở đây này, anh em mình ra. Tôi nghỉ đã. Tối quá chẳng nhìn thấy cái gì. Đại bàng đậu xuống, chả đi cái gì hết. Thôi đi đại bàng đi. Ui, có con lợn búp này. Phải cả chưa? Ăn đi em. Đi con lợn búp thì được cái Làm phát. Cho mày đuổi theo tao. Một tí nữa mày. Ui, đi vẽ lợn bay à? Phải cả chưa? Đâu? tôi vừa nhìn thấy nó nhảy lên Lợn bay vãi cả gì. Anh em mình dẹp hết mấy cái con ăn thịt ở khu này đã thì mới bắt được. Không ở dưới này ông ơi. Ở dưới này là cái con chạy nhanh chứ không phải là con alpha. Đó không phải là con raptor. Cái con lợn đấy hay phết đấy chưa? Đi đánh nhau ấy là nó có skin. À đây con đại bàng đây rồi. Đi theo tôi nhanh lên. Dưới kia đại bàng đầy. Ở đây có con đại bàng này. Đây đúng rồi, anh em ra bắt đại bàng ấy. Đây này. Đây ông ơi. Tôi đến đây. Bù lào với tao à? Đi. Bắn cung đâu ơi. Địt mẹ bắn toàn trượt thôi. Chạy à? Tôi bắn nỏ đây không? Chạy đi đâu? Rồi, Đi. cắt rồi. Ui xồi ơi, mình bắn về headshot vãi cả chửa. Ok, đừng đánh nữa. Không được đánh nó đâu ông ơi, chết đấy. Thôi. Rồi ok, ngon, con đại bàng hẳn 49 luôn, mẹ level cao vãi lìn. Tôi hết tên ngủ rồi, đi về lấy đã. Thôi Ông không sao. phải chế nhiều tên ngủ vào. Lúc lấy tôi ấy con kia không mang đi. Tại cái ở nhà. Tôi có narcotic vứt vào trong người con ấy này rồi. Đâu? Narcotic hay narcoburi? Narcotic. Cho tôi ít. Gì đấy? Tôi bị đánh. Ui. Bố láo này. Chạy đi, bay cao lên, đừng có đánh nhau. Ông gọi con của tôi bay mất rồi. Ông ơi, ông gọi con của tôi bay lên trời rồi. Nó đang đánh nhau ở đây này. Ông gọi con của ông ấy, con của tôi chạy theo con ông ấy mà, thế là nó bay luôn lên trời. Ôi, nó chơi luôn cả con tê giác không ạ? Vãi cả cứt cái bọn này. Pet của tôi mà lại ông. Này nó vãi đái quá. Bọn em mổ đau mà. Để ấy đấy. Ui bên kia đánh nhau kìa. Ui bên kia đánh nhau này. Này. À nhặt cái này ông ơi. Nhặt cái chém cái con tê giác này lấy sói. cái ấy để về sau anh em mình chế. Bên này có sói anh em ơi. Bên này có sói nhá. Sói đang đánh nhau với con ấy kìa. Con chim chết rồi hả ông? Chết rồi á? Đâu, chết đâu? Chim ở đây. Chim đâu? Chim nằm đâu? Đâu chim đâu? Con chim chết mẹ rồi. Đâu nhỉ? Nhỉ chết mẹ rồi. Chết bố với con chim rồi. Thì phải đúng là dở hơi thật đấy. Xuống đi em, xuống đi rồi. Bên kia nó đang đánh nhau kìa.
Cái đúng là thần kinh dở hơi ra thì mẹ nó đánh nhau chứ mà trâu bò đánh nhau rồi mỗi chết đâu ạ. Ê, mất Khổ công. thân vậy. Thôi đi xuống dưới kia vậy. Để- đi anh em đi tiếp sang bên này đi. Ôi ông ơi, nó follow ông kìa. Vậy. Họ bỏ tôi ở lại đây rồi. Khổ vãi lìn. À, từ từ để cộng skill cho con này đó. Ui có con đinh dương gì nhìn đẹp này. Mẹ, Chưa lên chưa? bố đời vãi đấy. Hạ xuống. Stamina. Ông ơi. Ui voi bay này, đi mẹ voi chọc cây ông ạ. Phải. Đấy đi đằng này vậy. Anh em Từ mình từ lên cái đỉnh. tôi nặng quá. Tôi nặng quá lên là Thế tôi thì bỏ đi, bỏ mấy cái lông kia đi. Cái lông đấy nặng lắm. Bỏ đi anh em. Ui bóc mẹ lại bọn vào, voi sau này. lấy lại. Con Đấy, voi đấy, này. trên này nhá. thịt nhiều ấy, tôi cứ Trên bỏ nhá. thịt đi thì nó cũng đỡ ấy. Đúng là bọn bay ở đây nó mẹ ấy nhỉ. Nó vẫn là một cái thế lực gì đó rất là vãi đai. Vẫn là một cái thế lực gì đó. Kìa kìa, tôi thấy một con đại bàng rồi ông ơi, ra đằng này đi. Đâu? Đây à? Trước mặt này. Đậu nó cũng phải có chỗ đứng của nó ấy. Ô đi. đại bàng tôi đâu? Ở đâu con chim của tôi đâu rồi? Ôi chạy đây. Ai nó lại chạy ra đây. Lên đi em ơi. Đấy kia đi. Nó Rồi, có ok. tưởng nó gõ chết luôn. Con này level 18 thôi, nhưng mà thôi được. Có méo mó nữa không? Để cho anh em dậy dần. Gì đấy? Có cái sừng này. Tự nhiên cái con mặt lìn kia ra Ơ, đánh. được con dương ấy này. Hả? Megalocero này. Con này ăn cái gì đây? Tôi bắn nhầm phải phải nó một mũi tên nên là nó lặp về luôn. Ông còn nhiều tên không? Vứt cho tôi in. Đây, tôi Tôi 90 cái này. thế ông kia vứt đi. Thế vứt cho tôi in. Đây đại tí tôi. Tức chả còn nào mỗi cái. Vừa bắn mất mấy cái. Lấy chế narcotic mà con kia nó quạt vứt mẹ nó cái nồi. Nửa nhá. Ừ. Được khoảng 2-3 chục cái cũng được. 50 cái đấy. 2-3 chục cái cũng được. Con này nó ăn cái gì đấy? Thế con kia tôi để narcotic của người con kia rồi. Con này ăn thịt đúng không? Thế thì để phải xuống lấy lại thôi ông ơi. Con điên này sao nó đi đâu đấy? Hai ông trông ở đấy nhá. Nó đi theo tôi à? Rồi nó đi theo tôi mẹ rồi. Nhưng mà cái con narcotic đấy, cái con mà cầm narcotic chết rồi mà không? Ừ nhưng mà thế nó rơi ra ngoài ấy. À tôi để có mấy cái thôi mà. Đặt lại tên cho nó ấy. Đặt lại tên cho nó dễ nhìn đúng không ạ? Ptera Nodon. Này sao nhỉ? Ở đây. Ptera Nodon. Ọp. Chuột. Đây đúng nước chiên của mình vứt vào tổ sư. Đấy. Em đã ra đi trong một nốt nhạc khổ vãi cực đẹp. Good Lirino. Xem con đại bàng được bao nhiêu phần trăm rồi không? Làm gì đấy? Thi thoảng cứ có cái sừng này. 0% không ạ? Tôi vứt narcotic mà. Con này gáy kinh thế, nghe cứ À đâu chết rồi, tôi vứt mẹ quả trắng đi rồi. Đây, con đại bàng này. Đúng rồi. Đây, đúng 46% rồi. Ok, ngon đấy. Nhanh vậy đấy. Anh em Này, đi qua Naco đi, này. anh em mình nhặt con này. Rồi đi bắt con khác đi. Anh em bay lên trên tiếp nhá. Đánh dấu ở đây đi. Không cần. Tôi nặng rồi, con của tôi nặng rồi, tôi phải. Đây này, trên này lại có một con đại bàng nữa này. Ui, nhưng mà trên này lắm chó lắm. Ui. Xuống dưới ông ơi, xuống dưới đi. Đây tôi đang lừa bọn. À đây có con này, ở đây có con này, đang bay này. Đang bay, sợ nó rụng xuống rồi. Đấy, để tôi cắn nó xong rồi anh em mình chạy về nhá. Rồi, phắn luôn, chạy lên, chạy về. Phắn xuống đi, phắn xuống. Phần dưới kia cũng được kìa. Chạy hẳn xuống dưới này à? Xuống cái chỗ con kia ấy, cho hai con nó gần nhau, mình canh nó dễ. Đây. Cho hai con nó gần nhau cho mình canh nó dễ. Có may nó đuổi cho tôi đâu. Tôi đậu ở đây rồi. Nó đéo đuổi cho tôi nữa rồi. Cắn nó cái nữa. Nó đậu mẹ đây rồi. Cắn nó đi. Ai ạ? Rồi đúng rồi, chạy xuống. Chạy xuống đây.
Đâu nhỉ? Con kia đây đây đây. Đấy, ông chạy ra chỗ tôi này. Con này bay chậm thế. Ui, đại bàng nhìn ngầu nhờ. Đẹp vãi đây. Mặt Đấy. em khỏe nữa. Hạ dần xuống đây đi anh em, để đón chào nó chứ em. Nó đéo. Quay lại cắn phát nữa. Cắn một Cắn cái được nữa. đấy đấy. Rồi, ok. Lao thẳng xuống ấy, lao thẳng xuống. Bấm Đây, tên ông. để lao. Đây là dùng người để mồi đó. Rồi, ok. Bắn đi. Ê, xì đó rồi. Ok, 2 phát. Ok, 3 phát. Rồi, ok. Ôi đừng có đánh nữa. Thôi, con này level 7 hơi cùi không ạ? Tôi không sao mà. Ok, mẹ đi. 7 tên dần dần lên. 7 thì mình Đấy, lại tự cộng được thuộc tính. Sao lại có ấy nhỉ? Sao lại có cái tiếng mẹ đánh nhau ở đâu nhỉ? Con của tôi nó vừa cắn đấy không ạ? Rồi, tôi đi tìm tiếp nhá, tôi dẫn về nhá. Đi tìm tiếp tôi dẫn về. Phải gọi Con này nó lại sắp lên cấp rồi. xuống đi em. Con này lên tới cấp 80 rồi, con tôi lên cấp 80 rồi, ngon quá. Còn tôi 81 rồi. Đúng là Con tôi toàn mang đi cắn nhau thôi mà. Tôi thấy kiểu của Pele ra đô chiến à? Vừa lấy một mình. dưới này nhiều đại bàng vãi cả đái luôn, để tôi dẫn vài con lên nhá. Vừa lấy Ông dẫn vài con lên đây đi. Anh em mình hết. chọn lọc tự nhiên không ạ? Ông tí nữa một đội đại bàng đứng nhà rồi đó. Đi farm có con đại bàng nó quay nó cũng tốt. Dưới kia nhiều đại bàng lắm, dưới đây cái đại bàng đang đánh nhau với mấy con alpha kìa. Nhưng mà đại bàng mà đánh nhau thì mình không dụ được nó đâu, nó phải đứng một mình cơ thì mình mới dụ được. Nó Không, đang đánh nhau con kia nó không bỏ mình đâu. Nó không bỏ. Uầy, đánh mình một đâu. bầy sói này không? Đấy, thế mới bảo là mẹ. đâu rồi? Hay cắn một con sói xong dụ nó lên trên đấy, người giết nó, têm nó không? Chó sói á, chó sói thì không cần phải yên. Ông chỉ cần đấy thôi. Tìm cái vách đá mà đứng. Tí con đại bàng ấy, nó đứng ở cái vách đá không hiểu không? Mình đứng ở mình bắn được. Nó hú ông ơi. Có kìa chém, tránh ra nó có mổ. Đậu ấy, mày cắn tao. Ơi sói kìa, bỏ mẹ rồi, sói. Cẩn thận nó vít Cẩn- xuống nó đánh Cẩn thận. Ui, sói đầu đàn ông ơi, ui. Sói đầu đàn. Không sao, để tôi nhử con này. Tôi nhử con này lên cao đã. Nhử đi, nhử cho nó bay về chỗ mình anh em mình. Tí nữa thì cờ Một trượt rồi. Mấy anh em mình nó vẫn đuổi theo ông ấy. Quay lại mổ nó phát nữa cho nó chắc. Không Đây, cần, tôi không đang cần. đứng chờ ở đây. Phải bay từ từ thôi. Ây da. Hậu nghệ ở đây, hậu mạnh đấy, đứng ở đây bắn Hoạt phát đầu ông bảo ngất. bắn chim ông bảo. Hoạt tiêu à? Ui xồi ơi, bắn tới mẹ chuột đến đuổi tao à? Ui, ông ơi, tôi có con gì dẫn đầu nó đuổi tôi này. Đuổi tao à? Con lợn dẫn đầu đuổi này. Ok á, thì đúng lúc đang đánh Ê, nhau mấy thì ông ơi, lợn thêm dẫn đầu đuổi này, lợn dẫn đầu cắn chim này. Cắn nó ông ơi. Mấy con chim. Rồi ok, rồi tôi bắn quả mẹ hết sót luôn ông ạ. Gắt rồi. Sao ông lại để lợn nó ra nó cắn chim vậy? Tự nhiên nó lao xuống ông ạ. Vãi đáy rồi, đánh nhau rồi. Địt mẹ con này toang rồi. Thôi xong rồi. Mất con đại bàng rồi. Địt mẹ chết mất con của tôi chứ vãi cả đái. À đâu đéo phải. Con lợn này. Con của tôi đâu rồi? Con đại bàng của ông đang cắn mấy con lợn con này. Ui vãi đáy, cái con đấy của tôi á. Con đại bàng của Bảo. Con của tôi, con của tôi. Con ấy của Bảo. Dẫn nó về đi. Lên đây không cắn nữa. Lên đây không cắn nữa. Lên đây. Mình bắn giúp thôi. Đi chết mẹ rồi. Nghe con rồi. Ê, Ui, nó đuổi kìa. Bọn dở người này. cái con lợn của Lin này. Con lợn này mày chạy á? Nó bị Chạy trượt, đi cẳng đâu? nó đi ở vách núi, nó bị trượt xuống ấy, thế xong rồi nó nhảy nó đuổi theo tôi mà. Thì mẹ chết mất con chim của tôi mất. Buồn quá. Ui ôi, Mấy con chó này, mấy con mặt lìn này. mấy con mặt lồn này. Mấy con mặt lìn này. Mấy con mặt lìn. Nó trâu vậy, mẹ nó hồi máu kìa. Ui máu nó hồi. Ngủ thôi. Bắn ngủ. Ngủ mà. Ngủ, tôi đang bắn ngủ mà. Tên luôn ông ơi. Chúng mày phải trả giá. Mẹ bọn Rồi, chết rồi. chết Tên tiệt. luôn. Thôi mình bù lại, mình vẫn còn một con để bắt đại bàng. Mày chạy đi đâu? Tên luôn đâu.
Tôi gọi hồi đại bàng dậy vậy. Lấy thịt cho con này tên. May quá, không sao, mấy con đại bàng không sao. Có một con chết thôi. Lấy con đại bàng để bù không ạ? Nhưng mình lại đéo có ấy cơ, khổ cái chỗ là mình lại không có Đây rồi. Yên. tin này, tự nhiên lại chạy xuống đây à em ơi. Yên. Mình cũng Ê, biết. ức chế nhở? Agen. Nó tuột ở cái đây, nó vừa đứng đây này, ông nhìn Agen con ở đây David. không? Đây. Đây này, nó có mấy con đứng ở cái vách núi này này, xong nó trượt xuống, là nó cắn con mình luôn. Rồi tôi xin luôn con level 8 này, tôi tự tìm. À tôi tự ấy. Thôi nó Tự chết, chết. tôi xin lỗi mày nhá, tao giết mày, tao lấy thịt đây. Tôi nhân đạo lắm không ạ? Agen David. Agen David này bao giờ mới lên được? Cả đái may mà tôi mấy cái con này mình đọ máu với nó không thua đâu, nó hồi máu kinh lắm. Đây, tôi bắt được con lợn đầu đàn rồi đây không? Anh em mình bắt lợn đầu đàn đây rồi không? Là con đã đi theo à? Đây tem được con ấy rồi kìa, tem được con lợn này đấy. Con lợn tem vừa kìa. Đây, Agen David tận 59 cơ ông ạ, hay là bao nhiêu ấy? lợn, ốc chó đầu đàn. Đi. Hiếu lợn, đặt tên Hiếu lợn rồi đấy. Là hiểu lợn. Gọi nó về vậy. Ok, để tôi đặt tên là hiểu lợn. Phải đi chuyến này lỗ quá, được một con đại bàng mất bao Ở đây chim. này. Mẹ con chim level 100 nữa chứ mẹ. Chim level Enable 100 của passive mình. Healing này ông này. Enable được passive healing này. Còn mỗi con của Hú lên này. còn mỗi con của chém nè. Hiểu lợn. Con của tôi bay mà tôi lái nó mà. Mẹ mình thì đang bắn phụ. Mình thì Tôi bằng đang chạy ra để À, mình grab được ấy của con yên của con này chứ, Agen. hay là tem cái con linh dương này xem nào. Đấy, hai ông có muốn cưỡi không? Tôi cho ông cưỡi con lợn của kia kìa. ở bên kia còn một con đại bàng nữa mà, có Uầy, 2 con đại bàng mà. 62 mấy Agen được không ạ? Ui thì Tôi đói rồi. Lên cho tôi mượn ấy đi. Mượn cái gì? Đây thì đây, đây Cho đây. tôi mượn không, tôi khát, cho tôi mượn con chim, tôi xuống dưới kia tôi uống với nước cả thôi. hiếu lợn. Đấy ông lấy con chim của ông chạy xuống. Đâu con pet tôi đâu rồi? Pet của bạn lên kia kìa. Pet chém, nhanh lên không chết rồi. Từ mày. Thịt mẹ về có một đống. Rồi có một đàn. Bạn đấy tôi ấy cả con ấy rồi luôn. Tổ sư Ê, đi ê. thì một đống chim mà về thì một đống lợn đấy. Cả hiêu nữa này, cả hiêu này. Xem con pet của tôi, cẩn thận con pet của tôi nó lại chạy theo đấy, cái con lợn đầu đàn ấy. Thế ông u đi cho nó dừng lại. Thật ra mình còn thêm cả được con hiêu ạ, vãi cả cứt. Tôi tem ấy, tôi ném ấy cho nó nhanh vãi đái, tôi ném ấy nó đợi có 2 giây tem luôn. Đẩy nước quẩy lên thôi. Ông có muốn Xong rồi cho tôi mượn để tôi đi uống nước cái. Lại đánh nhau nữa ông gì ơi, đấy. bắt sói không? Ôi, thôi, ông về Thôi ông ơi. Giờ mình không bay được nữa rồi. giờ đéo có thú bay, bây giờ đi về nó chết mệt rồi này. Xa phết đấy. À, ven. Cháu biết là con đấy là cái con nào nhỉ? Bao nhiêu nhỉ? Ui, ở đây con sói chết rồi. Bạn chém cho tôi mượn con ấy tôi đi uống nước cái. Đây, bạn đây tôi đang kéo con chim này bạn. Không, con ấy cơ. Ở đây, Ê, ôi, ông ơi, đợi, ông ơi, hai chuẩn bị. ơi. Ông ơi chuẩn bị đi, tôi kéo con Agen về này ông ơi. Đây đâu, ông kéo đâu, ông ở đằng nào tôi đéo thấy ông ở đằng nào thì Đây tôi đang quay lại, đây. Không, cho tôi mượn con đấy tôi đi uống nước cái thôi. Từ đây tôi đang kéo con Agen về đã ông ơi. thì ông cứ kéo về đi. Để cái bọn này đi theo tao. Đây ông ơi, về cái đường theo núi. Này. Đừng chạy nhá. em Pretanodon. nhá. Đây. Cần một cái kitin, keratin 75 cái keratin cơ. Hàng về ông ơi. Đâu? Ôi, khát nước rồi. Thấy ông đâu cả. Tôi đây. Đây cái đường dốc xuống này. Thấy rồi, đây. Đây ông, chỗ đây, ra đây. Ơ kìa. Kéo ra đây, dọc đấy. Mấy ông ơi. Hàng về mấy ông ơi, hàng về. Trời rồi. Bắn đi ông ơi. Ui, nó cắn tôi. Con này level 5. Mấy con này sao húc thế? Cắt chết máy S cái bọn này. Bạn này kéo con chuột, nó vô lâu chuột chết nó kéo. Ở đây quên. Nó chạy ra kia rồi, ông lại kéo nó ra thôi. Đây bạn này con này đi. Tôi đi uống nước cái.
buồn thực sự. Đi mẹ. Đâu, Thế là cùng. quên mất đéo thả ra mẹ. Bán này con lợn này cộng cái gì được đấy ông? Con lợn này á, ông cứ con này mình cũng có đánh nhau mấy đâu mà ông thích cộng cái gì ông cộng. Ôi con 41 xong rồi này ông ơi. À con chim ấy hả? Ừ. Để tôi behave vào nó follow tôi chạy ra đây. Đây follow ra đây đi. Con này cứ tăng máu lên được trâu. Con này cứ tăng máu lên ông ạ, đánh nhau cho lâu chết. Con này còn có hồi máu nữa, tăng máu thì đỉnh quá rồi còn gì nữa. Nhưng mà mình không có con bay, chết cái là chỗ đấy. Đây còn mỗi con của tôi đâu ạ. Mẹ vãi cất đái, mình không Mấy có con bay chết, thì... mấy con chết thôi, mấy ông không lấy sa đồ lại à? Có tôi lấy đồ rồi, ông chuột ông lấy. Thế thì các ông từ các ông đợi tí xong rồi tí nữa tôi lấy con đấy tôi về tôi gọi hai con kia sang. Thế lấy lại được á? Ây rồi. Ây rồi, sói. Ăn cứt rồi. Ông này, con này Tôi khôn. lấy. Ông ơi, con lợn này khôn quá, con lợn này cứ đứng gần nhau là được hồi máu đây này. Đúng rồi. Tôi gặp sói rồi. Đang uống ấy gặp sói rồi. Để bay lên đi xong rồi để con tôi uống với, tôi sắp hết nước rồi. Rồi may quá con này nó gõ chết rồi. Một cái con Đây là chim một này đội stamina là 420, khỏe vãi đái. Chở là 400, trong khi cái con Đấy, của đấy, mình thì yếu đấy, vãi ông đi. thấy con này tôi têm mất hai con chim têm được con hồi máu cho. À đây có con đại bàng này tôi dẫn lên nhá. Nó đang ăn nó đấy này. Dẫn lên luôn đi. Phải có đại bàng thì mới, nhưng mà mình phải có đại bàng thì mình mới gọi con này về được. Mình quắp con này về được. Đúng rồi. Nó đang ăn xác mấy con này này. Mình cày level đã thì mới được không ạ? Bây giờ mới level 4 mấy, 50, 62 mới được. Số 2 thì mới có cái đấy để Ui con đại bàng được búp ông ơi, nó đang được hồi máu hay sao ấy. nó có skin hồi máu nó mà. Nó có ấy mà. Nó đang được búp xanh này. Nó đang được búp xanh này. Kéo hẳn ra đây nhá, kéo ra đây nhá, không kéo ra cái chỗ mẹ ấy của mình là nó lại. Nó cắn chết đấy. Đấy kéo ra đây đấy. Một ông cứ bấm U liên tục để cho chúng nó không cắn. Ok sao lại quay lại đi em này. Đây mà. Ông ơi, ông ra đấy đi nha, cẩn thận voi mammoth đấy. Không, con voi mammoth nó không hút mình đâu. Chỉ trừ mình bắn nhầm vào nó thì nó mới điên lên đấy. Được chưa? Anh em chờ đây. Chạy đây, bay thẳng về đây, chuẩn bị bay qua đầu bắn nhá. Con mammoth. Rồi. Ôi giời ơi. Như nào? Đổi người chưa em? Chạy á? Chạy đi đâu? Ngắt, level 36 ngon ông ơi. Đây, Ngon. thịt vào đây. Có thịt à? Thế bây giờ tôi về tôi gọi đồng kia ăn từ. Bút tàn loen đấy. Ông phải chế thêm một cái yên nữa, bởi vì là ông đâu có yên chưa? Ông đâu còn giữ Đây, yên không? có yên rồi, đây tôi cầm luôn cho ông chuột rồi. Cầm luôn rồi à? Thế đã có 2 yên rồi thì ông bay về nhà ông gọi hai con kia ra đây. Ông chuyển bay về gọi bất kỳ hai con Pteranodon ra là được. Ông biết cách gọi riêng từng con không? Nhưng mà Không, có con gọi riêng kiểu gì? Ở đây nhá, ông chỉ vào con đấy nhá. Xong rồi ông ấn vào Ever ấy. Xong rồi following. Rồi. Hiểu. Enderable following ý, thấy chưa? Mà ông nhớ là về thì phải cất có một con Pteranodon 57 là nhớ phải cất đồ cho nó. Không là nó bay chậm lắm ấy. Đấy gọi hai con sang đây, còn mấy con heo để cứ vứt mẹ đậy được. Tôi với ông nghe mình có đại bàng đánh liều không? Tôi với ông chơi sói không? Mà con kia nó đang ấy, nó bay nhanh vãi à. Con kia cấp 100 bay nhanh vãi đây. Bây giờ cái con kia thì phải chấp nhận. Đây này, tại con lợn mình vừa têm được ấy, tại nó đây, ông tức ông giết nó đi. Tí ra gõ chết mẹ luôn. Ui tôi bị ngã. Ôi trời, ông đeo ông chảy từ đây được, giỏi thật đấy. Tôi bị chết. Tôi bỏ mẹ rồi, tôi chưa uống nước và ông đã tha đi rồi. Ông có xây bét ông đây, ông có xây được bét không để tôi về nhà? Đây có, để tôi xây được. Đấy thì cái tôi để tôi ỉa đã. Chuyến đi đầu tiên của anh em mình cũng là gặp. Đây, tôi xây cái túi ngủ cho ông luôn. Đây. Thế mà tôi sợ chạy xuống rồi bị giết lắm ông ạ. Tôi phải kéo thêm một con nào đó đi cùng. Đây tôi có xây túi ngủ ở đây, ông có nhìn thấy không? Tôi chưa thấy không ạ. Hay là tôi phải chết một lần nữa thì tôi mới thấy nhỉ? Biết được. Đây có túi ngủ đấy rồi mà, tôi xây đây rồi. Ông không thấy không ạ? Ông tên là gì để tôi viết lại cho mà. Chém 2 chữ S. Chém 2S. Chém viết hoa à?
xong rồi hai chữ Chữ S C à? viết hoa, xong 2 chữ S, 1 chữ S viết hoa, 1 chữ S viết thường. Giống kiểu virus đi. Đây được chưa? Ông nhìn thấy không? Không thấy không ạ? Thế chắc là tôi phải... Thì ông đi về thì cho nó lành, không mẹ. Thôi về đi. Tôi về nhà rồi. Đây, tôi đứng ở đây để cho nó ấy. Ơ quên mất ông không ném cái yên ra đây tôi mẹ. Không gọi đi theo được, không cần phải ấy mà, ông chỉ cần gọi đi theo được. Không, bây giờ Quốc Anh Quốc Anh là phải ở nhà, Quốc Anh không đi được. Thế thì để tôi tạo Ông quắp chế đi không yên. được à? Ông quắp nó đi. Không quắp được tôi đi không? Tôi... Sợ chết tôi không? Quắp đừng kích chuột ra là được. Bảo ơi giữ chuột nha, quắp tôi đi. Không cần giữ, kiểu quắp một lần thôi, xong rồi là cứ thế là kéo đi thôi, không cần giữ. Follow rồi. Nữa thì mới sợ. Thì để chết bỏ mẹ rồi, tôi đang khát nước. Cái gì đây? Đây con bảo này bay chậm đâu ông ơi. Con này có- Behavior following. Rồi. Để đéo biết là tôi còn chờ được bọn ông quay trở lại không. Bảo ơi cóp tôi Bảo ơi. Đây, ra đây. Giữ chuột phải đúng không? Được rồi đây ông ạ. Tôi hay ngứa tay lắm mẹ. Còn chết thì thôi. Chết thì tôi hình như là respawn ra cái bét hay sao ấy. Bởi vì là nếu mà chết thì mới thấy được cái bét đấy. Nếu mà ông mà chẳng may mà giữa đường tử nạn thì Thế tôi thả ra. Ê, nhớ. Thả nhá. Ông tôi rơi xuống nước thôi. Bảo ơi. Ơi, Bảo. ơi. Ông nhớ nha, đừng có ỉa vào mặt tôi đấy. Để sau con ấy. lại đang ngẩng lên ông cũng cứt ngay mặt thì tốt luôn rồi. Đây này nó có con cano alpha đây này, ngay dưới chân này Bảo. Thấy rồi. Dẫn nó về nhà. Thả, Đây thả phát đây nhá. Thả phát đây. Thả đâu đó. nhưng mà tôi có được respawn ra cái bét đấy không đấy? Có mà. Không cần phải đặt tên vẫn được mà. Tôi ở nhà tôi thấy có 3 cái bét mà miễn sao là cái 3 cái bét nó dùng được, nó không bị hỏng. Chắc tôi chết trước nên là nó mới bị thế. Mỗi lần ông ông respawn lại vào đấy là cái bét nó bị hỏng mà ông phải sửa. Ok con alpha này nó hiền thế nhở, sao nó không cắn mấy con kia? Nó phải ăn hết thịt cái con kia thì nó mới ra nó cắn tiếp. Còn ông mà thử đánh nó xem, mẹ nó quay lại nó bảo ông liền nữa. Pretalodon have earn level up. Bảo lại bỏ trượt bấm E thì thôi. Bỏ chuột phải. Chết rồi, ngứa quá bạn ơi, làm nào giờ? Gãi á. Tôi bay một phát, tôi bay một xuống là tôi ăn rơi ngắt thịt đi ông ạ. đây. Độ cao 1000 mét ông ạ. Các ông để đây nhanh lên cho tôi đi xuống tôi uống ngụm nước cái thì Bây giờ mà hết stamina giữa 100 mét. hết stamina giữa cái chỗ bọn ấy này nhỉ? Giữa cái bọn nhỏ này. Giữa cái bọn nhỏ này. Tôi tắm ông. Nó nhậu mẹ luôn. Nó nhậu cả xương luôn đấy, không còn thịt nữa. Nó Mẹ. nhậu thịt mà còn mất cả xương luôn. Bọn đĩa đông vãi cả đái mẹ. Đây ông ơi, ông thấy bọn tôi không? Tôi đây. Hello ông. đâu đây thấy rồi. Cờ lê chat nhiều quá. Dân thường đai hết rồi. Đấy, mẹ có khi mình bỏ bớt cờ lê thôi. Nhiều cờ lê quá. Ông đặt mẹ thành channel, cờ lê channel ấy cho nó hợp lý. Mấy ông cứ đòi cờ lê chứ. Tắt con kia đang hồi máu kìa. Mình đổi thành Clay Channel cho anh em cùng được hưởng. Ok ông. Được chưa? Đấy. Rồi để tôi gọi thêm con lợn xuống phát. Không, cho tôi ấy tôi đặt một cái con. Tôi gọi một con xuống để tôi nhặt đồ phát. Đây. Con đầu đàn thôi, con đầu đàn không đi nhá, con đầu đàn Rồi, không đi. đấy. Đâu rồi? Còn con nữa đâu rồi? Đây, đầu đàn đây. Ô, con nào cũng hồi máu được không ạ? Con nào hồi máu được nhưng mà có con đầu đàn thì nghe có vẻ nó khỏe hơn. Tôi gọi con Thôi anh em đi 27 về đi đã. từ từ ông ơi. Pre Đợi, Tôi xuống lấy đồ đã. Potera để tôi đi Nodon. uống nước đã. Mẹ khổ vãi cứt đây. of chuột channel. Thôi có khi là mẹ phải bỏ hết Clay đi không anh em lại bảo mẹ Clay channel. Mẹ nắm Clay vãi cả đai. Để anh em chat vui làm sao mà. Làm sao mà
Làm gì mà căng đúng Thật không? làm gì Lại mà bảo căng. lại căng rồi. Đi mẹ. Cái gì đây? Quả quả trắng, sao quả trắng lại cứ ném một cái một này? Uầy, đai whoop cộng 3 con đai whoop kìa, đi cùng đàn nhau kìa, level 37, 36 mấy cả. Mới đi về đây. Ôi khổ thân của cái con nào nó chết ở đây này. Không cho cờ lê tao, tao yếu xem nữa. Mày thì nghỉ mẹ đi Thiện ạ. Ôi, có con chó chết nổi xác lênh bênh dưới sông này. Khổ vãi đái ra. Khổ thật sự. À, tôi phải hoàn kiếp của nó rồi. Mày sẽ trở thành thức ăn cho con chim của tao. tôi phải cái gì đây? Găng tay hỏng mẹ rồi. Con chim này sắp được rồi này, con 36 này sắp được rồi này. Thật được, nó được xong rồi anh em về luôn nhá. Ok không? Tôi uống nước cái rồi tôi lại bay lên. Có mấy con cừu này. Mấy con cừu nó làm được gì cho đời không? Mấy con cừu đấy là để giết thịt mà. Uầy, con này cộng 17 level là 50 level này. Uầy. Thế mấy con lợn này phải để ở đây hả không? Thì bây giờ tạm để khi nào có đại bàng thì cắt về, chứ không sợ nó đi vào đánh nhau loạn lên đấy. À, tôi thấy có con đại bàng ở trên này. Thịt luôn. Rồi đứng đây thì Rồi. Bớt nặng đi cho con này nó bay nhanh. ôi mẹ mấy con chó nhá, chưa gì đã định ra liếm tao à? Liếm tao này. À, liếm anh này. Các bạn đi đâu đây? Đây, nhảy xuống đây, đúng rồi, nhảy xuống. Tôi đi lấy đồ không ạ? Liếm tao nữa này. Rồi ok, chạy xuống đấy rồi thì đéo lên được đâu con ạ. Thế là mất găng tay Thanos à? Chim ơi, cứu anh, chim ơi, đâu mẹ chim. Có gì đâu. Rút ra, lôi từ trong quần ra. Có cái gì mà găng Thanos đâu. Kênh tôi thì kênh văn hóa sẵn rồi nên là anh em không cần phải ban bủng gì cả. Bây giờ bọn này nó ăn này. Ui ủa. Biển lạnh đấy. Đéo gì cả. Vậy thôi. Ui bọn này nó đánh nhau này. Bọn này ngày nào cũng phải đánh nhau nó mới thấy sướng hay sao ấy. Ui nó gầm kìa. Xem bọn này đánh nhau thích chứ nhở. Bọn ông đâu ấy nhỉ? Tôi mất liên lạc rồi, tôi không biết bọn ông ở chỗ nào rồi. Bên này. Đọc cái tọa độ cái xem nào. Đang ở bên dưới này, ngay đây cách ông 400 mét thôi. Tôi đang đi xuống à? Ai, con chim của tôi giết con kia rồi không ạ? Có khi tôi làm con đại bàng bạc này bay cho thích. À, đây đây. Đây đây, anh em xem có đại bàng nào nữa không thì bắt lấy một Ui con. dưới này nhiều lắm không ạ, để tôi dẫn về. Thế thì ông dẫn về đi, bắt thêm con 2 con nữa chứ con này level hơi ít, hơi thấp. Con này của tôi giết xong con lợn vẫn lên 82 luôn ạ. Server Lào Á. Tôi đang chơi chơi năn đi cách. Ở bên này nhiều đại bàng lắm không ạ, nhưng mà để tôi dẫn về. Mấy ông về chỗ ấy đi để tôi về chỗ mấy con kia đi. Nhưng mà Đây, về đây. nhớ cất mấy con lợn đi nhá, đừng để mấy con lợn đi theo. Mẹ nó lại có con nào Ôi. đánh nhau với mình kìa. À không sợ đâu, lần này mình có bọn này nó hồi máu đéo chết được đâu. Đai whoop không ạ, đai whoop. Đấy, úp Đây, bên này. Bên này nhiều vậy đấy này. Quả te này. 2 con luôn, tôi dẫn 2 con luôn về nhá. 2 con bạc này, 2 con đại bàng bạc này. Đây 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 đây. Từ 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 từ. Từ Ông từ để dẫn cho chúng nó. qua đã. Đâu rồi? Tại sao cái con kia nó lại bay lên trên kia kìa? Em ở đây nhá. Đây, đợi tôi tí. Chim ơi xuống đi. Nếu kéo hết về đi. Để tôi sẵn sàng luôn này. Hơi xa nên anh em cứ từ từ, làm gì làm đi. À thế à? Ok. Rồi, đây. Ui ông lại gọi cả con chim của tôi ra đấy. Đây đây đây, để tôi cho nó ra đây nó mới đứng xuống được, không là nó đéo chịu xuống đâu. Con kia sao mày cứ bỏ ra thế? Mình có con heo này sướng vai đái là nó hồi máu cho. Sao nó không đuổi mình nhỉ?
level 41, một con chim level 53, một con chim level 8. Nó có bay xà xà, nó chả đuổi theo mình. Cái con level 8 này hơi hơi cùi, nhưng mà thôi không sao. Tí nữa bảo dẫn về một con chim ngon thì ấy. Tôi dẫn 2 con luôn bạn ạ. Tôi hit and run 2 con luôn. Tôi cũng bị lạnh rồi. Đây chạy ra chỗ mấy con chim thì tôi đốt đống lửa này. Sao 2 con này đánh nhau này? 2 con dở người này. Tao mà, đây này. Ông còn đồ ăn không? Còn đây tôi nhiều đồ ăn lắm. Ở đây có Mà ông lửa đốt đống lửa đấy rồi ông cho vào mà nướng. Thì ngại. Ai rồi? Bác cả 2 con nó đấm nhau không ạ? Mẹ, đéo dẫn được 2 con về. Để tôi Ui địt mẹ. Thế đéo là buổi tối trên này lạnh chết nhỉ? Ui địt mẹ ông ơi. Tôi bị con này nó bị hết lực. Nó gõ bỏ mẹ con này rồi. Thế thì cố gắng lượn ra đâu đi. Tôi chết mẹ rồi ấy. Nó thả tôi từ trên cao xuống. À không, đéo phải mà là bị lạnh quá nó gãy xương. Sao lại đánh nhau rồi kìa? Con đáy úp ông ơi. Úp chúa. Sao? Địt mẹ. Tôi lại về tận nhà rồi. Không sao. Ở đây để tôi xây cho cái giường. À có cái giường đây, ông xem có chạy ra đấy được không? Không thấy có. Vãi cả con lợn giết úp chúa. Không thấy có. Hello nhá, hello anh em. Thế thì tôi biết ông ở chỗ nào để tôi xây cái mét vậy. Chán vãi cả đai. Lạnh quá, gãy xương rồi, đậu xanh. Vậy đi, ra cái chỗ ấy đi. Không được, phải sống. Mẹ. Chán thế nhỉ? Viết cái mét nhá. 9 này. Được rồi, ông xem có không? Không thấy có rồi, chắc là tôi phải ấy trước khi chết. Ông tự thử đi. Thử tự đâm đầu vào tường đi, xong rồi. Ô, pate của tôi đâu rồi? À đây, pate đây. Respawn random rồi. Không thấy có cái ấy à? Không thấy có, để tôi chết tự tử nào. Mẹ, chết mất, thế tôi chết mất con kia rồi. Không có khi chưa chết đâu, mình cứ ra để xem như nào. 2 con không ạ? 2 con nó đấm, tôi dẫn 2 con cơ mà. Thế thì khả năng này là tèo quá. Ông nó chịu để ý cái stamina, ông phải để ý stamina liên tục. Ông cứ dịt nhiều nó không chạy được hết đâu. Đâu, tôi có bay lâu quá ấy. Bởi vì là cái con ấy đéo hiểu kiểu gì, nó cứ quay lại. Này tôi vứt ông một ít fiber này, tôi nhiều fiber quá. Thôi mà nhặt thêm nữa là ấy đấy, tôi mà nhặt thêm nữa là con của tôi không bay được đâu. Bạn nhìn đâu, chất đi trong đấy mới nhiều vậy. Không, con của tôi có gì đâu. Tôi toàn keratin đi ông. Ôi con chuột chứ, ở đâu? Con chuột đâu? Tôi nhìn nhầm, tôi tưởng là con kia của chuột chết. Đéo có không ạ? Đéo thấy đâu. Có mà, thế không có á. Ở cái khu gì nhỉ, 50 ấy, gần cái chỗ 50. Ông đặt tường là gì nhỉ? Tên là gì nhỉ? Nên là chuột channel luôn đấy. Có một cái mét mà nó cách xa hẳn với bọn kia ra luôn này, thấy à? Đéo thấy luôn. Thôi anh lấy narcotic của người em nhé. Em bây giờ làm gì đây? Cái nó đánh nhau à? Ôi đại bàng nghẹo mẹ rồi. Chó nó thịt luôn con đại bàng. Thôi, về đây đi. Làm cái ấy khác vậy. Mẹ. Làm cái yên khác. Mang thịt ra cho em này đi. À nhưng mà nhà hết ấy rồi đúng không? Hết thằng làm sấm rồi, hết thằng làm sấm rồi. Nhà hết rồi. Chó nó đứng ở dưới nó đang xem tát ao. Đây các em ơi. Làm bộ quần áo đó. Wow. Mấy ông ơi chuẩn bị về đi, Phim, đêm ở đây lạnh lắm. Finber 12. Làm bộ quần áo cho nó đỡ lạnh đó. 20 Finber. Xong rồi thì giấu mấy con lợn ở một chỗ xong rồi ấy đi. À, thế thì xây cái giường ở đây xong rồi sau này đi mà nhớ. À đâu, ông chấm vào đi. Ở đây để tôi chấm. Chấm vào cái map đi. Ông chấm thì bọn tôi có nhìn thấy không? Không, ai chấm người thấy thôi. Thế thì ông chấm Thế được thì hay tôi chấm cái gì vào đây? Bây giờ ông ấn M nhá. Ấn M Rồi. đi. Mà rồi. Ông ấn P. Thôi, tôi lấy con parachute này tôi chạy ra cũng được này. P có được đâu? Ông xuống chưa? Ông xuống khỏi cái khủng long đi. À tôi đang ở trên con khủng long. Ấn M rồi ấn P. Mà Anh em đang về à? Con đại bàng nó ấy chưa? Nó về chưa?
À lúc nãy anh em thấy con thấy có thấy thông báo con kia bị chết không? Không chết mà. Thế thì chắc là không chết rồi. P này. Bật hát lên là biết ngay. Tôi đang cưỡi parachute chạy ra. Đây, add market to map. Đây rồi không? Được chưa? Bên trên lên TTU mấy cả long TTU nữa đây. À, led là 45. Ừ. Long cũng là 15. 45 15. Để tên là lợn thành tinh. À đâu, lợn hồi máu. Năm mấy mới ấy được. Nơi để hiếu lợn. Viết dài quá nó đầy trên đấy đấy. Trên map ấy, ông chỉ cần viết lợn thôi, hiếu lợn Chết. hay là gì là được. Để tôi viết hiếu lợn. Con hiếu lợn của tôi ở đây mà. Viết dài quá là mẹ đâu ấy được đâu. Thôi, anh em dẫn bọn này về đi. Rồi, tôi đang gọi là Thế à, đây. về à? Thế thôi nhá, tôi trả ra nữa. Ừ. Nhưng mà ông phải ra ông tìm cái con của ông chứ. Tí nữa anh em về tôi mượn con Peganodon ra. Thế có xóa được không ông? Muốn xóa đi. Chắc phải bắt thêm khá khá mấy con thằn sấm này, vứt Không nhà xóa được á? có gì mình còn. Tôi không biết xóa thế nào ấy, tôi đang ghi mấy cái ở đây nhưng mà tôi đã biết xóa kiểu gì. Hỏi anh em xem ông chuột hỏi anh em xem có ai biết không. Ấn P đúng không nhỉ? Còn đéo biết là xóa kiểu gì. Đâu xong được ta? Ấn M lên xong ấn gì nhỉ? Ông vẫn cưỡi khủng long thì làm sao mà được. À, Ông phải xuống đây. Tôi xuống khủng long Dạ. rồi. Thôi anh em về nhá. Ông có lấy cái gì đây không? có cái remote đây này, anh em ấn sang cái remote đây này. Có cái remote đây này. Ngay bên cạnh nút add này. Ấn P xong có cái remote này. M này. MP xong có cái remote bên cạnh này. À remote đây à? Remote, Đây, remote đây. lợn. Đấy, remote đi. Địa chỉ phát đây là 10 15 16 17 17 45. Hello anh em. Được chưa ạ? Thành C4. Sắp trở về nhá. Cơm muối. Cơm muối. Nhà mình là đoạn nào nhỉ? 50 30. À 50 chính xác là 53. 50 30 đúng không? Ừ. Hình như là 50 30 thật. 53 Thì về nhá. 53 tầm Đây, 53 đây, đây, 53 33 đây, tầm đấy. 53 33 nó check lên tí. Dắt hết bọn nó về rồi, mấy con đại bàng nó kéo về hết rồi. Thôi cứ dắt về đi. À, cấp bao nhiêu mới được cái đại bàng nhỉ? Mấy con lợn các thứ đây rồi. 63 về được. Số 3 cơ. Tôi đi đây. Lâu phết nhỉ. Nhà mình bay chéo ạ. Không về hướng đấy đâu không? Đây thấy rồi, tôi sợ là không có chỗ đậu, tôi phải bay gần gần mấy cái bãi này. Cái màu trắng kìa. Tôi sợ là mình không kiểu đủ lực ấy mà đậu ở chỗ trong rừng, sợ nó xuống nó đớp thì tôi phải bay ra mấy cái bãi này để đậu, để nghỉ cho nó hợp lý chứ còn không dám đậu ở trong rừng. Khi nào nổi tiếng đừng quên tôi nhé. Ngày nào cũng vào ủng hộ. Đeo được. Ở chứ ông bay ra đây rồi nghỉ đi, nghỉ. Phát travel. Cái câu gì nhỉ? Mãi bên nhau bạn nhé. À cái bet này travel được nhá. Cái bet này travel được nhá. Cái bet này phát travel được nhá. Cái giường này nhá. Mất đồ, ông hiểu không? Thì để đồ lại thôi. Được chưa? Hồi chưa? Ông ơi. Nhưng mà Mạnh nhá. sao tôi không thấy cái ấy kia nhỉ để mà travel nhỉ? Chả hiểu. Tôi không hiểu, tôi đặt tên ông rồi đây mà nó đéo được à? Đéo cần đặt tên đâu. Đặt tên vớ vẩn thôi. Nhà có con parachute này. Này bọn này phải chịu khó cho đi đánh nhau cho nó lên cấp nhanh. Đây, sắp đến nhà mình rồi, tôi nhìn thấy nhà mình kia rồi. Ui mẹ 1300 mét. Đang bay về rất nhanh. Làm cái ấy đi. Tạm đây đã. Làm cái cung đi. Ui. Đưa tay đây nào lấy tiền mua dầu. Đưa tay đây nào. Cảm ơn bạn Thiện nhá. Dầu ăn bạn nhé. Bạn Thiện. Đấy kia, ông kia về đâu rồi? Tôi đây Tôi bay thẳng về nhá. Ở đây tôi đang ở chỗ con cano ăn. Không nhớ tôi dỗi. Ông bay nhanh thế. Ông bay trước cả tôi ạ. Đây level cao hơn nó bay phát mạch
Cái con này level 5 mấy mẹ hơi yếu kinh. Con này của tôi stamina nhiều mà ông. Ờ. Con này bảo bay một mạch từ đấy về lên kia có phải nghỉ lần nào đâu. Bay không cần nghỉ đâu. Stamina 400 mà. Bảo ơi, viu. Thế này tôi phải chế lại đồ rồi. Con này tôi phải nghỉ 3 lần nữa, vãi cả cứt. Đấy, bạn lấy con của tôi mà đi. Cho tôi mượn để tôi quay lại tôi lấy đồ. Vì như cái bọn đại bàng này bay chậm hơn là cái bọn bọn Predador. Nhưng mà nó chở được nhiều hơn không? Nhưng mà nó lại được cái là nó trâu hơn. Bây giờ bắt đầu đi grab lại đồ phát tôi hỏng hết đồ rồi. Mà con kia ngầu hơn, con này thì bay nhanh hơn. Nói chung là vẫn phải có Predatodon nếu mà mình muốn đi kiểu khám phá các thứ thì dùng con này. Tọa độ bao nhiêu nhỉ? 50-30, vãi cả vẫn cách 1000. 50-30 à? Ờ. Bay quá mẹ rồi. Ủa sao giờ này nó cứ giật giật thế này? Ông Mạnh này xem ếch rồi. Điên à? DKM nó ghét mình đến nỗi không thèm đọc hết donate của mình luôn. Đâu? Đọc hết mà. Chị Google chị đọc sau đây. Phải đi nhanh nhanh lên không thì mẹ chết mất. Đâu, check lại nhá. Ôi, hình như là mình chế được đồ sắt rồi hay sao ấy chứ. Ở đâu đây đồ chi tin này. Đây mẹ bay quá quá. Đây Bay thôi. mẹ nó nhầm hướng. Đưa tay đây Lào đây đây. Đây rồi, thấy rồi. Thiếu câu mua dầu ăn bạn nhé. Đọc mà, mẹ lại tai nổ tai xịt rồi. Mua tai nghe mới đi bạn ơi. Các bạn vừa nãy có thấy tôi đọc câu đấy không? Cái đoạn dầu ăn này. Có. Đấy mẹ. 3 người ở đây. Đã hỏi luôn mấy anh em đang xem stream xem là có thấy không? Có nghe thấy không? Nè vào 56 cơ à? Đây rồi, đúng rồi. Thật mẹ, giờ còn đéo nhớ là mình chết ở đâu cơ. Tí ông ấy ông xem đi. Level 56 thế phải Siêu. chế nhiều đồ ra tí. Anh em mình thế hôm nay anh em mình tranh thủ À đây xây rồi. nhà không ạ? Xây cái nhà. Có khi xây mẹ cái nhà to to tí cho nó mẹ. Xây cái nhà cho nó tươm tất tí. Xây bằng đá nhá. Anh em xây bằng đá đi. Hai con này nó lại không ấy nữa rồi, nó lại không đấm nhau nữa rồi. Hai con này nó điên vậy. Nó lại yêu nhau rồi bạn. Thế con chim kia của mình đâu nhỉ? Sao không thấy nhỉ? Ai ôi, mẹ nó đấm mình. Khai thác luôn cái cục đá này. Hai con nó ra nó đấm mình luôn. Bọn này là nó ấy à? Nó quái ấy à? Quái không phải quái địch, không phải quái trung lập nhỉ? Quái trung lập nó thấy mình là nó không đánh. Mình đánh nó mới đánh lại. 51, 56 mới được. Uầy, trên Bola này ông. Nhưng mà Obsidian với Ingot các thứ vậy đi. Obsidian mình ở trên nóc, ở trên cái núi kia có đấy. Đây rồi. Đấy là ít đồ. À, Không biết. Obsidian đấy để anh em mình đi ấy đấy. Ông ơi, tình hình là tôi không thấy con kia nữa rồi. Đấy, thấy con kia đâu? Ông phải tìm được ông mới được về nhá. Ông đừng có vớ vẩn với bọn tôi. Đi. Giao cho ông con chim để ông giữ được. Sợ mất thì để ông quần. Cứ lôi ra nghịch xong rồi để bảo là không thấy đâu. Đéo đâu nhỉ? Đéo mà đuổi ghê đấy. Nó đâu nhỉ? Chết mẹ rồi sao chứ? Hai con nó dã như thế sao mà sống được? Nếu không thì con đấy nó chả mổ chết hai con kia rồi. Chết rồi, không thấy rồi, không thấy tên rồi, đứng gần đây mà không thấy tên là chết rồi. Con đấy tên của ông là gì nhỉ, để tôi xem vào. Pretalodon ọp chuột. Chưa, ở đây không có con nào level, con đấy level 9 mấy đúng không?
Đâu năm mấy rồi? Ở đây tao lô đôn ập chuột channel con 99 kia chết rồi, bây giờ còn một con nữa, Con 50 thôi, con năm mấy thôi, con 57 thôi. Con 99 là chết từ trước rồi à? Năm mấy à? 57. 57 à? Đấy chưa có con nào 57 chết cả. Đây này ông ấn L lên L cao ấy, tôi xem được con nào chết rồi này. Có con 100 chết từ lúc đầu này, chuột channel này. Có con kia 58 đúng không? 58 ถึง 57 đéo đâu, chết rồi, con đấy chết rồi. Ừ đấy, chết rồi. Thôi đi về. Có một con 48 nữa chết luôn rồi. Không biết là con nào. Tóm lại là có 2 con chết. Thôi đi về đi về. có camera empty silo các thứ. Xây nhà đi. Nào, Xong về, xây nhà đi. cố gắng là Đấy, kỹ thuật gọi là gì nhỉ? tôi trêu thằng mặt lờ để nó đọc lại lần nữa thôi. Thằng Củ Lin đấy thì lúc nào nó chả thế. Củ Lin thiện Đang chế cái mi đông nước. Chế được một cái vậy. thiện mất dạy. Ôi, thiếu chi tin rồi không ạ? Kia thiếu cái gì? Thiếu gì tôi đi farm. Phải đi đánh nhẹ. Thiếu gì tôi đi farm. Đi farm nhẹ. Thiếu gì tôi farm. Chi tin ông biết farm đâu không? Farm đâu? Ông phải đi giết với con bọ cạp với con rết dùng ấy. Chi tin á. Có. Thì Thế à? đấy mà. Thế cái chỗ vừa lấy chả mấy con kiến cùng ấy. Đấy thì tôi mang hết về đây rồi. Nhưng mà đéo thua. Thì đấy, giờ tôi ra đấy tôi ấy tiếp. Ra đấy Thôi lấy thì tí anh tiếp. em mình lại đi kiếm chi tin vậy. Tí tôi chỉ bọn ông đi cái chỗ, tôi biết chỗ mà. Chỉ nhiều chi tin lắm. Đi mẹ hết mẹ sức. Ra đây gõ tí. Cái tảng đá to gần nhà mình tôi khai thác mất rồi không ạ? Sang cột tím xem thử coi. Cái cột tím là cái cột kia à? Cột tím ấy nó có thời gian mất không? Thì tôi bay thử sang nhé. Có thời gian mất nhưng mà cái cột tím này đồ cùi lắm. Thỉnh thoảng thì cái đồ ngon. Không biết. Thử xem, ngay gần mà, ngay bên kia sông rồi. Này thiếu chi tin nhiều lắm. Tôi chế được có mỗi một cái ấy thôi. Một cái bình nước. Thế bây giờ mình đi farm đá xây nhà đi. Đấy, ông chọn vị trí làm bay các thứ đi, anh em về góp nguyên liệu vào. Thế thôi anh em mình làm đây luôn à? Ừ. Có Cho đây luôn không? ông nào level cao thì xây. Xây cho lên nhanh ấy. Để tôi level cao nhất để tôi xây cho. Đấy. Để cho nó lên 56 level rồi kìa, làm sắp tới rồi đấy, sắp tới 60 rồi đấy. Tôi 52. Trong đông cũng xây đi. bọn ông không làm gì thì bọn ông có thể đi farm cũng được. Cho nó đi farm mà. Kilo của tôi đây lúc nào cũng có nhiều đá lắm không ạ? Đang ra chỗ cái điểm tím này xem là nó có cái gì. Gọi là con chim Thiếu sơ tôn trước khi 20. ỉa. Con chim trước khi ỉa nó phải rên lên mấy hồi cho nó bị ỉa. Mấy con đại bàng các thứ là nó Đây à? ấy hết à? Chào bạn Trung nha. Vào đây nó cứ giật. Đưa tay đây nào bạn Trung ơi. Đưa tay nào bạn Trung ơi. Cái câu đấy ở đâu ra đấy? Tôi chả biết của thằng nào ấy. Đưa tay đây nào mãi bên nhau bạn nhé. Ngu học đây. Tôi lên một cấp nữa rồi. Uầy, Ui, giật cả mình. Mẹ lấy đồ xong rồi nó biến mất cái tiếng to vậy cả đấy. Tôi lấy được cái gì này? Ống kính gì đấy? Blue screen à? uầy, mấy con ở nhà level 9 mấy hết rồi không ạ? Flashlight cái gì đây này? Thách con nào cầm nhiều nhỉ? Ông ơi, blue screen cái gì đây này? Thách con chi kia của tôi ấy. Anh Thảo đang chơi GTA mà. Cầm 8 đi. Anh Thảo, ALK Đinh Thảo. Đó, đã. Ke à? ARK Thế rồi để tôi có thế để mũi ở level thấp có chưa mấy đứa đâu. Và tôi gỏm. Bây Tịt giờ mũi anh không nói vào được. là chỉ có tịt mũi thôi chứ không làm ăn được gì đâu. Giờ hai thay bắt chơi nãy giờ. Giật sắp ra rồi. Mà không biết K2 hôm nay nấu súp không hay chơi game kinh dị? Không, bỏ mẹ mấy game kinh dị đi. Game kinh dị cùi vãi, chơi làm gì anh em? bảo sợ vãi lìn. Mẹ nó chơi làm gì? Mẹ Thật. nó
chơi Toàn nhau tiền biển đâu. chơi nhau mấy game kinh dị đi mẹ, bỏ mẹ đi anh em ạ. Trời tí tiền bịp. Anh em donate thì chơi không thôi. Thật mẹ donate chơi. Câu này. Để tôi chế thêm ít đấy đã, cái Tôi gì đang mà chơi Deadpool á. à đây rồi. Tôi chế thêm ít narcotic. Narcotic chế ra hết rồi bạn. Bây giờ bạn chỉ cần vào nhặt là có ấy. Ừ nhỉ, hết mất narcoberry rồi. Bây giờ kiếm đá đi ông ơi. Nhiều thế. Đi farm đá một cái. Nhiều thế. Grab on này. Nhiều narcotic vậy đấy. Narcotic bây giờ bắt để đi tem được mà. Nhiều vậy đấy. Đúng là mẹ không làm vẫn có ăn. Và cả Vega Turbo của anh Thảo đúng không? Anh Thảo đặt. Con Vega Turbo ấy nè. Con này toàn đi farm, tôi toàn may đi farm metal thôi. Thì đúng là Vega Table, đúng là động vật ăn rau. Vào đi anh Thảo. Vào chơi cùng. Vào đi farm cũng lên được level mà. Đâu cần Đi phải farm đi viết xong rồi cứ vừa chơi vừa ấy thôi. Vừa chơi vừa trải nghiệm thôi. Chuẩn đi. Kiếm vào Extra Blueberry đi. Thấp nhất xem nào. RK làm súng à? Vứt một cái tên trong này nhá. Có súng đấy anh ạ. Tầm này thì ném nỏ đi nhỉ. Làm lò thôi bạn. À ném ná đi nhỉ. Ná thì cần gì nữa. Mấy giờ tôi còn chơi ná. Tôi còn Đúng 7 rồi đấy. level nữa cơ thì mới lên được đến nơi. Bây giờ đi farm level không? Bây giờ chỉ đi farm level. Tôi có cái Flatline Attackment này. Cái này là cái gì? Ở đây rồi. Attachment à? Con bảo không làm mà muốn con. Con bảo không làm mà muốn con rất nhiều thách với cả nhiều da nhá. Crystal Electronic với lại Metal Ingot. Ông ơi tôi có cái này tôi không biết là cái gì, nó là cái bản vẽ của cái gì đây này. Ơi, Tôi vừa ra cái điểm tím ấy. vẫn chưa vào từ anh. Địt mẹ mấy đám mấy con khủng long này, con đéo nào tên cũng bảo ăn cái đéo gì ấy này. Phải rồi. Đéo ăn tham. Đéo mẹ cái đéo thì cũng bảo ăn cái đéo gì này. Đấy là bảo không làm mà muốn con. Bảo anh cất. Bảo anh bảo đùa. Phải rồi, cái đéo nào cũng bảo ạ. Em mời anh Thảo. Chết đồ ấy. Mẹ. Bảo ăn tất cả mọi thứ. Đấy là channel bảo ăn tất cả mọi Này này ông Mạnh này, xem thử cái này nó là cái gì. Đấy. Đâu, Thật- đấy thì là ông- cái bản thiết kế. Bản thiết kế. cái này rồi. Bản thiết kế này ném vào đâu được nhỉ? Blueberry. Can be crab at fabricator. À, Fabricator, đó là cái máy. Mình cũng có, mình cũng không cần phải ấy đâu. Tôi ném vào đấy đấy. Không muốn làm gì làm. Pet cả. Có bao nhiêu rồi? Để tôi đi farm đồ cho. Giờ bọn này cây củ tí nhờ. Đéo thấy con kia đâu mà nhặt lại cái yên. Ông còn creatine ông, tôi đi ấy cái yên cái. Thì tin đây thì nếu mà tí nữa thì mình đi farm một thể. Wow, tôi có Urino với cả remote keypad này. Đi chặt cây này lên nhiều đồ, lên nhiều ấy vậy. Lên nhiều level vậy. Chắc lại có cả gỗ mới lại ấy vào đây trong này này. Mẹ hiện nào đéo bay được. Thì ông ấy cho vào đấy. Tôi cho vào mà, để tôi đăng chế đồ mà. Có một cái con chim con kia cơ, con thằn lằn nữa. Nếu hai mang con chim đi đục bổ vào gỗ bao giờ bạn? Thấy có gỗ trong đấy. Con thằn lằn đấy tôi vừa mới mang đi mà. Ui, con này tôi cho nhiều quán nặng rồi. Mẹ hiện nào đéo bay được. Mẹ cái đéo ấy cứ đùn ấy, con củ lìn stego này. Cái bắn chết cụ. Nhưng mà nó quật nhà đấy. Súng bắn vào mẹ thì. Bây giờ con Stego yếu rồi mà bạn sợ gì nữa? Nó quật nhà ấy mà. Bắn bỏ mẹ nhá. Con này level 9 làm cái gì? Bắn đập phát trên cha mày. Bù láo bù líu. Đéo ông bắn đau đấy.
Mày tôi level cao. Rồi, Ui, xong mẹ. rồi đấy. Kinh vậy đấy. Mấy con nữa. Nỏ à? Chỉ còn level Cho tôi cái nỏ. level 5 này. Cho tôi cái ui vãi lìn Grab năm được mà bạn. 800 mà mấy cái đấy. Cho tôi nỏ với. Nhà đây này, Không đây nổ này. Grab được mà bạn. Ở đây không có cái nỏ nào à? Tôi tưởng ông ấy ông làm cho một cái thôi. Grab tôi vứt ở trong cái Grab table đây. Đâu, có thấy đâu. Thế thì Weapon nè. weapon trong weapon ông phải cộng cái nỏ trước thì mới có. Đây này tôi ném ra được ông dùng này. Thì tôi chưa có sao nỏ cấp bao nhiêu nhỉ? Đấy. Mẹ. Cấp thấp lắm, cấp mấy rồi. Nỏ thay cung đúng không? Lodon này chết rồi. Nỏ thay cung đúng không? Nỏ thay cung. Con thằn lằn của tôi đâu rồi? À đây. Tất cả anh em tránh ra chỗ khác. Đậu xanh chặn hết đường người ta đi rồi. Không bắn được tên ngủ à? Có chứ bạn kéo tên ngủ vào. Ông kéo cái tên ngủ vào đây là được. Được rồi, được rồi. Ui, mẹ bố đời vãi lìn à. Thế ném mẹ cung đi để em đéo. Để Tôi phòng. dùng cung nữa đâu. Tôi vẫn để đấy, đề phòng nó. Ông ơi, trong con này có nhiều gỗ lắm nha ông. Cái này sửa bằng cái gì đấy? Sửa phải có ấy cơ. Metal ingot. Con này có nhiều gỗ lắm này. Đấy. Wood, mẹ metal ingot. Ông ơi, ông mang cái con này đi để lấy ấy đi. Cái này mà đang bắn thì hỏng thì ăn cứt à? Đây đấy ông cười đi. Ông con này trưởng ra toàn flin nó không ra nhiều đá. Thế thì mình phải đi bắt một con ấy rồi. Bắt con tròn tròn đây để tôi mang con chim đi bắt. Đâu rồi, con pet của chém nó rồi. Đá là đầy 20 cái này. Anh vào đây thích con khủng long nào anh lấy con khủng long đấy anh đi. Metal ingot này. Bảo ơi, ông về ông mang con pet của chém để đâu đấy? Vẫn ở đấy mà, tôi có làm gì đâu. Tôi có đem đi đâu. Ok gì sao này? À, Ở đâu đấy? Ở đây con này đây rồi. Con này lặng đấy cả, con trông đi à? Đâu anh? Con nào? à đây có một cái ở đây này. Cái này 100% này để cái 100 này hơn. Thì cưỡi, đây em đang bay trên trời này. Giờ lấy vân đát bằng nhỉ? Remote ammo. Anh không bắt được em đâu. Wow, con Stego ở trên này đẹp lắm bạn ạ. Con này 10 cân cơ. Báo. Hả? Đâu? Stego máy. Ở Xịn. trên này. Stego lấy đéo lấy đâu không ạ? Mẹ có Stego đi chậm mấy cái đấy. Tôi tưởng bạn làm cho bạn bắt về cho đẹp đội hình. Thì cũng được, nên bắt thôi. Đâu để tôi ấy, đâu rồi có con Con này con màu xanh là cây. level cao không? Tin mừng là chỉ có level 62 thôi. Nhưng mà có một tin buồn Đây là để tôi tôi xem. 4 level nữa. Không, thế thì buồn gì, cố gắng lấy đi, cố gắng trên đi. 4 level nữa là cũng Con này là level 30 không ạ? Bắt xong các là khoảng 50 level. Vậy tôi Ông chít cứ từ luôn nhà- long to Từ ở nhà nhà ông bay nhé. thẳng lên, từ nhà ông bay thẳng lên đây là đường này. Đấy, có keratin ở đây. Ui cái gì đấy? Con kia đánh nhà. Vãi lín sao lại Con khủng long này đánh nhà đây không? chết mẹ rồi. Tôi vừa cho thế nó đứng ở giữa trung tâm mẹ hội nghị quốc gia rồi. Bù láo. Đây bảo ơi đi không? Đi tôi chỉ cho. Rồi đấy. Rồi tôi cất đồ đó bạn ạ. Rồi tôi cất đồ đó. Thế đéo là con nào đánh ấy? Con ấy Anki đấy, Láo. con Anki nhọn đấy. Nhìn mẹ, ui vãi lìn. Đông vãi cái đái. Ui. Mẹ, Có thấy đội quân khủng long nhà mình mạnh không? mẹ chưa cả ấy xong nữa mẹ. Thịt đùi các thứ này. Thịt đùi này ném mẹ hết trong này. Nướng thịt cái bếp đâu nhỉ? Bếp đây này, bếp chỉ còn lại đống than thôi. Nó quật hỏng mẹ. Ông chế lại đi, chế lại. Anh Thảo mấy con chim mới bắt về thì không chưa cưỡi được anh ạ, 62 mới cưỡi được. Đây con chim này cưỡi được cái, con Pretalodon cưỡi được cái. Đây này con này đây. Con này này. Con 57 này này anh cưỡi được cái. Nhảy lên cưỡi. Đâu có đâu vậy đó. Đây. Ông Nhảy bảo lên. làm cái bếp đi, Nhảy anh lên. em cái thịt đùi ăn. Cách là bay xuống nha, cách là bay xuống, xong cách nữa là bay lên, bấm một cách là bay xuống. Anh để ý ở trên góc phải Ok, phía còn bên 3 trên level cùng, nữa là được. góc phải phía bên trên cùng màn hình có cái thanh Z ấy là thanh thể lực của con chim ấy anh. Thanh Z là thanh thể lực của con chim ấy, nếu mà thể lực gần hết anh phải cho nó đậu xuống đất ngay, không mà cùng nó sẽ lưng lửng ở trên trời đấy anh. Dỗ rồi này rồi. Đây anh em ạ.
Để tôi thịt luôn đôi khủng long to kia lên level nhanh lắm không ạ? Mấy con khủng long to lên level rất nhanh. Anh em chuẩn bị chưa? Tôi cạp này. Đây tí, từ từ. Nào, đâu? Rồi ok, vào chiến đi. Cạp nè. Ai ủi, Ai ôi, địt mẹ vả. Quay vào đấy cái này đấy. Nhìn thấy mấy con chim của mình khỏe vậy. Ai ủi nó vả. bù láo này. Bù láo này. Cái này bắn nhanh mẹ nó đéo như cái cung. Chạy này. Làm sao Nhờn mấy tao. Con của tôi cắn đau ấy. Nhờn Rồi mấy. còn nốt con kia thịt lốt đi. Anh em đâu? Đâu, mẹ thịt nốt thì cho nó rộng chỗ. Rồi. Thịt ăn kia á. Đó, bọn này nó Đưa đây ra vờ đây. Thì con này á, ok, đánh đi solo. Đánh. Ui, mình nhìn đàn quân. Con lợn này bắn luôn đi. Ui giời. Ui nó quật. bắn tên ngủ à? Sao nó ngủ mẹ rồi? Thế à? Thì có mỗi tên ngủ mà, tôi chế toàn tên ngủ. Nhìn đàn chim của mình lực nhỉ. Bắn. Kia bỏ chạy, mẹ. Có bắn vào ấy của bọn mình có làm sao? Bắn vào khủng long của bọn mình có sao? Không ông ạ. Nó chỉ bị mất máu một tí thôi. Đây này Bảo ơi, có con Stego ở trên đỉnh này này. Ai không? Mẹ bù láo. Mẹ con Aki bù láo. Đó. Anh cho nó bay lên, anh chỉ con chuột lên. Con Anki bù láo. Đây có keratin rồi này. Ngon. Cẩn thận đấy, đâm. Cẩn thận đấy. Tự nhiên thịt con Anki được cái Đánh cái này lên nhanh level lắm. Ui, Anki. Lên một level nữa rồi. nhờn này. Ai ủa nó đập. Con khủng long to đấy lên được một level á. Ngon. Đấy em còn hai con kia thì thịt lốt thôi. Con Pega này có rồi. À đâu, con Parasol này có rồi. Rất nhiều keratin. Để tôi lại điều chúng nó đi giết bọn kia nhá. Ừ, đi đi. Giết em. Cố lên, mẹ vì một tương lai cưỡi đại bàng. Hiếp. Tôi chết Con của ngáp tôi rồi. stamina 600 này. Sao anh? salad đấy nhỉ? Trời ơi, ui xôi nó cắn kìa. Nó bu vào đánh kìa. Kìa cháy. Ôi chết rồi. Chết mẹ tên rồi. Ôi nó chết mất mấy con rồi. Mấy con tech giết đấy chứ. Mấy con bị chết này kìa. Đâu mấy con tech giết chứ không phải là chết đâu. Bị chết. Nó hiện lên màu đỏ là bị chết. Bị chết rồi. Sao đấy? Con đấy level cao quá nó đánh chết à? Ôi nó chết một con Bronto của mình kìa. Đoàn quân dẹp loạn rồi. Anh thấy có gì lạ? Cái gì? Rồi xong. Anh thấy có gì lạ không? Ông ơi ông farm thịt đi. Có gì lạ đâu. Con lấy đấy. Đây rồi, thịt rồi. Keratin luôn. Ra lấy thịt nhiều lắm. Mẹ trong nhà rồi ăn còn không hết đây này. Cái con lăn nó ở đâu ấy mấy ông nhỉ? Uầy, ông ơi có con chim ấy máy này. Chim Thế máy á? á. What the fuck? Cái con chim mà nó chở được người à, nó chở được ấy nhà ở trên lưng ấy. À nhưng mà con đấy khó bắt lắm, mình không bắt được đâu. Con đấy giờ thì chịu rồi. Bây giờ anh ơi chưa bắt được. Mẹ nghe hấp dẫn vậy. Ngon mà. Ui con bảo tuổi tí gần chết kìa. Vãi cả đái. Ơ địt. Bây giờ làm gì với nó đây, nó ngon quá. Mà tôi sợ là nó mất. Thôi nó chả chạy đi đâu đâu mà. Anh em quay về đây anh em ơi. Con cano ở dưới chân tôi này. Uầy, con này đẹp thế nhở, nhìn mà thích. Nó chết mất một con ấy của mình kìa. Không sao. Bắt thêm con Tại con này nó là con máy nên là tôi thấy nó thích ý. Chứ còn mấy con kia cũng bình được. thường thì tôi Hay không là đâu. nhưng mà đéo bắt được. Tên con này khó lắm. Bạn ơi tôi trêu chó này. Vậy nuôi con này lấy keratin này. Ở đây có con cano này. Khổ thân con lợn vừa đầu quân cho mình chết. Ôi vãi cứt. Sao con Broso kia là con Ơ lợn kìa, của mình sao lại chạy thế em ơi? Mẹ hổ báo lắm mà. Khổ
khổ nhờ, tự nhiên mất con lợn. Ôi con này nó chứa nhiều gỗ quá mà nó chết này. Ai ông nào đeo con chike đây cho tôi cái. Tôi nhét gỗ vào cái. Chứ ke đâu. Từ từ đấy, tôi đang đi tìm con đấy không ạ? Tôi đang đi tìm con farm đá về. Xung quanh mình không có con farm đá không ạ? Mà bây giờ cần con farm đá thì phải cần con chim để Chữ farm như về. này có bị gì không? À, chữ hoa hả? Thôi hỏng rồi. Này có anh em bị chữ hoa rồi. Anh Thảo chat thử xem có bị chữ hoa không? Hả? Hoa thì bỏ mẹ rồi. Anh Thảo chat xem là có bị chữ hoa không? Anh Thảo có vợ rồi làm gì có chữ hoa được không? Cái gì mà nó nhảy điên lên đấy. Nhảy như con điên. Con này Đây vừa tăng level cho nó. Con này bay lâu, con này bay lâu mà không bị ấy này, con này bay lâu mà không bị kiệt sức này, tôi bay từ lễ đến giờ rồi. Chắc là tôi phải đi kiếm con ấy đã. Con Pretalodon nào cấp cao cao tí tôi bay không này. Giờ nếu có cái ấy. Bấm gì à? Cái này cần 100. À còn 75 keratin. Ai còn keratin không? Vứt ở nhà nhiều lắm ạ. Keratin ở nhà không đủ 100 mấy đâu. Không có rồi. Không, tôi còn 20 cái thôi. 20 cái thì chắc ở nhà đủ ấy. Ở chỗ nào nhỉ? Chạy về trong tủ ấy. Sao không có? Hello anh nha. Không có rồi. Hello. Cái vừa nãy anh bấm cái gì hít sao vậy? Bấm cái gì nhỉ? Di anh ạ. Di là để gọi theo. Di là để gọi chúng nó theo. U là để À đây cho vẫn nó còn dừng. này. Đây vẫn còn con nữa này. Mình gõ chết con này chắc là ok đấy. U thì là cho chúng nó dừng lại. Ôi gì chỉ mẹ ba cái keratin. Anh ơi bấm U đi, bấm U đi, bấm U đi. Không tí nữa chúng nó không cho em bay đâu. Rồi đấy, đúng rồi. Không tí nữa chúng nó không cho em bay đâu. Bạn phát cả đống xương vào. Anh đi chơi không? Ý, hello. Đấy, em đang quắp anh đi chơi nè. Đừng Ôi, đấm, sorry. đừng đấm, đừng đấm. Sorry. Anh em ơi, hộ. Đâu rồi, mấy con kia ra đây. Ơ kìa, mấy con dở người này. Hộ tao nè. Đâu phải điều khiển nó đánh. Sao nó đánh được? Nó có nút mà, nút gì ấy. Chết mẹ, ngủ mẹ luôn. Mẹ đâu, ông toàn bắn ngủ thì vãi lìn. Bảo rất thích bắn ngủ. Thì có mỗi tên ngủ ấy không? Này, ngủ này thì ngủ này, dậy. Dậy em ơi. Đi ra đây em ơi. Đi ra cái thì tao còn Kiếp mẹ, Ui, đoàn quân nó đi. Ngủ thì ngủ này. Mẹ trâu thế nhở? Thôi nó kêu này, nghe thương vãi đái. Nhưng mà thôi, xin lỗi nhá. thôi giết nó làm gì, kệ nó được. Tôi lấy keratin, farm keratin mà. À con đấy có keratin à? Sưng mà. là kẻ sát nhất. Mẹ sẽ tốt rồi. Mẹ vã ghê vãi lìn này. Ông nào còn sẽ tốt không? Nghĩ cũng tội đấy, nhưng mà thôi kệ. Đéo đủ. Vẫn thiếu. Đây này, đầu đằng kia vẫn có này. Sát nhân bảo. Đâu anh? Sát nhân. Đúng rồi. Anh Thảo chưa gì level 43 rồi đấy thầy. Đâu? Anh level ở đâu? Chuột 43. Anh Tôi Thảo 43. đâu ấy nhỉ? Anh Thảo chạy linh tinh bây giờ không nhìn thấy anh Thảo đâu. Đây giờ tôi lên 44 này. Wait đi. 19. Tôi 53 rồi. 100 là hết. Rồi 60 rồi, bây giờ còn 2 level nữa mà mãi còn 1 level rưỡi nữa là lên được. Thầy đang hết sức nhiệt tình chế các ông kiếm cho tôi nhiều đá với cả gỗ về đây cái. Đá thôi, gỗ không cần. Đá để mang con Anki về. Hả?
Toàn là Đà Lạt. Gió thôi vi vô nắng qua ô cửa sổ trời bút cao. Đây đây để tôi mang con Anki 94 này về. Thì nữa anh em mình làm cái bẫy xong rồi bắt mẹ con kia lại. Bắt là con alpha lại anh bắn chết phụ hiếp dân chết đi. Bẫy đây ông, nhưng mà con Alpha nó có đến được đây không chuyện. Đây ông chạy về đây đi, tôi lấy đá. Có thỉnh thoảng có cục đá nó lỗi ấy. Cháu nó farm cục đá bay tít lên rời rồi. Để chạy. Đấy ông đứng đấy là được. Đây có hai con này, một con chừa gỗ, Con này tôi đang đi kiếm thêm đây. hơi ít. Đây tôi còn một cấp nữa là được. Anh đầy. Với cả hút cần hưng phấn. Tên anh Thảo ngày xưa hay đặt cho con này. Sao mấy con này nó không ấy nữa nhỉ? Nó không bắn. Lại ngủ rồi. Anh ơi còn một con nữa thôi, một cái nữa thôi là anh em ta chế được rồi. Cái gì? Chế cưỡi đại bàng. Cần gì, cần beta hay là cần đá là? Đây cần đá. Ây sao bạn đánh tôi? Đó đó. Nếu là đập đá thôi. Tao đánh con này mà. Bạn đánh con Pretalodon đấy mà. Nó vừa. Lại văn. Thật mà, bạn ra mà xem con Pretalodon nó bị mất máu kìa. Đâu? Anh em kia vừa chat văn. Tôi bảo bạn văn đâu. Đúng mà. Rồi thiếu hai với Finber nữa. Con chim của Bảo bị ấy, con chim của Bảo bị con này nó chặn. Tôi phải đi kiếm con chim. Con này 22 à? Mày có sắp chết rồi, có cái thịt đâu rồi. Anh về nhà anh. Về Tôi nhà có có bắn đúng súng lửa. không này? Hai Mình nên chế được Finber. súng về này. Chế được rồi mà. An kilo này. Súng ống thì có cả giảm thanh mới kinh. Bắn nhau. Bố đời vậy. Im lặng à? Bố đời vậy Lin. Súng có cả giảm thanh không ạ? Đi chạy. 2. Ném mẹ vào đây. Keratin. Còn nửa level nữa thôi anh em ơi. Cố gắng tìm đá về cho tôi đi. Finber. Không có đá, không thế. Ui rồi mê tô trong đây đây thì không. Chắc phải xây thêm một cái lò nữa không ạ? Mê tổ nhiều mà, tôi về tôi mang cho một đống mê tổ không ạ? Đồ nhiều lắm. Để anh em lại chế tiếp. Chế mê tô để lên level nào. Con này 22. Đó lúc này với cả ra này. Thôi, Tôi phải đi tìm một con thằn lằn sấm của riêng tôi mới được. Để trong lúc chế ông đi tìm đi. Ông có thích, Bảo có thích cái không? Tôi phải mẹ làm nó mang tiếng, không làm có ăn. Bảo có thích soi level không? Tôi vứt cho cái ống nhỏ. Tôi có đấy rồi, tôi có ống nhòm mà. Lần trước ông Sắm đá đây. phải kiểm tra xem bọn nào là vừa cao cao tí. Con này 53 được này. Làm bang bắt phát là lên 7 mấy đấy. Địt mẹ một phát xuống luôn. Cái nỏ bắn mạnh đúng không? Mẹ một phát đầu đi luôn, xuống luôn. Ngáy kho kho luôn. Này, thịt này. treo thằng này Đấy. xuống đây nhá. Cho mày thịt. Đấy, cho mày thịt. Ừ. Thịt này, thịt này, Chết thì thôi Thịt này. nhá. Chết thì lại thịt support này. Yên này, đấy, vứt yên sẵn luôn cho mày. Chưa tỉnh nhưng mà cứ cho yên thôi. Ông lên cấp à? Rủ team đi săn trứng rồng đi chuột ơi. Trứng rồng kìa anh em. Đi đã khỏe. Tầm này mẹ còn đến đại bàng nó chưa cưỡi được. Săn làm gì?
Bay bằng con gì để săn? Không nên hấp tấp anh em ạ. Em toàn xui trẻ con ăn cướp. Mẹ con này cái gáy kho kho luôn. Nacoberry. Ơ sao bây giờ có cả mẹ tên ấy luôn này. Tên đấy tên gì? Tên của những cái item nó đè lên cái ấy đấy, cái item đấy đây. À. Vậy để tôi xây Sao lại thế nhỉ? cái tường. Hết mẹ Naco rồi. Ở nhà còn Naco không? Nacoberry. Naco đầy, ông đi kiếm tí là được mà. Tôi nhặt toàn được 1-2 quả không? Đéo hiểu kiểu gì. Toàn 1-2 quả này. Một hai quả ông gì, ông chạy về ông lấy con chi ke, ông đi ông hút một lúc thì có bao ra đầy. Yeah. Ông nhặt làm gì, chứ cái bất công ra. Con này lâu thế. Rồi, được. Con này stamina trâu vãi. Cái con level 90 stamina đỉnh vãi cấp rồi. Ồ ngon rồi, có anh em về đây, có đại bàng chơi rồi. Rồi. Xin luôn con Agent Tavis này. Đặt tên luôn. Con này chở cả ấy này, chở cả đặt tên luôn. Agent Bắt được con khác được. Tavis. Ọp chuột. Đấy. Trời. Mấy cái đồ này thì ném ra chứ để đây làm gì cho nó nặng. Stamina này, weight này. Cộng stamina nhá. Ui, cộng stamina nó. Mấy con đấy thì cộng stamina thôi, cần gì cộng cái khác. Ui, 1.300 stamina. Bay đéo bao giờ mới hết. Da này, spoil meat này. Bỏ bớt thịt thôi, có thịt thôi, cái này đây. Ui. Cộng thêm mình cộng cái gì được nhỉ? Ôi làm được cả cánh này anh em ơi, có cánh này. Melee damage, cộng melee damage thì có đang tăng được đam của cái nỏ Nhưng mà ông ơi, cái con này nó đòi 150 chi tin, lấy đéo được chi tin. chi tin á? Để tôi đi farm vậy. Đừng ăn này nữa đi, anh em đi săn chi tin đi. Rồi để tôi đi săn. Đi đâu rồi? Bọn đâu rồi? Đi. Kéo mấy con đại bàng này đi trở về một thể luôn. Đi anh em về tập hợp ở nhà nhá, đi săn chi tin nhá. Sao mà bây giờ cái item của tôi nó hiện ấy lên hết lên này. Nó hiện hết cái tên đè lên này. À, ông đi điểm virus rồi đấy. Thế à, chết mẹ rồi. Điểm virus nặng rồi. Phải đem máy ra ngoài rửa ngay. Quả trắng này để có gì giải độc. Spoil meat này. Flint ném hết đây này. Crystal này chế bằng cái gì đấy? Crypto á, crypto cần gì phải chế. Dùng ống nhòm xem máu với level ấy không cần đến gần. Thế à? Ok anh em về chưa? À nhỉ. Chuột đây rồi. Còn ông nào nữa nhỉ? Ông Quốc Anh về đây. Mẹ. Mấy con này chậm lắm, thôi cho ở nhà. Cho mấy con đại bàng chở được nhiều đi thôi. Còn mấy con này chở được ít thì cho ở nhà. Ông Quốc Anh đâu rồi? Rồi, còn Petanodon đâu?
Cô anh ơi về đây cô anh. Ủa, ông kia đâu rồi? Hình như nhà mất điện rồi chuột ạ. Ông bạn của ông không thấy đâu nữa rồi. Alo? Ờ, Ở đây. ao mẹ rồi. Thấy ao rồi. Xem nào, check tin nhắn có khi thấy. Hay nhà mất điện rồi. Chắc là Không người thấy yêu tin nhắn. vào rút dây, người yêu vào rút dây mạng rồi. Có người yêu nữa đâu. Ông cũng phải bảo là chắc thế chứ. Ừ, ừ. Khổ. Tin đồn lan ra thì lại. Đâu nhỉ? Con ấy của mình đâu rồi nhỉ? Con ấy mình vừa bắn bay đâu mẹ đâu á? Paritalo em ơi. Sao bây giờ lại thành con Chike này? Đấy, bắn con tôi hay ông không canh nó lại mất rồi. Phải tỉnh mẹ rồi. Alo, anh em có nghe thấy gì không? Có. Thế ông vừa đi đâu ấy? Nhà tôi vừa bị mất mạng. Tưởng Quay lại là tôi đi. tưởng là mẹ ganh. Không. Đây. Không biết là do anh Viettel bóp hay là do hộp Ok. mạng nhà tôi thôi. Hay là do hộp mạng nhà tôi nó reset định kỳ. Chắc là mọi khi tầm giờ này là đau virus đúng không? Làm gì có, giờ này tôi toàn chơi game với anh em nên làm gì virus vi giảng gì đâu. Tôi cũng không bị cắp lóc mà. Nguy hiểm. Tôi không màn hình xanh không cắp lóc không ạ. Ok, để tôi xem chế được cái gì tôi chế. Mẹ, nó sẽ bị mất mẹ con ấy rồi. Vừa về lấy húc đi tìm. À đây. Để nó giục mẹ vào trong này. Thế mẹ ảo thế nhỉ? Được chưa? Ô sao nó không vào được nhỉ? Vào được chưa? Chưa Hãy mà. đợi tí. Inventory. Được rồi, ngon rồi. Equip vào cho được nó. Không được không ạ? Nó ghi là gì? Nó không ghi gì cả, nó không vào session luôn. Thế có khi là mạng của ông nó hơi lắc đợi tí Đấy. để tôi mời lại Từ nhá. để tôi vào lại, từ để tôi thoát ra vào lại phát. Đấy. Biểu hiện rồi. Thế bạn chat thử xem là có bị vết hoa không? Để tôi chat thử nhé. Mẹ nghi lắm. Sao lại following Peratolodon? Chắc là tôi đeo đồ kìa các ông. Thôi toàn rồi. Lần rồi. Mà tôi đi. Bảo sao? Bảo sao mẹ giếm virus rồi. Rồi ok. Yeah. Pteralodon. Ốc chuột. Đấy. Nó đơn hình Cho ảnh nó- là chắc là nó đang Ôi, đơn hình chuột ảnh à? một lúc là vào rồi. Rồi. Bây giờ đi farm ấy. Đây, thấy rồi. Con này bây giờ kiếm cái gì farm là được ấy nhất? Là Cái gì? Chuyến này bay hơi xa đấy, các ông để ý nhá. Mẹ tôi đây tôi chăn con này á. Bù láo này. Toang rồi. Em mày làm sao? Mày làm sao? Con này nó không động được vào khủng long của mình nữa chuột ạ. Con Chike nó húc mẹ bật ra, đéo làm gì được. Xong rồi chỉ lăn ra chết thôi. Vào được rồi không? Không được không ạ? đá này ông ơi. Có đá này. Ai mẹ, vãi lín. Châu bò đánh rồi mỗi chết. Mẹ nó vả mình nhá vãi cả đái. Ồ sao con này lại 11 thế này? Con Tôi của kiếm keratin mà. À, time out rồi không ạ? Request time out à? Thế để tôi thoát server ra nhá. Xong rồi tôi mời lại nhá. Không, thử đi. Sao lại chết nhỉ tự nhiên này? Bảo out ra đi. Quả đi vào lòng người. Again. David 2. Được chưa? Bảo out ra nhá. Đây để tôi ao. Out ra đi không lại đơ máy.
Được chưa, bảo ông ao ra đi. Ao rồi đấy. Anh Thảo ơi. Anh Thảo ơi. Thảo đi có việc rồi, anh Thảo cho máy đi có việc rồi, kệ đi. Tí nữa nó ao ra nó khác, tí nữa anh ấy khác vào lại được mà. Về tôi ao ra tôi tắt nó hẳn đi tôi vào lại đó. Ở đây là chứng tỏ là mạng bị sida rồi. Trời đang vui. Tổ sư. Với cả màn hình xanh. Vì vấn đề điện đóm và Windows. Ai màn hình xanh cơ? Một ông một ông trong câu lạc bộ tiếng Anh mà ạ. Hay là màn hình xanh do xem cái nhiều quá rồi, do xem XX nhiều quá rồi. Tôi không biết. Ô, vách cả Lin. Đừng quên độc lập trước khi vào group. Nội quy chung có mấy điều, với cả 5 điều bác Hồ dạy. Màn hình xanh thì chỉ có bạn Này chung thì 5 thôi, điều bác Hồ dạy này. ví dụ 5 điều bác Hồ dạy. Anh em cứ trả lời hẳn hoi là mình duyệt ngay, mà anh em cứ trả vớ vá vớ vẩn. 5 điều bác Hồ dạy thì có sao đâu mà. Không, hỏi nội quy chung là gì? Hỏi nội quy chung là gì? 5 điều bác Hồ dạy với cả đấy. Bây giờ nhiều đứa học sinh còn đéo biết 5 điều bác Hồ dạy cái gì đâu. Bây giờ chúng nó toàn cái gì chúng nó chém gió với trưởng ra, chúng nó còn không thuộc. Ngày xưa mình phải thuộc lau bài đấy thì mới được đi học. Thật, ngày xưa anh em mình đến lớp cô giáo kiểm tra. Group gì vậy? Group Oni. À, tôi vừa tạo cái group đấy. Đấy tôi mời lại nhá. Anh em vô có gì đấy. Có gì mất nên group Only á. Only thì anh em tìm Oxygen Việt Nam là ra mà. Oxygen nó group Việt Nam. Thế group của Bảo là gì? Giao lưu cùng ấy, giao lưu chém gió cùng chuột. Giao lưu chém gió cùng chuột. Nay tôi vừa tạo xong ấy, có mấy ông vào rồi đấy. Có chục ông, khoảng chục ông vào rồi. Tôi chạy vào. Đây gì? Thì thoảng tạo mấy cái post ngồi mẹ kiểu đàm đạo. Bạn này tôi không được viết thêm lời nhắn vào à? Tôi nhắn gì? Anh em vào được chưa? Anh em vào được chưa? Tôi vào được rồi. Tôi xin Vào vào được chưa? group của bạn nhé. Tôi xin vào group của bạn về để cho tôi trả lời câu hỏi hoặc làm gì đó. Ví dụ như là Bảo hay thường gọi là gì thì tôi sẽ để là báo chó chẳng hạn đấy. Đờ mở bạn. Thành phần này là không thể để cho vào được. Cho vào toang mẹ group nữa. Tôi lại biến được cả group viết hết cắp lóc bây giờ. lây nhiễm phải không? Con này cộng cứ stamina thôi. Ok chưa? Anh em ok chưa? Ok rồi. Rồi nhá. Tôi có nhiều metal ấy ông ạ. Ông chạy về đi nhanh anh em đi kiếm chi tin để còn xây ấy nào. Đây. Tôi có khoảng 240 metal với cả 300-400. Anh em mình lôi cái đống đại bàng này đi, mẹ có mà thà đầy metal về còn vác cái con. Cả mình cứ tưởng con có con này mày lại dám vào đây mày bù láo với anh em chúng tao à? Lại thích nhờn. Anh em giết nó. Anh em nhậu nó. Nhậu nó ngay. Anh em nhậu nó nào đi ra ái rồi bù láo này. Thuần hóa luôn. Con đấy đang đẹp, thuần hóa luôn. Thuần hóa cái gì? Không cần đâu. Địt mẹ vãi luôn nhanh đấy. Bay màu mẹ luôn. Đống này nó lao vào nó nhậu nhanh. Bạn nhìn con sợi chi kia không bảo không làm mà muốn có ăn nó phang cho một phát thì đi hết. Ông ơi đây đá đây. Đá ở trong con Ankilo 95 nhá. Rồi thôi bây giờ anh em mình đi luôn thôi, không cần phải ấy đâu. Đâu có chim đâu. Anh em mình bây giờ phải farm city đúng không? Pet của chị em xuống đây, em ơi. Ông ơi làm thế nào để chế được cái ấy đấy, cái nỏ ấy. Bây giờ phải cộng ấy trước đúng không? Phải cộng cái nỏ. Cái nỏ là cấp bao từ để tôi tìm. Đây để tôi tìm lại cho cộng nỏ là dòng 25, dòng level 25. Cạnh cái pike, cạnh cái giáo ấy. Pike, tôi cộng rồi mà nhỉ? Thì đây ông vào access, xong ông vào ranked weapon,
Ranged. Weapon này, Ranged. Ren này, ở đây rồi. Đấy, ông chế đi. Tôi chế thêm một cái nỏ, tôi bắn 2 cái, một cái là không không ngủ, một cái là ngủ, chứ không thì mẹ bắn nó cứ ngủ thôi mẹ. Tức nãy giờ ông không ấy à? Không chế hai loại đấy à? Ông Tự- cứ cho có mỗi loại thôi gì? Không, tức là tôi chỉ có một cái nỏ thôi, mỗi lần bắn thì nó cũng hơi mất, À đây. Tôi có. nó tôi cũng có- hơi bất tiện. Tôi trả gai về này. Đây tôi có gai. Đấy. Thách tôi nhiều lắm. Thách để đâu được nhỉ? Thách bên. Đây, để này tôi là- chế mấy bộ quần áo xịn xịn tí. Chế mấy bộ quần áo ngon. Tôi phải repair good với stone này. Cái pet này tốn thế. Ui, tôi chế quả súng không ạ? Súng nhưng mà súng nó có đạn. Lại phải chế đạn cơ. Ôi mẹ, 2 quả nỏ, một quả nỏ đam, một quả nỏ ấy. Ông cầm nhiều thì nó sẽ bị nặng thôi. Ông cầm một cái cung thì nó sẽ nhẹ hơn. Ở đây để tôi lấy cái mũ này tôi xài. Nặng mấy đâu, có 74 này, 2 cái là mỗi cái là bao nhiêu? Mỗi cái 10 cân. Thằng của 20 tôi vừa cân. chạy nhanh mà sợ Mấy tao khoảng, tao quá lì. 100 cái tên thì khoảng 20 cân nữa. Nói chung là cũng không ấy lắm. Flynn chắc có Rồi nhá. ném luôn nhà đi. Từ từ ông Mai ơi, tôi anh về em mình sẽ bắt đầu đi nhá. Mai anh em tôi tí để tôi về tôi repair lại cái ấy, tôi repair lại cái lò đấy. Hay. Hay. Này từ từ để tôi repair nhá. cho mày ra đằng này hả con này? Mày ra đằng này này. Và chặt nó luôn. Lại nhậu à? Nhậu luôn. Ác thế, Đá ở đây. sát Đá ở nhân. đây nhiều lắm ông ơi. Chấp nhận thế. Tôi về kiếm thịt về cho ông ăn đấy. Thiếu cần, tôi nhiều thịt lắm rồi. Đấy. Bây giờ đủ lông đủ cánh rồi là bật đấy. Đủ lông đủ cánh rồi là nó bảo nó đéo cân. À. Sau đuổi riêng ra một cái chive khác. Sau đuổi ngay cái chi bè khác. Lên 80, con này 80 này. Bây giờ làm nào lên lên cấp con này nhanh nhỉ? Đi farm không? Đi farm giết người các thứ. Cho nó solo ấy. Ừ. Bây giờ cho nó đi mổ ấy nhỉ? Cho đi mổ. Anh em cầm theo ít ấy đi được. Narcotic đi. Tôi phải lấy narcotic đi chứ. Tôi Cầm narcotic cầm đi để theo vào narcotic đi. tem tủng các thứ. Tôi đi mổ ấy này. Để mà tôi bắn hết cái narcotic rồi, phải cái đáy. Hết cả tên ấy ạ. Trong này narcotic cũng hết rồi. Ô, ông nào cho toàn flin vào đây thế? Và tôi để tôi chế thuốc nổ ấy. Kiểu đá là cho vào chế thuốc nổ. Ông chuột đây. Ông đi đâu rồi? Tôi đang đi farm không ạ? À, thế thì ông Đang đi cày cấp con này. ông chế cái đôi vàng vàng ấy đi. Ông nhìn thấy cái vàng vàng đấy không? Vàng nào? Ông có chế ông vào trong cái cối này ông có thấy là nó có cái vàng vàng ghi là cái gì nhỉ? Sa power à, sắc power đấy. Ông có thấy không? Nó từ pin cả đá nó chế thành ấy. Tôi chưa cộng. Thế thì cộng vào đi, xong rồi ông ra lấy đá ông chế cho nó vừa anh em vừa đi nó vừa lên cấp. Gunpowder à? Không, cái vàng vàng ấy, ngay gần Spark- đầu ấy. Spark powder gì? Đúng rồi đấy. Xong rồi ông vào ông chế. Option, Chế cái đây. Anh em Đây, mình về là vừa. behavior. Cho nó lên nhanh lên level ấy. Thiếu stone với flin không ạ? Đấy thì ông cái nào có một cái đầy thì ông vào ông chế Có đi. đây để tôi mang Chuột stone. trời sáng thì nhớ về nhá. Ừ. Anh em nhắm keratin đấy. Trong lúc đấy thì anh em chế mấy cái Ăn hại. Tôi đang đi farm con này cho nó lên cấp. con bạc tuổi tí kính vãi. Ông bảo tuổi tí là con tem sau, con đấy cũng khỏe lắm nhìn. Con đấy cũng khỏe. Cái con chike là nó ngon một cái là nó húc ấy, mình căn đam chuẩn ấy, húc một phát là nó bắn ra ngoài hết, nó chả đánh được con chike mình. Đang đi cày cấp có cách nào ấy, chỉ đánh nhau thôi đúng không? Chỉ đánh nhau nó mới lên đúng không? Đánh nhau hoặc là farm, nhưng mà con đấy có farm làm gì không? Con đấy chỉ cho đánh nhau thôi. Tối vãi lìn Tôi thôi. làm nhiều nhá, tôi làm hết cái Bây đấy giờ thì thôi nhá. người ta farm thì người ta chỉ farm những cái con chiến, ví dụ như con T-Rex, cái con gì farm nó mới nhanh. Ông farm mấy con đấy đánh một con một thì đánh đéo thì bao giờ.
cả về sau còn đéo dùng để làm gì cơ. Thế thôi bỏ đi, về nhà đi. Nên cấp rồi, nên được 2 cấp. Tôi bây giờ stamina với cả move speed nó là biển cả Trước luôn. tiên thì nó vẫn ấy mà, trước tiên thì nó vẫn cần cho việc di chuyển mà, con này nó vẫn cần cho việc di chuyển. Nhưng mà ít nữa thì ông Tam ông lên đại bàng, ông Tam có phải hơn không? Lên lại bàng farm nó ngon. Rồi, anh em đã xí hết rồi à? Thế tôi lấy con nào đấy? Ông cứ bay tạm bằng cái Con mà chưa hết đâu. Đây thế để tôi lấy con Pate. Con Pate của tôi 90 ngon vãi liền. Đấy có con te đây, còn lo gì, Qua là- con te chẳng qua nó hơi chậm một tí nhưng mà được cái nó bay nhanh hơn. Nó không Ôi, nghe nó phí không nhá. Đây còn một con mà, con Argentavit này. Nhưng mà cấp 11. level hơi thấp. Sau tôi tên con khác không ạ? Thôi để kiếm con khác. Level nó hơi thấp một tí. Ok chưa anh em đi nhá. Từ từ đã, tôi cất bớt đồ trong này đi. Đây Tôi con này với của tôi chuột đây. là phải cưỡi 2 con Prelodon cấp 7 mấy đấy. Có mỗi con này của tôi là sống sót sau cuộc chiến. Của chuột 82 rồi của tôi 90. Chả khác nhau là mấy. Kéo theo mấy con này đi, mấy con này có quay này kéo theo. Tôi chỉ cần kéo 2 con ấy thôi, 2 con đại bàng như là đẹp rồi, không cần kéo Đây, nhiều đâu. đây. Đi rồi. Đại bàng, mấy con đại bàng này tôi cộng hết vào ấy rồi. Cộng hết vào stamina. Ông chuột về chưa? Ông chuột về chưa? Đây này, bay trước rồi. Ok. Nhanh lên. Con này của tôi stamina 600 rồi. Tôi mới 400. Từ từ anh em không biết đường này đi gì. Để tôi xem nào. Ui. Tọa độ là 20 30 nhá. Hoặc là 25 35, cứ thế mà bay đến. Không phải chơi nhau đâu. 25 35. Mẹ Ok. phi nhanh vậy. Cứ 25 35 mà bay. Đi lấy cái nỏ An Dương Vương. Cái nỏ tôi ấy rồi. Có nỏ rồi mà. Cái nỏ An Dương Vương ở ấy cơ, cái nỏ An Dương Vương ở trong hang của The Forest cơ. Đấy là Ông dập chết mấy con đệ của bạn ông xem bạn ông phản ứng thế nào. Ôi mẹ, đợt trước dập rồi đấy, không thấy à? đợt trước dòng con chi keo của tôi quạo vãi lìn rồi đấy các bạn. Từ từ nghỉ cái đã. Ý bay ra giữa sông thì đáp xuống thì đúng ăn cứt. Hai cầm mập nó lên nó chào hỏi thì thôi. Tôi nghỉ tí xong tôi ra chỗ tí xong tí tôi ra chỗ các ông sau. Từ 25 35 nhá. Ok. Tôi ra chỗ Tiện ấy luôn vậy, tiện đánh dấu luôn. Con này ra đây làm gì này? Ok, con dở người này. Cái con này tôi vừa cộng mà được phết đấy chứ. Con level 63 này bay là cũng khủng đấy, không phải đùa đâu. Cho mày ăn thêm ít nữa. Tôi vừa bay vừa phải chờ bọn đại bàng này. Mà hình như là mình không tự giết được ấy của con mình đúng không? Không tự giết được khủng long của mình ý. Giết được chứ. Được á? Cứ sao ông chém là nó chết cái gì đâu. Tưởng là miễn đam của mình. Anh em bay từ đấy chưa? Tôi cứ đến chỗ ông ấy. 300 mét này. Sắp đến chỗ của ông rồi. Để ý cái thanh lực nhá. Ông đang trên này nghỉ à? Đâu? Tôi đang cố gắng bay ra cái mỏm núi rồi tôi nghỉ. Đây ông ấy đây. Phải không? Đấy. Đâu ông đâu? Tôi không nhìn thấy ông mà ông nhìn thấy tôi. Đây. Phải chưa? Thế đang đứng đây làm gì đây này? Trên mỏm đá này. Thế à? Đấy mẹ em. Ở đây có ít đại bàng nữa này. Ở đây có mấy con đại bàng nữa này. Thế ông đang làm gì ở đây? Mẹ mấy con đại bàng kia bay nhanh quá nó lạc mẹ rồi. Để quay lại đón mấy con đại bàng. Mấy con đại bàng đâu rồi? What the fuck? What the hot. Nóng kìa.
Water nóng. Nóng không ơi? Mấy con đại bàng đâu rồi, nó lag à? Không thấy đại bàng nhà mình đâu rồi? Bành sau đấy. Có ổng nạc mà Đại mẹ. bàng có bay được sau à? Thế đây mẹ. Ở đây. Ôi, khổ. Mày cứ Đi thì cứ đi đi mẹ. Lú vậy. ở đây để tôi phải hạ xuống đã. Khổ, tôi bay nhanh quá, bọn đại bàng nó đéo thấy. Ngồi nghỉ tí. Đây có metal này. Có cả mấy cục ấy đấy. Có cả mấy cục cứt Rồi, này. ok. Đi tiếp đi. Mình phải bay từ từ với được bọn đại bàng này, đéo sắp kịp. Chỗ này đang bị nóng này. Nóng thì làm sao? Cởi đồ ra, cởi bớt đồ ra. Ui dồi, con T-Rex ở dưới nhá. Anh em đừng có đậu xuống là nó thơm ấy. Đâu, T-Rex đâu? Nó rất là nhiều ở ngay dưới này. Cúi xuống cẩn thận toi. Đây, đậu đây nghỉ đã. Ui, đi vãi cả cứt ạ. Vừa vừa ấy xong hai con bao sư tử lao đến ạ. Ui, tí là chảy. Đây rồi ông ơi. Ông đâu rồi? Từ từ đã. Đang hết sức rồi. Mai lìn đấy, anh Việt theo anh cứ bóp như này. Tôi có khi là tôi không chơi được nữa rồi. Ê, 15 phút anh bóp cho một phát. Anh giật à? Và lại bạn. Nó lại đuổi bạn ạ. À, ông ạ, nó cứ kiểu Ao ra như rồi nào à? nhỉ? Đã bị ao à? Nó cứ bị mất mạng ấy, cứ 15 phút nó mất mạng một lần ấy, nên thôi các anh em cứ chơi đi. Tôi làm ấy vậy, tôi làm khán giả vậy. Đâu rồi ông, đâu rồi? Đây, ông thấy tôi không? Thấy tên nhưng không biết có phải ông hay lát. Đang đứng im đúng không? Đúng rồi. Đây đến chỗ rồi, đến chỗ này là đúng rồi. Đây phải đứng đây không? Đây à? Thế mấy con kia của ông đâu? Mẹ con này dám là chơi khủng long tàu à? Dám là chơi khủng long tàu à? Chết cha mày. Khiếp mẹ nóng thế này mặc thế này. Đéo đâu rồi? Ông phải cởi thêm. Lại lag rồi, vãi lìn ông bay mẹ sang tận bên kia. Đâu, ông đâu? Nghìn mét mẹ rồi lag, ông đứng đây vãi cả lìn. Thế mà vẫn huýt sáo được. Đấy, tôi đang huýt sáo để cho chúng nó ngồi xuống, nó đậu xuống mà. Lag. Ông Mạnh cách ông bảo 800-900 mét cơ mà. Vãi lìn thật. Tôi đang ở vị trí là... đúng rồi, nó hơi lệch một tí, của tôi là 39 với cả 29. Bảo bật map lên xem nào. Đây bạn. 39, 29. Ba chín hai chín. Thế mình đi qua mẹ rồi à? Đéo phải. Để tôi xem lại nữa. 39 là cái ngang à? Nhầm 29. 29 gì nữa? 29. Nói chung ông cứ đứng im đấy rồi tôi nhìn thấy ông mà, không cần đuổi đủ đâu. Không, đây là tính là phải là 21 chứ, nhầm 21, tôi lại đọc nhầm 21 với cả 39. 21 Cách 39 mét là được rồi. Tôi nhìn thấy ông mà, ông cứ đứng im ở đấy rồi bay được ra. Đây, ok. Cần nhớ tọa độ. Nói chung là tôi đéo khoái cái map này lắm. Đéo giờ tôi check map bằng cái quyển sổ của Lin này. Rất là cùi. Cái quyển sổ đấy cũng lợi mà, cái quyển sổ đấy mở lên xong rồi đánh dấu ấy, xong sau này mình cần bay đi đâu mình nhìn theo cái đấy mình bay. Gì đây? Làm gì ở đây đây? Ông hạ xuống đi. Ông thấy mấy cái xương không? Đại bang kìa. Con đại bàng này ra cũng dâng hiến kìa. Sao sáp? Ông thấy ra chitin chưa? Rồi. Chitin không? Nhưng mà Keratin chứ không phải chitin đâu.
Bảo ơi, ông đang dùng rìu đá à? Sao không chế rìu ấy đi? Con đấy level 5 bây giờ chứ. Chết Sao không mẹ chế? rồi. Bây giờ bắn chết rồi. Con đấy 51 à? Con kia nó cắn được cái chết mẹ luôn. Chế dìu gì cơ? Sao không chiếu rìu đá với cả rìu sắt với cả sắt ở cái bàn Smith ý, cái bàn Chắc Smith. ông lại không nâng rồi. Metro Mid đây, Metro Pick đây. Đây đúng rồi, đây hai cái đấy, sao không chế đi? Ở nhà nhiều đồ mà, Ờ. chế là có hai cái đấy dùng rồi. Tại quên. Chế cả cái liềm nữa. Rao sát này để làm gì? Muối à? Ok, đi mà đánh nhau ơi. Ôi trời ơi, con hổ vào đây, mẹ, mấy con này nó vã chưa? Hỏng mẹ rồi. CB tút này. Không phải grab đâu, ông bấm vào chỉ vào đấy xem nó thiếu cái gì. Chỉ vào cái ấy, chỉ Nó vẫn thiếu đồ mà. Ở đấy thì là được đấy. Sửa lại được đấy. Ây đồ. Hello anh Thảo. Nghe nhạc kiểu gì nữa anh bật à? Bị bật rồi anh ạ, bị vừa lấy em bị anh Viettel bóp. Cái muối này làm gì đấy? Cái muối làm gì đấy? Vứt đi được, vứt đi không cần đâu. Chắc là sau này có cái để cần thôi. Nhưng mà sau cần sau. Khai thác nhanh quá hết mẹ rồi. Cởi quần áo ra đi không? Ở đây. Rồi, ra làm tí. Kiếm chỗ nào có con nhẹ. Rồi ra làm tí. Đây, Mấy anh em chơi nhá, anh đi ngủ. đây vào trong này, đấy, vào trong này cho Ok, kín. bye anh. Mai anh bắt đầu đi làm rồi à? Nhà thôi nhưng mà À, ok. Cẩn thận đừng có đi xa quá nhá, mà khủng long nó đuổi đéo chạy kịp đâu. người nhà. Bye bye anh nhá. Ngon đấy. À, Ông có bao nhiêu keratin rồi? sao mình không lấy con kia để mình cho nó lẹ lên cấp luôn nhỉ? Con nào? Con này farm không được nhiều mình chặt đâu. Ở kìa, block mẹ rồi. Bay ra rồi à? Cô bảo nhớ giật bảo à? Bây giờ à? Tôi xem bằng máy tính thì thấy thế. Keratin. Muối sao ấy? Ok, tôi đủ 1 cái, 2 cái. Rồi, ném hết muối vào luôn. Lên điện Tôi thoại. lấy về ít muối được. Đủ rồi đấy. Anh em mới đủ rồi đấy. Stamina. Cùng một nick mà vừa xem trên máy tính vừa xem trên điện thoại thì À có đây được. để tôi xây được luôn ở phiếu Fever Không, một view thôi, nó chỉ tính một view. 2 này. Như xem trên điện thoại nó mượt hơn đấy, xem trên máy tính nó bị lag. Để tôi làm tí Fever. Xem Ok. có Vãi cả 90 frame kìa. Hôm nay tôi bỏ cái kia đi phát mượt stream hẳn luôn. Trong này vẫn còn một ít xương này gõ lốt đi, đằng nào cũng đi. bơ chi tin. Ông gõ lốt đi, ông gõ lốt đi. Bơ chi tin. Sao lại có những cái khu ấy như thế này nhỉ? Chết rồi, thiếu nước rồi. Đi uống nước cái nữa. Con kia của tôi đâu rồi? À đây à? Lag quá. Sướng nhất là mẹ được bay. Mẹ, quanh đây không có nước à? Ra đây tôi cho nước này. Ra đây. Đây, Đâu rồi? đây. Mẹ nặng quá, bay chậm vách cả đai. Này, tôi vứt cái này ra ông uống nhá. Đây, ra đây. Đấy, vứt cái vào đấy. Nước tôi vừa làm ra đấy, uống cẩn thận. Sao này ựa phát đấy? Không biết. Water giáp. Cái chứ. À tôi có con này rồi. Bảo ơi, nhìn này, Bảo ơi. Cái gì vậy? Ông thấy tôi có khệ đâu. Kinh vậy, con gì đấy? Con chim. Mẹ lấy đâu ra đấy? Con này chẳng may mà mình bị rơi xuống ấy thì là nó sẽ gì nhỉ, nó sẽ Quắp mình lên. quặp mình đi. Mình còn lại ít máu. Chế được ấy chưa? Chế được ấy chưa? Con bè đấy hay đấy, cái con bè đấy ở bên phía bên kia ấy. Thiếu ít da, toàn thiếu da đúng không ạ? Đây, đang gom từng tí ra một. Thế thôi để về nhà. Đây tôi chế được rồi. Ui, đã chế được.
này cho Bảo cưỡi trước. Con của Bảo đâu rồi? Ở đây à? Đấy. Đây, nắp vào cho nhá, cưỡi sướng. Đây, tăng cho nó ít máu lên. 2000 mấy máu cho nó đỡ chết. Đấy, cưỡi thử em nào. Đấy, cưỡi chim nó sướng. Sao con này ai đánh nó máu me be bét này. Để chạy. Cho nó ăn ấy, cho nó ăn ấy để hồi Đâu? đấy, cho nó ăn thịt. Đây. Thích vờ lờ. Con này bay Ủa? không nhanh nhưng mà bay oách. Trên này có con báo hay con gì này? Ui rơi xuống rồi, nó rơi xuống rồi ông ơi, đi đây nó rơi rồi. À nó rơi mẹ hẳn xuống dưới luôn à. Có cái quả Con trứng. này nó phù vào người ông được đấy, nó kéo ông xuống được đấy. Cẩn thận. Chết. Con đấy là Sabertooth, con đấy tem xong rồi cho yên lên cưỡi phi nhanh cực. Có cái quả trứng gì đấy? Đùn được xuống không? Ông thử chỉ vào cái quả trứng đấy xem nó là quả trứng của con gì. Ui, mẹ đậu xuống ngầu nhá. Quả trứng hình như nhìn không giống À, quả trứng đâu ạ. đi Kurut. Như kiểu con đấy nó cuộn tròn này. À, cái con pham đá đấy, con pham đá đấy. Ông cắp nó về luôn, tem luôn ông ơi. Cắp về Tem luôn. nhá, tem nhá. Nhưng con này level 7. Ôi chả sao đâu, con Gắp về nhá. Cắp về nhà, cắp về nhà. Gắp về. Đây để tôi đăng chế tiếp cái yên. Ý, Mày thế chứ. này, Có. cái con này sao nó cứ cuộn tròn này. Ông sợ sợ nó nó cuộn. thì là nó sẽ ấy đấy. Ấy, Chim ỉa cục to thế. vướng quá. Ông quắp nó chưa à? Quắp nó về đây à? Đây này, đây Thế này. ông khi nào về ông quắp nó về thôi. Về đến nhà thì thả ra. Tại nó chả đánh mình đâu mà. Nó bò kìa. Thiếu ra. Ui, con đại bàng ui. Đâu đây? Con đại bàng. Thôi kệ nó đi, tôi đang thiếu ra đánh nhau lúc đó chết hết mà. Con đại bàng Rồi, sao? to vãi lìn này. Đại bàng ôi trời rơi đây. Sao mày biết là tôi đang thiếu ra vậy? Mày khôn thế nhỉ? Đại bàng khôn thật. Đang Đâu rồi? thiếu ra nó chạy ra chung mình ngay được. Ui thì mẹ thiếu mất 100 da nữa. Mãi cả đái, ông có da không? Tôi không, tôi có mang theo đâu. Lúc trước khi đi tôi đã để ở nhà hết mà. Ui con này có tên này. Thích thế nhờ, mẹ có đại bàng cưỡi thích thế nhờ. À đây có con này có 50 da này. Đâu con nào đưa tôi. Này. Này, Đấy, bứt ra. đấy. Cho luôn cục cứt này, đấy. Thôi cứt thì thôi nhường ông, tôi không cần. Ảo quá đi vứt thôi. À vứt giả tôi cái ấy đây. Đá gì? Giả cái cốc Nước, đây. đây nước này, đấy. Ít Đấy, nhờ. đi đây, Có còn mỗi đấy. cốc Thôi nước, em đi đi. mỗi cốc nước cũng sắn quẩy mẹ. Đưa giả đây ông có không? Ông bày đặt. Thôi anh em đi về đi. Thôi tôi quắp con này về. Quắp vào đây về đi. Rồi, đi về em ơi. Này hình như quắp được 2 con đúng không? Nhỉ? Ông quắp được một con rồi. Con được con đúng không? Đi về đi. Đi đằng Con nào nhỉ? con này stamina thì trâu vãi lìn luôn. Đây đi đằng này. Con này mẹ tôi phải Ông con này tôi phải tem cho nó đàng hoàng. Con này tôi phải mẹ. Ôi chết mẹ nhầm. thả xuống à? Không phải tôi ấn chuột trái nổ ánh. Cắn nó à? Ừ. Con stamina của ông bay một mạch về đến nhà chắc đéo hết được. Ôi có con bọ cạp. Làm tí chi tin không? Hai con đang cắn nhau kìa. Nhưng mà sợ rơi xuống mẹ có con khủng long to là cắn mình ấy. Thôi, Ngại về mỗi đoạn đấy thôi. về đi. Thôi đi về nhá. Mình thiếu đéo về chi nữa đâu mà. Chi tin với Mai- kitin đúng không? Giống nhau đâu. Nó như nhau mà. Keratin hay là chitin thế là một. Từ từ nhá, để tôi phải hạ xuống rồi. Tìm chỗ nào mà hạ xuống bây giờ đi. Ra chỗ này này, ra chỗ ngoài này nó ấy này. Đây. Chỗ bờ biển ấy. Đây sợ đéo bay được đến đấy. Đây tôi cố gắng tôi hạ cánh xuống cái mỏm này. Đây xuống đây, được xuống đây không có con nào. Vừa đẹp.
Xuống đây cũng ok này, nên tôi nghỉ luôn. Mấy cái bọn kia để chạy. Cẩn thận ông nghỉ, ông thả con kia nó rơi xuống lại bò mẹ đi mất. Rồi đi, anh em đi đi. Đây, bay qua cái hồ kia là được. Con này Ôi, có con đấy nó đang cắn con khủng long cổ dài kìa. địt mẹ ỉa thì bắt cái đái. Đang bay nó còn ỉa phát đúng không? Đây, bay ra cái đảo trước mặt nhá. Tôi quắp lại con này nữa. Đấy, ông quắp đi, tôi bay ra đây tôi nghỉ. Ok. Mẹ cứ thi thoảng bấm nhầm vào cái nút đấy. Nút đấm đấm. Xỉa nó cái à? Mẹ khổ thân. Khổ thân vậy đấy. Xỉa mất 2 phát rồi. Khổ đỡ chịu được. Con này hiền nó, mình đánh nó cũng không đánh lại nó. Có, nó đánh lại đấy nhưng mà nó chạy chậm lắm. Nó giống như cái con gì mà ở nhà mình nhá. Stego. Stego ở nhà mình ấy. Có con chim màu đỏ đỏ kìa. Sao anh em ra bắt? Ui, có con Megalodon kìa. Đéo biết có bay được kịp đến kia không? Mà chắc bay được, bay tốt. Rồi cứ bay thằng đây nghỉ đã. Ôi, bắt con chim này ông ơi. Con chim đỏ đỏ này, hồng hạc à? Khốn thế nó bay mẹ trong rừng rồi. Khốn như cháy. Lại ỉa. Bay về nhà nhanh không mất nước ông ơi. Tôi còn được cây nước. Đây nhà mình trước mặt đây rồi. Bay phát là sang. Đang vào săn pizza là tôi làm được con đại bàng. Ra trong nhà đầy. Ra thì mình kiểu gì. Lại ỉa. Này, con ấy này, tên đi. Mình có cắt được mấy con ấy khác không nhỉ? Con ấy khác là con gì? Có. Mấy con khủng long khác ấy. Mấy con khủng long. Có. Thử cắp con này xem nào. Ui, mẹ cắp được luôn ạ, mấy cái lìn. Ném mẹ ra giữa biển này. Biển đâu ấy ăn à? Cá bắp ăn à? Cút xuống. Ui, nó lại bơi vào. Hay phết. Đây, thiếu đây không ạ? Mình là thiếu mất một ít keratin. Tôi xem là trong này còn không. Đấy tôi vứt hết ở trong mấy con kia rồi. Thì tôi lấy hết từ trong đấy ra rồi. Con này chắc là cứ cộng stamina thôi nhỉ. Mover speed thì con này đéo tăng được. Nó không cho tăng mover speed. Hay là cứ tăng heo nhỉ? Không biết cái muối này về để làm gì. Tăng heo cho nó trâu. Ui, con này cộng một phát heo mẹ 600 máu. Cứ tăng cả vào heo nữa để cho nó khỏi bị chết nhanh ấy. Mà con này nhá, con này nó hay cái chỗ là ông nhìn cái hòm đồ của nó ấy. Ông còn sửa được mấy các thứ ở trên này luôn ấy. Lợi vãi cứt ra. Ông còn chế đồ được ở trên con này cơ mà.
ông con của ông mà mất máu ấy thì ông phải cho nó ăn đồ để cho nó lên nhá. Ờ. Cho nó ăn thịt để cho nó đầy máu của nó lên. Đây tôi đang cho nó ăn thịt để nó nhiều máu lên. Tưởng nó tự ăn mà con nào đang kết đôi này. Con nào đang kết đôi với con của mình này. Ôi đây. Ấn phím nào để cho nó... Giữ E. Không phải, E và cái miếng thịt ở bên người nó. ấn cái phím nào để nó mất cái chữ ở trong cái item ấy, nó cứ có cái chữ nó che mấy cái item này. Khó chịu rất. Item á. Nó che cái item. À tôi chế luôn cái metal pick. Tôi đã biết là cái chữ là cái gì nhỉ? Tức là cái tên của các cái item ấy nó cứ hiện đè lên ấy. Đè lên cái... À. Ồ Tôi này. đã biết. Khổ thế đấy. Melee này. Ôi, con này level 50 mẹ quá ngon, úi xồi bay kìa. Đỉnh cao mẹ luôn. Để tôi thử gắp cái con này xem nào. À nếu gắp được. Ui mẹ, quốc chim này. Ngon thế. Ngon rồi, ngon rồi, ngon rồi. Mẹ, sắt sủng các thứ. Có tên nào bá đạo bố đời hơn không? Amor này. Súng thôi, lên đến súng thôi. Full. Ui, mẹ chế được cả đồ full này. Đồ full, đồ lông. Hair, wool. Này phải có lông. Này mình phải có lông. Để khám phá cái đống crab phải sắt nào. Đây rồi, con kiến nào ra đốt tao được không? Nhà mê đồ, cano set đồ này. Charlie Code này. Paraser. Con này chứa sướng vãi đạn nè. À ngay gần nhà mình có một cục meto đấy thấy, mình cũng để ý. Meto nhiều cũng chả điểm gì. Bây giờ nhà nhiều meto quá rồi. Lấy tí oxymidin. Thế thì chắc là tôi đi đây, tiện thể lựa ấy luôn, đập luôn con này. Đập luôn mấy con này đi. Ôi đi mẹ nó phá nhà. Con này thì cứ ấy mà quét thôi, nếu mà ông thấy cảm thấy stamina nhiều quá ấy thì ông tăng vào quét với máu cho nó trâu, em mình nó đỡ bị chết đi. Mẹ nó phá nhà kìa. Làm nào để nó đánh con này nhỉ? Mình Ông ra nhìn chữ M nhá. Xong rồi có hai cái nút dầu lớn dấu nhỏ đúng không? Chữ M trên bàn phím của ông ấy. Chữ M đấy thì có nút dấu lớn với dấu nhỏ đúng không? Thì cái dấu mà bên cạnh ngay chữ M thì là ông chỉ, ông cái mua nó sẽ có cái như kiểu cái ngắm bắn ở súng ấy. Ông chỉ vào đâu thì là khủng long nó chạy ra đấy. Còn cái dấu bên kia là ông chỉ vào con khủng long nào là cả đàn nó lao vào đánh con khủng long đấy. Dấu sang phải à? Ừ, dấu sang phải ấy là ông chỉ vào con khủng long là cả đàn nó lao vào nó đánh con khủng long đấy. Được chưa? Ở đây thấy rồi. Đấy em nó sẽ đỏ người con khủng long đấy, ông hiểu không? À hôm trước là nó bị lỗi, mẹ tôi ra đây tôi khai thác metal rồi nhưng mà cuối cùng lại đéo được. Nó lại chỉ toàn ra đá, thì hóa ra là nó bị lỗi. Ra là tôi khai thác toàn đá, tôi lại tưởng đây đéo phải metal. Mẹ, anh em ta cùng tem level nào. Ui nó quật. Ui nó đánh. Đau quá em ơi. Okay. Mẹ bắn xa như thế mà đam vẫn vậy. Nó chạy mẹ rồi. Cái này đâu có tính xa gần gì đâu không?
Xa vãi đìn mà vẫn thế. Bây giờ đang tìm cách nào farm keratin cho ông kia, mai kia ông ấy vào thì ông ấy có cái gì để dùng, cái yên để dùng. Đấy, anh em đi bắt raptor đi, để cưỡi cho sướng. Thử chơi liều quả đấy mà. I wish. Đéo là con chim mình ngu thế nhỉ. Cứt ạ, chim thì bé mà ỉa cũng cứt thì to. Cái nút đéo thì là để vứt cái con này xuống nhỉ. Giờ cộng thêm cái gì nhỉ? Mình cộng damage thì nó có tăng cái đam nỏ không? Cộng đam mà ông á? Có chứ. Nhưng mà mình đánh được bao nhiêu máu đâu mà. Bắn cái nỏ ấy. Nó có tăng đam nỏ không ấy chứ? Có chứ. Đâu rồi, con cuộn tròn đâu rồi? Quên mất không tên nó. Ông mang về xong rồi ông vứt đi đâu rồi? Rồi ném đây, bò mẹ đâu rồi? Đấy, tôi vứt ít obsidian vào đây. Quên mẹ mất, anh em nhắc giờ mới nhớ này, anh em giờ mới nhắc mới nhớ. Đéo biết mẹ bơi mẹ đâu rồi. Ông vứt nó ra giữa biển à? Đâu, ném ngay đây này. Ngay đây này. Ngay chỗ trống này. Rồi, anh em đi tìm nó vậy. Còn đấy về sau farm đá mà. Mẹ nó bò vào lùm cây thì thánh tìm. Hay là khéo lúc này đánh nhau loạn quạng chết cụ rồi. Đâu, tôi thả bên này mà. Thả bên này cơ. Ở bên nào? Bên này cơ, vì bên này cơ. Thả bên này mà. Thả bên này xong tôi mới xuống mà. Cháu biết đâu. Thả bên cái đống khủng long đông đông này á? Không, bên này này, bên đất trống này này, đây chỗ này. Thả chỗ đất trống này này. Xong tôi mới ra tôi quắp mà tôi còn thả xuống cái xong tôi bảo là tôi có quắp được không? Đây, lúc nãy là tôi thả đây này, chỗ con Pteranodon này này. Đấy, xong rồi là tôi quay ra tôi bảo là có quắp được con ấy kia không? Hay là tôi ra tôi quắp con kia, tôi ra giữa kia tôi thả. Đấy. Là tôi thả chỗ đấy, ngay đấy thôi, tôi sợ mẹ. Hay là nó mẹ nhớ quê hương nó bò mẹ về rồi. Bơi mẹ về rồi nên. Địt. Quên mẹ mất téo tem. Con đấy này nó vẫn đang nhai nhồm nhòm đây này. Mẹ. Khổ mẹ, đúng là loại bạo chúa nha. Mẹ chúa tể của khủng long. Đéo con nào đánh được nó. Còn đây nó lại là alpha nữa, nếu mà là con khủng long bình thường thì chết lâu rồi không ạ. Con đấy nó là alpha nên nó trâu hơn những con khác. Nó trâu gấp 10 lần. Đéo biết nó đi mẹ đâu rồi. Thôi bỏ mẹ đi, lúc nào đi để kiếm con khác. Đi tôi với ông ra đây bắt con bồn ông đi. Bốn ông á. Đi, nó bơi được trên nước ấy. Từ tôi xem con này lên cấp bây giờ này. À không phải. Đây, đi sang bên này. Đâu? Đây đây. Đi bắt được con đại bàng này mẹ lâu hết lực thật. Đi bao nhiêu lâu chưa thấy hết lực.
Mẹ cộng 1 điểm stamina tăng mẹ mấy trăm nhỉ? 100 hay 200 ấy. Mỗi tội nó không bay nhanh bằng con Ờ. Nodon thôi. Đây là cái con hồng hồng kia, ông nhìn thấy không? Ờ. Chim màu hồng này. Thế bây giờ đánh nó có đuổi mình không? Không, nó đánh nó chạy mẹ mất, nhưng mà ông phải chế cái bola đã. Đứng đây em đéo quăng được bola. Chứ phải đợi nó vào. Trước mặt nhà á. Anh em bảo thấy con kia. Đây này, ví dụ có một con đây này. Thế ấy con này thì có cưỡi được nó không? Có chứ. Đấy anh em tìm con này nhá, con này này. Đây, ở đây có con này. Sao dụ được nó về? 18 này. Ngoài này cũng có con đấy này. Tôi cho bắn cái ngất của mẹ luôn. Đấy, cho miếng thịt vào ăn đi. Đây, tôi lại chế tiếp. To vãi lìn thế. Con này nó bay có vẻ là ngon hơn là cái con kia. Tôi thấy nó bay chậm vãi lìn. Con này nó bơi được trên nước ấy, ông mà hạ cánh xuống là nó không sợ ấy đâu. Thế à? Nó không bị rơi đâu. Ông bơi trên mặt nước ấy hay phết. Tội là mãi nó mới bò vào bờ, tổ sư. Ôi trời. Vào bờ đi em. Tiếp, trượt Mày chứ. ngất rồi, mày không vào cứu à? Địt bắn thế mà trượt. Ông đừng bắn nó bay mất luôn đấy. Không bay mất luôn là khỏi phải bắt đấy. Con này chỉ có đợi nó hạ cánh xuống, nó bay một lúc là nó hạ xuống mà. Tưởng ông bắn phát là nó ấy luôn, dụng luôn. Có con đéo nó chết ngoài kia nhỉ? Đâu nhỉ? Rồi tôi bay về nhà đó, anh em bảo là cái con kia ở trước cửa nhà. Nhanh rồi nấu súp đi. Đang định vào hôm nay chơi Strand Deep. Ông thử về đi, xong rồi ông tên vào đi. Đâu nhỉ? Anh em bảo là trước cửa nhà. Đấy, cái con mặt loèn nó lại chỉ ăn cá thôi ông ạ. Đây sao? À, đéo phải. Đây là con Aquilo. Đâu nhỉ anh em? Vừa chỉ ở chỗ nào á? Trước mặt nhà. Đâu nhỉ? Làm gì có đâu. Cái con này nó lại ăn cá ông ạ, chứ nó lại đeo ăn thịt. Đây, ăn đi. Đấy, cá phát vào. Con này màu bạc đẹp ghê này. Trông như vườn bách thú. Mẹ, vườn khủng long tôi đẹp như thế này mà kêu. Đẹp vãi liền luôn. Còn nào vào đây một tên ngất. Chán nhỉ, đéo tìm thấy. Đâu nhỉ, anh em vừa bảo là trước cửa nhà. Ở nhà nó chỉ ở đấy thôi, đi đeo được đâu. Con này làm gì mẹ đi được nhanh thế. Ăn đây. Gặp tôi là tôi làm giả cây hết. Mấy anh em tinh thần ăn uống thế. Mẹ, con pet con cưng của mình của anh em bảo.
đòi thịt được. Mẹ chưa hiểu. Choán thực sự. Rồi bảo ơi, tôi thấy mấy con sứa lên trước giết ông kìa. Con chim hồng hồng kia mãi nó không ra đây. À đây là con chim đen. Ơ thế con chim hồng đâu nhỉ? Bảng như thế này mà buộc mồm nó vào. Thế ông cởi nó ra. Cởi ra thì đâu cưỡi được. Rồi tôi thêm được một con chim ở đây. Đéo thấy đâu ạ, bỏ mẹ đi. Lúc nào kiếm con khác. Bỏ đi mà làm người. Kiếm con khác. Con chim này hài vãi đi. Chuột chả nhẽ ông là thần điêu. Mẹ tôi là thần điêu đại hiệp mà. Anh em không thấy nó bắn nỏ mẹ như An Dương Vương à? Hậu chuột à? Hậu chuột. Thì hoa chuột, hoa tiêu. Tưởng hậu nghệ. Có hậu nghệ, có hậu chuột. Hoa tiêu. Ở đằng kia còn con cá mà nếu dám ra lấy, sợ nó đớp chết. Đâu, chỗ nào? Đấy, cái con chim kia nó đang bơi kìa, ông nhìn thấy không? Pelagolit. Ở đấy là có con cá chết đây. Nhảy xuống là chặt thịt đó là được. Nhưng mà thôi, có 2 con để têm thôi chứ có gì đâu mà. Con này là con Blegaronit à? Con này chắc là về sau Ui, tiến hóa thành ở đây đông với bộ cát kìa. ở đây có cái điểm tím gần này, tôi ra tôi lấy luôn. Chạy ra thử xem mà có cẩn thận nhá, nó vô nhá, khủng long nó vô nhá. Đấy, lúc nãy tôi thấy một con hồng hào lắm mà bây giờ đéo biết đâu. Lại ỉa bạn. Tiên sư. Con này mình phải têm thật lực. Chiều mai xem rảnh vào têm. À vào trên. Đéo bay được lên đây. Cái gì vậy? Vãi lìn mẹ nó ỉa nó cũng kêu ạ. Kêu cho không biết. Scope này, scope attachment. Cái này như là gắn vào súng hay sao ấy. Scope là gắn súng này. Có cái scope này này. Mẹ có cái bản vẽ này như kiểu là đéo biết là cái gì. Bản vẽ đấy là nó sẽ chế được ra những cái đồ có thể là ngon hơn mà cũng có thể là cùi hơn, ông hiểu không? Thôi bỏ mẹ đi. Nếu mà cái bản vẽ là có màu ấy, nó có màu xanh, màu đỏ ấy thì nó sẽ là bản vẽ đấy là xịn hơn. Nhưng mà chỉ quan trọng cái súng với giáp thôi, với cả yên cưỡi thôi. Chứ còn mấy cái máy mù chắc đéo cần. Bay luôn ra chỗ điểm vàng à? Đưa ra chỗ điểm vàng à? Nhưng chỗ đấy nguy hiểm đấy nhá. Điểm xanh thì liệu có ấy không? Điểm xanh liệu có ngon hơn không? Điểm xanh là cùi nhất. Xanh lá, tím là ngon nhất thì phải. xanh lá cây. Xanh lá cây là cùi nhất. Không biết là dùng con này như nào nhỉ? Rồi tôi chở mấy con này về đây. Ui mẹ có mấy con này đẹp vãi lìn. Stego bầu đỏ đẹp vãi luôn ông ơi. Tôi cắp về nhá. Gắp về luôn. Gắp về luôn. Ui mẹ con đỏ đẹp vãi luôn. Đấy, con nào đẹp cứ gắp về hết. Đi vãi luôn. Đỏ kiểu mẹ có đỏ nham thạch không ạ? Kiểu dung nham ấy. Này còn tách nữa chứ. Đi nhẹ. Thế thì vãi đái. Hình như đéo gắp được. Gắp được, Stego gắp được mà.
Stecotech. Nếu được nhỉ? Sao không được ta? Được. Sao không được nhỉ? Con gì to này? Con khủng long gì to vậy luôn này? Nó đang đánh con cá mập đây này. Cá mập nổi leo phèo à? Đi mẹ đẹp thế này mà không nhổ được về nhỉ? Đéo nhổ được không ạ? Không bắt được đâu, con này không phải đâu. Nó đen xì xong là cái vây của nó màu đỏ. Đi mẹ đéo bắt được rồi. Đéo thua, đéo thua. Ở đây có vẻ hòa bình phết. Tôi vừa thả con Stego đi. Đây thì tôi đi bắt cái con khác vậy. May làm sao? Mất địa điểm ấy rồi. Đại bàng của mình đéo đuổi được mấy Con chim của ông chạy động cơ mấy thì sao mà nó bay chậm thế? Đại bàng thì người to xác to thì chỉ thế thôi. Sao mà nó bằng ấy được, sao bằng chim được? Bù lại thì nó đã mang được nhiều đồ. Máu nó trâu. Ui, nước ở đây có thể sạch nhỉ? đang bay. Chán nhỉ, đéo quắp từ con đi về. Ui. Quắp được á, ông xem thế nào, có Stego à, Stego hả? Stego. Là cái con lưng khủng long gai đấy gì? Lưng gai đấy gì? Con này thì được. Đúng rồi, con này to quá. Nó chỉ bắt được mấy con to tầm như cái con ăn kilo thôi. Đến ăn kilo là hết cỡ rồi. Chứ mấy con hiêu, con hủng ấy, heo hủng là nó đỡ được, con kia mẹ to vãi lìn, to hơn cả con đại bàng, bắt cái keo được. Tôi ra chỗ có điểm xanh ra trời nào. Thôi đi xa lắm rồi, về đi. Cẩn thận sợ lạnh rét đấy. Không, chỗ này này, chỗ này không lạnh. Ui, điểm đỏ. Ra luôn. Mấy cái điểm đấy là nó hay có con khủng long ăn thịt ấy, đó bâu xung quanh ấy, phải để ý ấy. Lượn lờ một lúc xem là có con nào đuổi không thì hãng vào. Tôi đang ra cái điểm tím tím để xem như nào. Thanh niên Calo rất nhanh đã định ra xử mình rồi. Chỗ điểm đỏ chả có gì đấy. Nó chưa xuống, ông nhìn lên trên ấy, nó đang hạ xuống dần dần đấy. Mình phải đợi cho bao giờ mới ấy. Có bay cái lên trên đấy không? Không. Có độ cao ấy không nhỉ? Độ cao giới hạn không nhỉ? Không, chẳng có độ cao giới hạn nào cả. Nhưng một lúc ông bay cao quá mà con chim của ông ấy nó hết lực ấy, thì không biết chuyện gì xảy ra ở đây. Nó bay từ từ xuống. Rồi sang điểm xanh trước đi, điểm xanh nó xuống trước rồi. Tỏi hú kinh vãi lìn. Thôi, check lốt này xong rồi đi về để ấy nào, sang K2. Ui, tôi có mấy con nhỏ nhỏ vẫn lìn. Cẩn thận đấy. Cắp mẹ nó đi được không nhỉ? Tôi không biết được, cắp thì chắc là cắp được. Cắp được rồi, ném mẹ ra biển này. Ai à, mẹ nó cắn ngược ạ. Ai ổ. Cút. Tôi cắp thả chỗ khác mà nó cắn. Vãi lìn, nhưng mà con này cắn không đau.
Mẹ mấy con này mất dạy vãi mà cắn ngược luôn ạ. Cút. Ai ơi. Bù lào bù liều. Điểm xanh ra trời này không biết là có ngon không. Cho chung là toàn cửa đang điếc thôi. Cửa điếc đéo ngon đâu. Tôi nhặt được một cái yên của con nào này. Ui mẹ phải cả cứt ạ. Con gì chạy rình rình vậy. Ủa hôm nay tự nhiên mấy anh em ấy hôm nay đâu hết, mấy anh em cờ lê đâu hết. Tại ông nói hội cờ lê dỗi mẹ rồi. Thật chắc thế dỗi mẹ này. Chê hội cờ lê. Đi mẹ yêu cầu cấp 70 mới mở được. Cái đỏ này yêu cầu cấp 70. Thế thì cái đỏ là chắc là cao ngon nhất đấy nhỉ. Ừ. Đây tôi thấy mua 2 cái tím nên tôi đang chạy ra chỗ đấy tôi xem như nào. Nhìn xa thế. Này có cả thính, đúng là thính đỏ nó cũng xịn nữa nhỉ. Hòm thính à? Hồng thính. Thôi đi về đó. Trên đường xem là ngó xem có con nào đẹp đẹp thì cắp mẹ về. Con Parasert nào đẹp đẹp thì cắp về. Chim nó kêu cô độc đấy, kêu đúng kiểu tiếng đại bàng kêu ạ. Có cắp được đại bàng không nhỉ? Đại bàng có cắp được đại bàng không nhỉ? Không, sao cắp được. Kia rồi có một điểm nó đang đến đây kìa. Mấy cái này mà có súng ấy, chế Có- được cái súng là ngon nhất. Có quả trứng này. Trứng cắp về đi không? Trứng này như trứng Parasert hay sao? Ủa, con Parasert này sao nhìn cổ nó bé tí nhỉ? Mà chạy nhanh với đấy. Đi bộ, ra ăn trộm trứng. Ông vào mấy cái rừng rừng cây cao cao ấy, cẩn thận nhá, có con này nó vô đấy, con cọp nó ở trên cây nó vô ông ấy. Phải để ý ấy. Vừa lấy có con hình như có con chim ấy này, con chim củ lìn này. Con chim mà ăn thịt mình lần trước đấy á. Đâu xem nào. Hình như thế đúng rồi. Đúng rồi. Nó đang đấm nhau với con ấy này. Con canon này. Con cano. Cano đây chắc để đánh nhau nhỉ. Mẹ ở trên này nắm chim lắm không ạ? Có nào bắt được con chim không? Cờ lê đi chơi rồi. Rồi mấy ông ấy nói dỗi mẹ rồi. Sức trâu vậy đấy. Ui ông ơi. Con chim tách ông ơi. Tất nồi á, Con hạc tách ông ạ. Đi mẹ. con to đùng thế. Ừ. Con đấy về sau mình têm nó đấy. Đây này thì mẹ làm nào dụ được nó về ra. Con đấy không dụ được, không chỉ có quăng bô la bắt nó thôi. Tôi mổ phát xem nó có chạy không. Ui mẹ nhìn đẹp vãi lìn rồi mẹ ông ơi. Ui ngầu vãi lìn. Này con này rồi. Người đen xì, cánh màu xanh. Đuôi cánh trắng, đuôi cánh cam, đuôi cánh vàng. Cứ bay đi bay lại. Chạy à?
Con đấy ông cắn nó chạy mất mà. Hiền đấy. Đấy hết cả rồi. Bay cao này bố ai mà bắn được. Bố mày bay cao hơn mày này. Tôi đi mà có chưa thấy con gì đẹp đẹp để tôi cắp về đây. Auto cắp con này nhỉ. Con đấy nó có to hơn ông đúng không? To vậy luôn, to gấp 3 lần. Con đấy nó để của cái nhà ở trên đấy, con tech đấy hiếm lắm ấy. Ông nhìn xem giữ lại cái vị trí, nó lưu lại cái vị trí sau anh em mình có điều kiện em mình đi tem nó đi. Nó chỉ quanh quanh ở đây đúng không? Nó chỉ bay loanh quanh đấy thôi. Thế thì Mình đi là nó không bay ra chỗ khác nữa đâu. Nó chỉ loanh quanh đấy thôi. được rồi, tôi vừa gõ nó một cái nó lại đổi hướng sang bên này rồi. Tí nữa thì ngã, mẹ mày quá. Cái chỗ đừng có ấn E đấy. không phải tôi xuống rồi nhưng mà đứng ở trên vách núi nó trơn quá tí ngã. Đây, P. Chỗ này đang là Long 30, 50, 60, 65. 65. Bên dưới là 55 à 35 à. 20, 30, 35. 65, 35. tôi bay về. Tôi tìm xem có Gì con nhỉ? Tech. tròn nó không, nó bắt. Chim tech đấy. Đéo phải. Nhầm rồi, 60 mà. Sáu mươi giống với 35. Chim tech. Đi 40. À tôi bắt được anh người vượt không ạ? Tôi đang tha anh ý về. 60. 40 xem nào. Đéo gì đấy? Chim tech. Anh cắt vậy anh ơi. Đéo phải 40. Cắt đấy. Nó bay đéo đâu rồi không ạ? Thoải mái, đéo chết được. Nó bay đéo đâu rồi. Con này hình như trông Cắt avatar. anh ạ. Bắt được con đấy sau xây nhà trên lưng à? Ngon mẹ. Đấy, về sau bắt con đấy đấy để nó xây nhà trên lưng cho mình ấy. Nhưng mà nó bay mẹ đâu rồi nhỉ? Nó chỉ lanh quanh đấy thôi. Sau anh em mình có rồng mình sẽ đi tìm ấy. Sẽ hơn. À đây ở đây. Người vượn anh chạy đi mất rồi. Anh ơi anh xuống đấy là nó bắt anh đấy. Này đánh đéo bao giờ mới ngất được nhỉ? Con này mình phải ấy cơ. Quăng bola được không? Nó to thì quăng hay đéo được. Có, mình có phải quăng bola bằng metal ấy. Đi về đó. Thôi đi về đi, xong rồi nghỉ mai anh em mình chơi tiếp. Để ông còn bắt đầu K2 đi ông muộn. Đây để tôi bay về tôi thả anh người vượn này vào trong cái bẫy của anh em mình ạ. Mẹ tưởng con ấy kia tách cơ. Ôi anh người vượn anh cáu rồi. Ôi anh cáu thế anh ơi. Người vượn hơi cáu đấy. Bay lên đây thì anh định làm gì? Ui, mẹ bay cao á, nhìn mấy con cổ dài bé tí. Ok ông bay về đi. Đang về đây, xem có con nào nó đẹp đẹp phải quắp về. Có anh Tôi nhặt được hẳn một cái túi yên của con Prera Lodon này.
mà rất tiếc là mình Có anh người vượn này. Ui mẹ, chỗ này đánh nhau ghê đấy. Mẹ, chim chóc các thứ nó gõ này. Ủa, sao cái này không to được nhỉ? Cái đồ này Tên anh vượn này được không nhỉ? Pyramid à? Tôi tóm thằng vượn này về tem nhá. Tôi tóm một thằng về rồi, ông không cần tóm đâu. Tôi bắt một thằng nó đang lang thang gần nhà mình cái này. Anh ấy dỗi anh đi đâu mất rồi? À kia. Đây này, anh ấy đang Hay đi tôi bắt lang thang ở nhà mình. hay tôi bắt con chim này về tem. Con chim nào? Con chim ăn thịt. Con chim đế phế à mẹ được. Chạy thì lù đù, đi thì chậm. Đánh nhau máu thì yếu, cơ bản là máu nó yếu lắm, yếu dã man rồi đấy. Mẹ, giá như vừa cưỡi vừa bắn được thì mẹ bá mới luôn nhá. Có, về sau mình tìm mấy con khác vừa cưỡi vừa bắn mà. Mình phải lấy con đấy thì mới đuổi theo bắn Ui, được con kia. có con báo này. Hay túm con báo về nhá. Ừ, chú con báo vậy được. Để tôi làm cái lồng tôi chặn nó, không nó chạy ra. Đúng là đại bàng ở trong mấy cái kỷ nguyên như thế này nó mẹ bá nhờ. Nó bay được ấy, mà nó lại là thú ăn thịt. Ai ôi, đéo tóm được. Con này con hổ. Anh hổ mẹ hung dữ vãi lìn. Mày nhờn với tao á. Ai nó cắn đau quá. Ai ủi nó cắn. Ai ủi nó cắn. Cắn cứ tha đi, cắn gần chết thì lại bỏ ra. Cắn mất máu đại bàng mình nhiều quá thì mình bỏ ra. Đại bàng tôi mấy nghìn cơ. 3.000 cơ. Khổ thân mẹ. Này, ông chuẩn bị bắn nó này. Chuẩn bị súng ống ấy. Tôi thả phát là bắn nó. Cẩn thận không đám ấy kia nó lại thả xa xa tí, không đám kia nó lại. Tha ra. Con này chắc là tôi lấy mola tôi bắt được. Thả đi. Đây, bên này nhá. Đấy. Thả chưa? Rồi, thả rồi nhá. Ui, nó ra nó cạp luôn con kia. Mẹ. Nó bắt đầu tung hoành rồi. Ôi, đỉnh co về nó đéo được rồi. Ôi, ông quắp nó lên cho tôi cái. Ali rồi. Thả nó, quắp nó lên đi. Ok, đại bàng con đánh kia. Thì cái bắn đòn trượt rồi. Ui, mẹ, nó bắn tôi rồi. Ôi, nó cắn chết tôi mất. Ôi, Địt, nó chết mẹ chết rồi. mẹ rồi. Nó cắn tôi gần toi. Tại con Pteranodon nó ấy. Không sao hết. Có keratin luôn này. Ôi, con này ngon nhờ, lại có keratin nhiều thế. Thế là đủ cho ông kia rồi, vứt ra đây để tôi chế thêm cái yên nữa. Đây. Đây. Mai cho ông kia được. Có quả trứng này đéo biết làm gì. Cho vào ăn thôi chứ còn gì nữa à. Trứng đẻ nó có nở. Tôi trứng nó chặt nó hỏng hết mẹ cả đầu của tôi luôn ạ. Thôi, tôi ao đây. Ao nhá. Để mai tôi Có sửa mấy cái giường đi hỏng mẹ hết rồi. Con kia nó quạt nó hỏng mẹ hết. Đi repaint à? Repair. Rồi. Repair lại. Ôi à, mẹ con này không có yên à? Pelagolith. Ui mẹ ỉa vãi cả đái. Pelagolith là phải lấy ấy à? Phải lấy từ ấy à? Từ bên kia. Từ đâu? Từ bên từ cái mấy cái hòm đồ lấy nó cho mình ấy. À không, mình chế ra mà. Thôi, hôm khác anh em mà vào anh em mình chế cho ông kia ông ấy với. Megalodon này. Megalodon có Megalodon ấy rồi này. Shadow. Cho ông ui, Megalodon là con ấy đúng không? Con cá đúng không? Cái con mập ở dưới biển ấy. Mốc mẹ lên tem mẹ. Bọc thì đéo được. Vừa mới xuống cái nó nhảy ra khỏi ấy rồi mình có mà làm mồi cho nó ấy.
Nhưng mà sao ấy, sao nó phải có ấy chứ. Đây mai bắt cho ông kia một cái nữa là được, là ngon. Ừ. Keeper nào hết. Thôi nghỉ thôi. Là Đây chế được luôn đây này. Ok. ta nghỉ Chế được luôn, và còn đại bàng ông kia. nghỉ lúc Mai rồi anh em chúng đi bắt ta một con đại sang bàng. K2. Mai ông kia vào bắt cho một con đại bàng. Đấy không thì đeo dùng tạm con level 16 này xong rồi mai đi bắt. Có gì đâu. Con nào mà chả là con.